một người mà thật lòng với mình, thích thì thích, ghét thì ghét, kiểu khùng khùng điên điên bê á, như là thì chọn vợ Việt, đúng không? Mỗi người có một sở thích riêng. Nhưng mà chị phải công nhận là chị tiếp xúc nhiều với con gái nhiều nước lắm rồi, và chị thấy là phụ nữ Việt Nam là giỏi cực kỳ luôn á mọi người. Nào là chăm con, chăm chồng, chăm nội, chăm ngoại, rồi hả, còn đi làm nữa, còn phụ giúp gia đình nữa. Trời, thật sự là không có cái nước nào mà qua phụ nữ Việt Nam mình luôn á. Nhưng mà trừ chị ra nha. Người đàn ông này tên là Quang đang cởi áo, dùng hai cơ ngực to, sau đó nhìn chằm chằm vào người phụ nữ và nheo mắt, nắm lấy tay phụ nữ, vớt nước chọc ghẹo bà ta. Người phụ nữ vui cười, người đàn ông này quá mạnh mẽ, đó là một ông chủ lớn của một nhà phát triển bất động sản. Khi Quang lái xe lên núi, một tiếng nổ đột ngột khiến anh rùng mình và sợ hãi, nên anh xuống xe và xem thử, hóa ra là một mô hình người. Sau đó Quang lên xe tiếp tục di chuyển, trên con đường trên núi, định vị đột nhiên không hoạt động, đúng lúc một con quạ đã lao thẳng vào kính xe, khiến Quang sợ hãi vội vàng né tránh, xe lao thẳng qua vách đá. Thế là Quang bị đánh thức khi nằm trên giường trong cơn mê. Hóa ra người dân trong làng này đã cứu anh. Lúc này anh lấy điện thoại di động gọi về công ty, nhưng chiếc điện thoại bị vỡ không sao bấm số được, nên anh hỏi chủ nhân của ngôi nhà là anh Iamano nếu anh ta có số điện thoại. Iamano cho biết điện thoại cũng bị hỏng từ lâu, người dân nông thôn không có khả năng sửa chữa nó, nên Quang mặc áo chỉnh chu, chuẩn bị lên đường, nhưng chủ nhà vội vàng can ngăn, khuyên Quang ở lại dùng bữa. Lúc này anh cảm thấy đói, nên anh ăn rất ngon miệng và lấy ra một sấp tiền để đền bù cho gia đình chủ nhà. Nhưng con chủ nhà, Son Hyun Suk chỉ biết nhìn, với khuôn mặt không sắc thái, rồi đứng dậy và rời đi. Cuối cùng cô con gái đành nhận. Một ngày nọ, chủ nhà nhiệt tình đưa Quang lên núi, cả hai trò chuyện trên đường đi. Sau đó, Quang đưa cho chủ nhà thẻ danh thiếp của mình. Chủ nhà có chút ngạc nhiên và xấu hổ, thế là Iamano chỉ đường cho Quang đi dọc theo đường mòn để ra đường chính. Anh ta nhanh chóng đi lên, vô tình trượt chân ngã xuống đất rồi rơi xuống hố và gãy chân. Đúng là một ngày đen đủi, Quang đau đớn không còn sức lực trèo ra khỏi hố sâu. Anh ấy sẵn sàng định cư ở đây vào ban đêm. Đột nhiên một luồng sáng chiếu vào mặt anh ấy, hóa ra là con gái của chủ nhà. Cô ấy đã tìm thấy Quang. Sau khi về nhà, bà vợ của chủ nhà giúp anh ấy xử lý vết thương. Thế rồi anh vô tình nhìn véo qua khe áo. Vào nửa đêm, Iamano thân mật xoa bóp cho người vợ khi đang ngủ. Có những tiếng rên. Người đàn ông này tên là Quang đang cởi áo, dùng hai cơ ngực to, sau đó nhìn chằm chằm vào người phụ nữ và nheo mắt, nắm lấy tay phụ The craziest ancient Egyptian facts. Number 1. Pharaohs commonly ejaculated into the Nile for a good harvest. This came from an Egyptian legend, the god Atum.
created the universe by masturbation. Number 2, Cleopatra lived closer to the iPhone's invention than to the construction of the Great Pyramid. Number 3, ancient Egyptian women used barley and wheat seeds to determine the sex of their child, sprouting barley for a boy and wheat for a girl. Number 4, during mummification, ancient Egyptians removed the brain through the nostrils. Number 5, some pharaohs kept honey-covered slaves nearby to keep the pesky insects at bay. Number 6, mourning the death of a cat. Ancient Egyptians' owners shaved their eyebrows to show grief for their feline friends. Number 7, women used crocodile dung and honey as birth control. Number 8, in ancient Egypt, salt held such value that it was used in everyday transactions and even given to workers as part of their wages. Like and follow for more. The craziest ancient Egyptian facts. Number 1, pharaohs commonly ejaculated into the Nile for a good harvest. This came from an Egyptian legend, the god Atum, created the universe by masturbation. Number 2, Cleopatra lived closer to the iPhone's invention than to the construction of the Great Pyramid. Number 3, ancient Egyptian women used barley and wheat seeds to determine the sex of their child, sprouting barley for a boy and wheat for a girl. Number 4, during mummification, ancient Egyptians removed the brain through the nostrils. Number 5, some pharaohs kept honey-covered slaves nearby to keep the pesky insects at bay. Number 6, mourning the death of a cat. Ancient Egyptians' owners shaved their eyebrows to show grief for their feline friends. Number 7, women used crocodile dung and honey as birth control. Number 8, in ancient Egypt, salt held such value that it was used in everyday transactions and even given to workers as part of their wages. Like and follow for more. The crazy... Nó nhăn luôn đi. Vậy ngồi xíu đi để nó nhăn. Để đỡ phải gọi. Ngồi xíu đi rồi xuống nó nhăn. Chứ mất công anh gọi em bữa không nổi luôn á. Bữa có ông còn kêu là cái gì sổ, cửa sổ tầng trên tầng ra đi, sai đâu bác chịu đấy. Mẹ tới lúc không nói vụ mấy thằng cha mà mồm to nè. Có một vụ ông chủ nhà ổng kêu thầu xây dựng á, là sổ cửa sổ ra cho ổng, cửa sổ để lấy ánh sáng lấy gió. Nhưng mà theo luật thì cái khoảng cách từ bờ tường nhà người ta tới nhà ổng phải trên 2 mét thì ổng mới được sổ, trong khi đó ổng xây cách có chưa tới 1 mét là không được sổ, không theo đúng luật là không có sổ cửa ra. Tại vì nó thưa, nó kiện thà nó không thưa thì thôi, chứ nhà hàng xóm nó mà thưa ra là mẹ phải sửa. Thì ổng kêu là cứ xây đi, sai đâu tao chịu đấy. Xong cái kiểu rồi cãi nhau với hàng xóm á, nó đâm đơn, nó ra địa chính nó đâm đơn thì ông nội này phải xây xong rồi xây phải sửa lại, phải trám. Hàng xóm người ta cũng sợ chứ, nhất là nước mưa. Thứ hai là nhìn thẳng qua nhà người ta nữa. Cái đó thì hơi sợ. Nói chung là tại ổng hãm quá thôi, thà ổng trước khi ổng làm ổng qua ổng đánh tiếng qua hàng xóm tiếng anh cho tôi sổ cái cửa ra để nó lấy nắng lấy gió một tí. Thì nếu mà biết điều biết chuyện thì đâu có ai đâm đơn. Lúc làm xong rồi còn thách thức rồi các kiểu thì người ta mới tức. Mà thầu này kia nó cản rồi chứ mà không chịu, nhất quyết chịu thôi.
Thật ra nhiều ông kiểu lấy ý mình là cựu chiến binh xong rồi làm bãi trò đó. Chứ đâu có ai người ta cho phép. What? Someone took my belt and gun. I hung it on the hook and secured the bathroom beforehand. There was no one else in there. Did the walls of the stall reach top to bottom? No, sir. And it wasn't secure, was it, Boo? Now, your weapon is on the street because you couldn't hold your water. Bradford. When? I'll be right there. Get in. What about my belt? Get in. What's happening? Where are we going? Emergency room. Should we wake him up? Well, he did say if he fell asleep, we were allowed to slap him awake. Oh, boy. Wait a minute. Why do you get to do it? Because I called it. You can't just call it. You have to earn it. Oh, and you've earned it. No one has earned it more than me. You have your whole life to smack him around. This is my time. Fine, don't miss. Not a volleyball. I can handle it. Oh, wait. Hang on. When you're old, you are going to want a record of this. Oh, yeah, but do it in slow-mo. I want to see his cheeks ripple. Ready? Go. It's happening! Should we wake him up? Well, he did say if he fell asleep, we were allowed to slap him awake. Oh, boy. Wait a minute. Why do you get to do it? Because I called it. You can't just call it. You have to earn it. Oh, and you've earned it. No one has earned it more than me. You have your whole... Sữa chua, sát rượu, mix trứng gà non. Tất nhiên là trứng sống. Kem trộn á, mà nó không phải cho ăn. Đố bạn biết là cậu nhỏ có thể đi sâu được tới cỡ nào bên trong cô bé. Cứu tôi. Thì âm đạo là một cái bộ phận mà nhìn bên ngoài có thể không thấy. Excuse me, Mr. Joker? Sorry, the hench girl role has been filled. Oh, no, sir. I'm not here for a job. My name is Perry. I'm from the Internal Revenue Service. Yes. Seems to me I've heard of that little organization. Then you must realize, as Mr. Barlow's sole beneficiary, you owe us a tidy bit of inheritance tax. Now, $250 million minus Uncle Sam's current state and federal percentages. This should clear up your account. 137 million? Yes, and if I don't pay up, I'll go to jail for tax evasion. I'm crazy enough to take on Batman, but the IRS, no, thank you. Log that one under very badass. Excuse me, Mr. Joker? Sorry, the hench girl role has been filled. Oh, girl, thank God you here. Yeah, because I cannot take these braids down by myself. It is going to take me all day. Ugh. Well, girl, how long have you had these in? About a year. All right, let's go ahead and cut these out and then start unbraiding. Okay, but don't go too high, though, because I'm pretty sure my hair has grown a lot. Like past your eyebrows? Like past your flat ass. Okay. Wow.
right, lower. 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 Girl, your hair is not that long. I have no growth. All right, how long do you want me to go? Okay. About... Here. No. Why? Bye. Oh, girl, thank God you here. Yeah, because I cannot take these braids down by myself. It is going to take me all day. Ugh. Well, girl, how long have you had these in? About a year. All right, let's go ahead and cut these out and then start unbraiding. Did Joe Rogan just break this trans activist's brain by asking him a simple follow-up question? Choosing to add hormones to a child's body, that's a choice. It's a choice on the it's a choice on the part of the parent. It's not a choice on the part of the child to like in the same way that being gay isn't a choice. Yeah. Okay, but if that's who they are, if they think that they're a girl, why do you have to give them hormones to make them more of a girl? Because I'm sorry, can you expand on the question? It's a simple question. If you say that the child thinks it's a girl, so you're going to give the child hormones. Mm-hmm. If the child thinks it's a girl, let it be a girl. Like, you don't have, why are you adding hormones? If you're shooting hormones into a child and you're affecting the child's development, you're saying that's not a choice. That's nonsense. Of course it's a choice. You're choosing to chemically change this child's body. Did Joe Rogan just break this trans activist's brain by asking him a simple follow-up question? Choosing to add hormones to a child's body, that's a choice. It's a choice blockers. it's a choice on the part of the parent. It's not a choice on the part of the child to like in the same way that being gay isn't a choice. Yeah. Okay, but if that's who they are, if they think that they're a girl, why do you have to give them hormones to make them more of a girl? Because I'm sorry, can you? Hôm nọ tôi có gọi người ta tới để kiểm tra an toàn điện các thứ các bạn. Đúng một tuần người ta tới nhá. Đúng một tuần sau người ta mới tới. Tôi thề các bạn, tôi đứng nhìn luôn, lấy cái tu vít, đấy, vặn đi vặn lại. Tôi không biết là vặn cái gì nhưng mà chỉ vặn đúng một chỗ thôi các bạn ạ. Chỉ vặn đúng một chỗ thôi. Mang theo rất nhiều đồ nghề luôn, rồi thì thảm cách điện, thang, rồi thì găng tay đeo 2 lớp. Nhưng chỉ vặn đúng một con lớp. Cũng hỏi tôi là thế điện nhà mày quá tải xong rồi có bị sập lần nào không? Tôi bảo có, tôi mới bị tôi mới gọi. Xong rồi đáp lại cho tôi một cái câu các bạn biết là gì không ạ? Đang mùa hè, rất là nhiều nhà người ta dùng điều hòa nên là cái giờ cao điểm là rất là hay bị quá tải điện và rất là hay bị sập. Cái đấy nó là tôi tưởng cái đấy nó là cơ bản đấy các bạn. Tôi tưởng cái đấy nó là cơ bản. Đáp lại cho mình một quyển sách rất là chiều mến. Có gì đọc thêm hướng dẫn ở đây nhá, cho nó an toàn nhá. Tôi không hiểu là tôi đợi 1 tuần rồi để người ta đến kiểm tra điện cho tôi rồi người ta đáp lại cho tôi cái câu đấy để làm cái gì. Tôi thề luôn đấy, bất lực. Thật là cảm giác. Hôm nọ tôi có gọi người ta tới để kiểm tra an toàn điện các thứ các bạn. Đúng một tuần người ta tới nhá. Đúng một tuần sau người ta mới tới. Tôi thề các bạn, tôi đứng nhìn luôn. Lấy cái tu vít, đấy, vặn đi vặn lại. Tôi không biết là vặn cái gì nhưng mà chỉ vặn đúng một chỗ thôi các bạn ạ. Chỉ vặn đúng một chỗ thôi. Mang theo rất nhiều đồ nghề luôn. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay. Yeah, good. Okay. Does it sound weird? Yeah, that's good. That's fine. Is it loud or is it fine? A little bit? Okay. I will wait. If we wait 1 minute, it will get better. Is it too loud? Are you sure? That's fine. That's fine. If it's loud, you just tell me. Okay? You can go down 1. But if you pray, it's fine. Not the first. Can you come here, please? This kid is in big trouble. Right, come here. He just got home from school and his mum immediately started questioning him. Yep. Đầu đuôi là sao chậm? Nó đang có một cái kiểu là bố mẹ can thiệp vào quyết định y tế để thay đổi giới tính của con.
Can you come here, please? This kid is in big trouble. Right, come here. Nghe weird không? Mà cái weird hơn là mấy trường cộng đồng bên đấy nó còn dạy cho con nít ở độ tuổi 8 tuổi, dưới 8 tuổi, từ 8 tuổi dưới 8 tuổi á, là về định dạng giới. Kiểu kiểu là cho tụi nó biết gay là gì, các kiểu đó. Queer. Đó, phụ huynh được quyền can thiệp vào. Ví dụ như tiêm hóc môn vào. Kiểu đứa nhỏ đó kiểu con thích làm con gái kiểu đó vậy đó. Thì bố mẹ nó được quyền chích hóc môn mà. Chỉ vì nó nói một lời vu vơ là nó thích, hoặc là nó mong muốn kiểu thì đó, bố mẹ nó được quyền. Em nhớ cái clip hài mà kiểu ông thầy giáo nói về Ian không? Không nhớ lắm. Lesbian. Ian thấy không? Cái đoạn clip Nhớ. Thì nếu mà thằng nhóc nó I want to be lesbian too. Ok, mày thích đúng không? Bố mẹ mày chích hóc môn rồi. Thì đại loại là vậy. Anh thấy bên đấy nó đang hơi bị điên á, hơi bị cuồng mà quá đó. Can you come here, please? This kid is in big trouble. Right, come here. He just got home from school and his mum immediately started questioning him about the crime that he committed. There's red biro all up my wall. I want you to look at it because I think there's something you want to tell me. But Robbie just played dumb. What are you on about? So his twin sisters had to get involved. Look, Robbie, there. I ain't done that. He just kept on lying. If you have, you can forget any Christmas presents this year because you ain't getting any. But I didn't do it. Right, so who's lying? It was not me. Well, who's lying then? But Robbie wasn't getting out of it that easily. There were witnesses. You said to me you saw Robbie do it. Yes, I did. Oh, you're lying. Last night. I wasn't even here last night. Then, in an unexpected twist of events, Robbie started questioning the witnesses. Did you see me draw on the wall? I did. And that's when he surprised the entire courtroom with his own expert-level interrogation tactics. So you know when you got the pens out and you was drawing on the wall the other day? Huh? There you go. Not me. Can you come here, please? This kid is in big trouble. Right, come here. He just got home from... Có thể là ổng ủng hộ cho việc chuyển giới, nhưng mà nó vẫn quá weird. Nó quá xá là weird luôn á. Game over. What are you in for? You better watch out there, pal. Me and my posse are on our way to kick some ass and take some names here. Can pull up. Go, boys. Good God. Hey, hosers. Come to my property. These 2 Cobra chickens right here will take out your whole flock in a jiffy. There's no do about it. Let's go. Bird up. I hate birds. I've gotten a lot better about it, but that would terrify me. I think that I can handle myself, but if I was faced with a flock of birds, I could not. And I hate geese more than anything. I've never heard them called cobra chickens. I
think they're just geese, but I hate geese. My mom's geese have attacked me. Somebody said the first two had a platoon, the third guy had an army, and the last guy had special forces and a castle. Somebody else said, with that kind of firepower, y'all could defeat the Australian government. You better watch out there, pal. You might. The 4F of life. 1. Find your purpose. 2. Forgive your past. 3. Focus on your present. 4. Fuel your future. Watch what you are doing. Do you know somebody who has no... Vì sao nhà hàng sushi nổi tiếng nhất thế giới lại bị tước hết cả 3 sao? Do you know somebody who has no friends? Well, here's a great gift idea for them. A few years ago, my mother got me this, Tic-Tac-Toe. It's a book that will play tic-tac-toe with you. It's a choose-your-own-adventure style book that begins with an empty tic-tac-toe grid. You start, just choose where to place an X. Then, turn to the corresponding page number. For example, to play an X in the middle, go to page 5. Sure enough, on page 5 there is your X, and the book has then used its turn to play an O right up there in the corner. Play proceeds just like that until you lose or draw. You see, the book plays perfectly. There is some kind of neat stuff about it. For example, if you don't want to go first, turn the book over and read it backwards. Now, the book plays first. Also, even though it claims to be the book that will beat you at tic-tac-toe, there's actually one chain of decisions you can make throughout this book along which the book makes a mistake and you get to win. It is really fun. Thank you, Mom. Do you know somebody who has no friends? Well, here's a great gift idea for them. A few years ago, my mother got me this, Tic-Tac-Toe. It's a book that will play tic-tac-toe with you. It's a choose-your-own-adventure style book that begins with an empty tic-tac-toe grid. You start, just choose where to place an X. Then, turn to the corresponding page number. For example, to play an X in the middle, go to page 5. Sure enough, on page 5 there is your X, and the book has then used its turn to play an O right up there in the corner. Play proceeds just like that until you lose or draw. You see, the book plays perfectly. There is some kind of neat stuff about it. For example, if you don't want to go first, turn the book over and read it backwards. Now, the book plays first. Also, even though it claims to be the... Vì sao nhà hàng sushi nổi tiếng nhất thế giới lại bị tước hết cả 3 sao Michelin cùng một lúc? Sukiyabashi Zero là một nhà hàng sushi danh tiếng ở Ginza, Tokyo, được sở hữu và điều hành bởi bậc thầy sushi Jiro Ono. Đây là nhà hàng sushi đầu tiên trên thế giới nhận được 3 sao Michelin vào năm 2007. Điểm đặc biệt của nhà hàng là chỉ có 10 chỗ ngồi, nên việc đặt bàn là một thử thách. Vào năm 2011, bộ phim tài liệu Zero Dream of Sushi ra mắt công chúng đã đưa tên tuổi của nhà hàng vươn ra toàn cầu. Đặc biệt, vào năm 2014, cựu tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama đã cùng cố thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe dùng bữa tại đây, càng làm cho danh tiếng của nhà hàng vang xa. Tuy nhiên, để thưởng thức bữa ăn tại đây, tiền có thể là chưa đủ. Nhà hàng thường kín bàn trong vài tháng, thậm chí phải chờ cả năm. Ngoài ra còn đáp ứng các điều kiện như khách quen, có quan hệ đặc biệt hay đặt bàn qua nhân viên của một khách sạn lớn. Cũng vì không nhận đặt chỗ trực tiếp từ công chúng và kén khách, nên vào tháng 11 năm 2019, Sukiyabashi Zero đã bị tước hết 3 sao Michelin. Vì sao nhà hàng sushi nổi tiếng nhất thế giới lại bị tước hết cả 3 sao Michelin cùng một lúc? Sukiyabashi Zero là một nhà hàng sushi danh tiếng ở Ginza, Tokyo, được sở hữu và điều hành bởi bậc thầy sushi Jiro Ono. Đây là nhà hàng sushi đầu tiên trên thế giới nhận được 3 sao Michelin vào năm 2007. Điểm đặc biệt của nhà hàng là chỉ có 10 chỗ ngồi, nên việc đặt bàn là một thử thách. Vào năm 2011, bộ phim tài liệu Zero Dream of Sushi ra mắt công chúng đã đưa tên tuổi của nhà hàng vươn ra toàn cầu. Đặc biệt, vào năm 2014, cựu tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama đã cùng cố thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe dùng... Don't. She just pressed the stop button. It was an accident, Grandpa. It was an accident. So you're sorry, Madeline? Sorry. She did it on purpose. She was looking right at me and then she pressed it. You're lying. I saw you. Liar. Evil little bitch. Whoa, whoa. I know what I saw. Mr. Axelrod, you're fired. Fine. I don't give a fuck. Just get me out of here. Just let me take the stairs. Jesus. Not moving. Maybe you should try not to breathe like that because you're gonna pass out. Sir, you'll need to pull out the stop button. No, it's not moving. Don't. She just pressed the stop button.
Cooper thinks our... While tending to his car in the driveway, the sound of cries for help echoed from inside his house. Strangely, the man remained unfazed and continued working on his car. Soon, 4 police officers arrived in response to a neighbor's call, concerned about a woman in trouble. The owner asked the officers to wait outside while he went inside to check on the situation. To their surprise, he reappeared with a parrot, leaving the officers puzzled as the cries were actually coming from a parrot and not a person. Hello. Hi. Hello. Hi. The officers found the scenario rather amusing, and later, the owner introduced the parrot to his neighbor, and they all shared a good laugh about it. If you found this amusing too, subscribe. Sheldon Cooper thinks our school wastes its money. Unexpected. Sheldon Cooper thinks our school wastes its money on football. I know I'm proud to be a Medford High cheerleader, and I love football. I'm Mel Kavanaugh. Go Wolves! Please welcome Sheldon Cooper. Mel Kavanaugh is a Yankee. She may love football, and she may love God, but she was born in Scarsdale. That's in New York. My opponent didn't move to Texas until she was 7 years old. In fact, in her bedroom, there is a pennant for the New York Yankees. Don't mess with Texas! Sheldon Cooper thinks our... Unexpected thing happened after a new bear showed up at the sightseeing park, begging for food from the visitors. All the bears were getting food except for him. Suddenly, a bigger bear appeared and pushed him down to the lower ground. He was fine, but his heart pounded with fear and realized he was not welcomed. From that moment on, he stayed in the corner, watching the other bears enjoy their treats, feeling too scared and shy to even ask for one. Until a kind tourist tossed a little treat. He quickly peeked around to make sure the big bear wasn't there. You could see how happy he was by the way he was clapping. If he melted your heart too, subscribe. Adventurer, you've returned with the saved children. Yes, I have, and I would like my reward. Adventurer, where are the other children? You told me to save 4 children from the bandit camp. I said save at least 4 children from the bandit camp. Well, I rescued 4 children. There were 14 children of Honeywood abducted. Are you telling me you only saved 4 of them? Yes, because you only asked me to save 4 of them. At least 4 of them! 1, 2, 3, 4. Adventurer, are you telling me you left 10 children behind in the bandit camp cages? You told me to kill all the bandits and save 4 children. So I killed all the bandits and saved 4 children. Wait a minute, you killed all the bandits? Yes. Well, who's gonna feed the remaining children? At least the bandits would have fed them. You left them to starve. I saved 4 children. I guess this is happening. Thank you, Adventurer, for saving the children of Honeywood. Their families sure will be glad to hear their laughter in the Honeywood Town Square once again. The other families, however, will be crippled with grief. Not my problem. Unbelievable. Simply unbelievable. Adventurer, you've returned with the saved children. Yes, I have, and I would like my reward. Adventurer, where are the other children? You told me to save 4 children from the bandit camp. 999, what's your emergency? Hello? Hello there. Is everything okay? Daddy's on the floor. Your daddy's on the floor. What's happened to Daddy? He fell down. He fell down? Okay. What's your name, sweetheart? My name's Zach. Okay, hello, Zach. How old are you? I'm 3 years old. You're 3, okay. Is Daddy breathing? Daddy's last way, he's sleeping. But he's not snoring now. No? Alright. Do you know if Daddy's been unwell? Daddy has had a fever. He has what, sorry? He doesn't like flowers. He doesn't like flowers. Why doesn't your daddy like flowers? Because it's a booze. Bees? Is your daddy allergic to bees? Has he been stung? Daddy's allergic to bees. Okay, okay. He has honey fever. Yes, honey fever. 999, what's your emergency? Hello? Hi, Daddy. Let me talk to your mom. Please let me talk to your mom. 999,
This is your husband's phone, right? Sorry. Right? Yeah, but who are you? Do you know where he is right now? I don't know what you're talking about. I asked you a fucking question. Do you know where he is right My now? husband is in California unattended. No, he's not. He's a kidnapper and a murderer. Is this some kind of joke? If it is, It's not a fucking joke. Sam, are you there? You want to talk to him? Here. Hold on a second. I'll put him on. You have a phone call. Sam, are you there? Sam! What the hell is going on? Sam, talk to me! Hi, Daddy. Talk to your mom. What? You made these cupcakes? Yeah, what's the problem? Spit it out, I've got a life. Well, we just wanted to tell you that your flavor palette is amazing. I don't know who you are or where you came from. Neither do I. But these are fabulous. Welcome to the neighborhood. I knew I liked you guys. So, what did the trendy locusts want? You are so judgmental, you know that? They wanted to tell me the cupcakes are fabulous. Thank you. Maybe now you'll finally start to get it if someone besides me tells you how good they are. I believe the word was fabulous. What? You made these cupcakes? Do you guys rate yourself looks-wise on a scale of 1 to 10? Fucking beautiful. What do you mean? 10? 10 out of 10. What do you mean? No, there's no room for improvement. No, what do you mean? You can't make this shit up! I think fucking beautiful. I think everybody's got room for improvement. No! Retard alert! What do you think? 1 to 10? I'm an 8. No, I'm a 10 out of 10. Do you guys rate yourself looks-wise on a scale of 1 to 10? Fucking beautiful. What do you mean? 10? 10 out of 10. What do you mean? No, there's no room for improvement. No, what do you mean? You can't make this shit up! I think fucking beautiful. I think everybody's got room for improvement. No! Retard alert! What do you think? 1 to 10? I'm an 8. No, I'm a 10 out of 10. Do you guys rate yourself looks-wise on a scale of... Hello, son. Who's this? This is my new girlfriend. Speak when spoken to, dog. My name is Katie. What do you do for a living? She sells. Shut up. I sell pictures on a spicy site. And son, do you still work at the bank? No, he's a musician now. Actually, if you'll excuse me, I need to use the restroom. Stay. So what do you think, Dad? Actually, son, I'm a little disappointed. Puppy plays pretty vanilla, don't you think? I was really hoping you'd bring back someone a little bit more like your mother. What do you mean? That woman used to do the most disgusting things to me. I don't want to talk about Mom right now. And she died doing what she loved. I thought she died in a car accident. She really put the auto in autoerotic asphyxiation. You've never talked about Mom's death before. Shut up. Drink. So, Kate, I just think you're a little too gentle with my son. I don't think you're degrading him nearly enough for this to be a real relationship. Is that so? Wait a second. I don't have any lemonade or beer here. Where'd you get this? Oh, okay. His mother would have loved you. Welcome to the family. Hello, son. Who's this? This is my new... Who is this mysterious man that follows Messi's every move, even on the pitch? Well, Messi isn't the only GOAT Inter Miami signed this year. You may have noticed this man in almost every clip of Messi, whether it's him getting off of the team bus or even just taking photos with fans. This is Messi's bodyguard Yassine Chuko, but he's not your average bodyguard. He is a former US Navy SEAL who served in Iraq and Afghanistan. Yassine stays in the gym and trains in all sorts of martial arts. When it comes to protecting Messi, Yassine takes his job extremely seriously. From the time Messi arrives at a game, he waits outside of the team bus and walks with Messi the second he steps off of the bus. This fan tried to put his hand on Messi's shoulder before his bodyguard smoothly moved his hand in the other direction. It doesn't end there because in every single game, Yassine mirrors Messi's every single move, including when he's running up and down the pitch. Fans are always trying to run on the field to take photos with Messi, and Yassine protects him from all of that. It's safe to say Messi's bodyguard is someone you don't want to ever mess with. Who is this mysterious man that follows Messi's every move, even on the pitch? Well, Messi isn't the only GOAT Inter Miami signed this year. You may have noticed this man in almost every clip of Messi, whether it's him getting off of the team bus or even just taking photos with fans. This is Messi's bodyguard Yassine Chuko, but he's not your average bodyguard. He is a former US Navy SEAL who served in Iraq and Afghanistan. Sao không lại lấy đại bác cho Ni La?
Tại vì tôi có đồ tăng tầm đánh rồi. Tôi có cái hex tăng 2 tầm đánh rồi, nên là kiểu nó có thì cũng hơi thừa. Tôi đang đợi đồ cây vô cực. Tôi đang để vô cực cho nó. Càng nhiều càng tốt chứ. Cộng 2 là nhiều rồi. Cộng 2 ô là quá nhiều rồi. Thêm nữa thì nó hơi kiểu phí. Vấn đề là nãy giờ roll không ra. Không lên được 2. Còn thiếu một con. Xây da cũng vậy. People ask me why I wear this mask. It's because I don't want you knowing what my 24 hours is like. I don't want you knowing who I am. I don't want you being able to figure out who my friends are. Because something I see happen over and over and over in pop culture is people become famous and they hate the fame. Like for real, I don't think I've ever heard a single celebrity say, oh yeah, I love being famous. They all hate it. So as far as I'm concerned, why not circumnavigate the entire process of fame altogether by hiding my face? People ask me why I wear this mask. It's because I don't want you knowing what my 24 hours is like. I don't want you knowing who I am. I don't want you being able to figure out who my friends are. Because something I see happen over and over and over in pop culture is people become famous and they hate the fame. Like for real, I don't think I've ever heard a single celebrity say, oh yeah, I love being famous. They all hate it. So as far as I'm concerned, why not circumnavigate the entire process of fame altogether by hiding my face? People ask me why I wear this mask. It's because I don't want you knowing what my 24 hours is like. I don't want you knowing who I am. I don't want you being... You're a vegan, I'm a meat eater. Why can't we just both live happily in each other's orbit? Why can't you let me just get on with eating meat and you eat your gruel and we'll all go home happy? You can all be as hangry as you like and not have meat. I don't believe in the science of a strictly vegan diet. If vegan diets worked, a lot of animals wouldn't eat other animals. Do you believe in the climate crisis? Yes. Well, the animal agriculture, farming and fishing is a leading cause of the climate crisis. You know what's also a leading cause of climate crisis? Planes which carry vast amounts of your avocados and your almonds from California and fly them thousands of miles to your table here in your vegan cafe. And then they also go in trucks, and that is an environmental hazard too. So you're not only are you killing billions of bees, you're destroying the planet. And yet you have the brass neck to sit here in between munching your almonds and your avocados and start preaching to me about how virtuous you are about not killing animals. You're destroying the planet and you're killing billions of bees. And you're wrecking Big Ben and Trafalgar Square, and you're a vegan, I'm a meat eater. Why can't we just both live happily in each other's orbit? Why can't you let me just get on with eating meat and you eat your gruel and we'll all go home happy? You can all be as hangry as you like and not have meat. I don't believe in the science of a strictly vegan diet. If vegan diets worked, a lot of animals wouldn't eat other animals. Do you believe in the climate crisis? Yes. What the hell does that mean, don't make noise? People to stay in their homes. Stay here. And to stay have been deployed to all affected. Shit, man. Everybody, let's do what they say. Put your phones on silent, okay? What's happening? I don't know. Through an ancient rock fall sealed off for millions of years. What the? Make noise. Do not. All right, you hang tight. I'll be right back. Where are you going? I'm gonna get some gear. You want to stick around while a million of those things show up? No, but we're supposed to just stay here and stay silent. Then the cities are the worst place to be, aren't they? What the hell does that mean, don't make noise? Thế các bạn không tin đấy là câu hỏi thi lý thuyết bằng ô tô á? Sau đây là tổng hợp một vài câu hỏi mà mình đã được học và thi. 1. Nếu mà thấy cái người bên cạnh của bạn ấy, mà rú ga vượt lên ấy, thì bạn có rú ga để đuổi theo không? 2.
Nếu đằng trước nhà bạn là đường thì bạn có vứt rác với cả đặt mấy cái chậu cây cảnh ra ngoài đường không? 3. Nếu mà ngày mai phải lái xe ô tô đi làm mà hôm nay sếp bạn mời rượu thì bạn có uống không? Câu này đố các bạn trả lời đấy. 4. Nếu mà trời mưa ấy, cạnh đường nó có cái vũng nước ấy, mà cạnh vũng nước có người đi bộ ấy, thì bạn có đi qua đấy để nước bắn vào người đi bộ không? Câu này chắc nhiều ông chọn có. Dạ. Xong rồi có rất là nhiều những cái câu hỏi mà nó còn hay hơn nữa, vô tri hơn nữa cơ. Vậy nhá, thật là cảm giác. Thế các bạn không tin đấy là câu hỏi thi lý thuyết bằng ô tô á? What's that twirly writing? Cursive? You know cursive? Yes, ma'am. Wow. You have 20 minutes to answer the 10 questions. Don't spend all your time on any one question. If you don't know the answer, move on to the next and come back if you have time left. What the xin cấu hình máy tính á. Để tôi xem. Tôi không nhớ lắm. Am I in some kind of trouble? No. We've been monitoring your test results. What's that twirly writing? Cursive? You know cursive? Yes, ma'am. Wow. You have 20 minutes to answer the 10 questions. Don't spend all your time on any one question. If you don't know the answer, move on to the next and come back if you have time left. Liam. Am I in some kind of trouble? No. We've been monitoring your test results. What's that twirly writing? Cursive? You know cursive? Yes, ma'am. Wow. You have 20 minutes to answer the 10 questions. Don't spend all your time on any one question. If you don't know the answer, move on to the next and come back if you have time left. Đấy thông số cơ bản của tôi ấy. Chứ linh kiện thì tôi không nhớ lắm. Ví dụ để coi có gì không. Main của tôi là B450, main board là B450 Stealth Legend hay gì đấy. Tản nhiệt thì tôi xài tản khí của Deep Cool. Đấy là tất cả những gì mà tôi nhớ. Tại bộ này tôi lắp lâu lắm rồi. Ôi. Am I in some kind of trouble? No. We've been monitoring your test results. What's that twirly writing? Cursive? You know cursive? Yes, ma'am. Wow. You have 20 minutes to answer the 10 questions. Don't spend all your time on any one question. If you don't know the answer, move on to the next and come back if you have time left.
ông tính lắp máy à hay gì? Remember me, the guy that burnt his fingerprints off? Oh, goddamn. Well, not only did that video get over 50 million views, but Gordon Ramsay himself reacted to it. Farnham, you look like a mummy. And not only did he call me a donut, You donut. but he promised me he was gonna send me a hex-clad set. I'll send you some new pans, hex-clad, because they're non-stick. Now here's my issue. Not only did Gordon send me a full-on hex-clad pan set, he also sent me all of the hex-clad knives. So I'm just here to say my fingers are feeling a lot better, and Gordon Ramsay is the GOAT. He came through with those hex-clad pans. My fingers are obviously all healed up, feeling a lot better. Still don't have all the feeling, but hey, it was worth it in my opinion. Remember me, the guy that burnt his fingerprints off? Live mượt á hả? Live mượt phần lớn là do mạng á. Chứ còn máy thì nếu mà live tùy game. Nếu mà game dạng Liên Minh, Valorant thì nó không yêu cầu cấu hình cao. Chủ yếu là mạng mượt với lại không có, nói chung là phần mềm nó không lỗi liếc, nó không có bị này kia là ok. Còn cấu hình thì tầm trung là được, nó không cần kiểu quá trâu bò để live. Mượt hay không là do mạng, nhà mạng độ. Nhà mạng mà không độ thì tôi cũng quy. Này. Với lại do phần mềm nữa. Ví dụ tôi đang live tôi chỉnh cho nó ăn vào CPU, mà CPU của tôi rất nhiều nhân nên là nó ăn thoải mái. Chứ còn chỉnh qua nó ăn cạn màn hình thì nó sẽ hơi khó chịu một tí khi mà chơi những cái game nặng. Những cái game kiểu 3A, game siêu phẩm rồi đó, là nó đi luôn, nó đi xa lắm. Cơ bản thì khoảng i5 Intel R5 của Ryzen là ok, Ryzen 5 là ok, hoặc là Intel Core i5 là ok. Để mà vừa chơi game vừa live những cái tựa game mà nó tương đối dễ thở như là Valorant, rồi Liên Minh hay là Dota, với mấy game tầm trung hoặc là mấy game cũ. Còn để mà những cái game mà kiểu như là mới hoặc là những game mà yêu cầu đòi hỏi cấu hình cao thì nó mới tăng cái cấu hình mình lên. Chủ yếu mượt hay không là do mạng và do cách ông chỉnh, ông setup cái OBS hoặc là mấy cái Streamlabs này kia thì nó ở bitrate đó. Mạng càng mạnh để bitrate càng cao thì nó mượt, nó cứ mất mượt. Why you look at me like that? Ví dụ mạng của tôi bây giờ nó đang rơi vào tầm, để chạy speed test cho ông coi nè. Đây, speed test của tôi rơi vào, tôi chạy speed test thì mạng của tôi hiện tại nó rơi vào tầm
Đây 240 up like thì nó cũng sẽ rơi vào tầm 150, 120. Thì đổi ra thì nó bitrate chạy 3.500, 5.000, 4.500 cũng được, 4.500 ok. Đó. Thì chạy như thế là mượt. Upload 122. Với lại tùy thuộc vào cái phần mềm với lại cái trang mà ông stream á, nó stream ở bao nhiêu độ phân giải nào, bao nhiêu fps thì nó sẽ có một cái bảng bitrate riêng để mà ông canh đưa lên chỉnh ở trong phần mềm. Thì nếu mà như tôi đang để ở đây, tức là 4.500, tôi để bên 4.500, khoảng 4.500. này thì stream nó sẽ được Full HD 30 fps hoặc là 60 fps cho 720. Mạng chập chờn là chịu. Mạng chập chờn là chịu. Nó phụ thuộc vào mạng nhiều hơn là phụ thuộc vào phần cứng. Tại vì phần cứng ông có đỉnh cỡ nào đi nữa mà mạng nó yếu thì không stream được, thua. Nè, tôi đang để 4.500 thì tôi đang stream ở 30 fps thì nó sẽ được Full HD, còn không thì 720 thì được 60 fps. Mạng nhà tôi thì để 6.000 nó hơi không ổn, chứ không thì tôi cũng để 6.000. Chủ yếu không cần là mạng mà stream càng nhiều nơi thì nó càng cần mạng. Ví dụ tôi đang stream ở 3 nơi thì
mạng nó yêu cầu nó tương đối. Chứ nếu mà mạng yếu quá thì đâu có stream được. Còn Phú Quốc mà mạng chập chờn thì chịu, tại cái đấy nó thuộc về cái thứ mà mình không khống chế được. Chịu khó thôi, chịu khó upload, update, upgrade cái đường truyền, xem là chỗ đó nhà mạng nào đường truyền ổn định nhất. Còn không thì dùng 2 đường truyền một lúc, một thằng chập chờn thì đổi đường truyền, chứ không thì chịu. Ok, bye. Oh my god.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Bài quá. Oh my god. Fuck. What the fuck? Oh my god.
Bullshit. Bullshit. X264 versus NVINC. With a surge in interest in streaming platforms such as Twitch or YouTube, I have received a whole bunch of questions regarding which one of these is better. Each one has their own different hardware requirements, yet I still find people asking, Turk, why on earth would you stream with those options? Well, let's clear that all up now, shall we? Hey guys, Turk here. I hope you're having a splendid day. I like to add a bit to my processor reviews, not a similar VMAF. I'll provide some links in the description in case you want to learn just a bit more about the specifics, but VMAF is Netflix's approach per hour. Our encoders do appear to struggle to keep pace in most cases. Fencing and foliage appear as smudges in the background, and that does get quantified by the VMAF tool. At 2000K, the footage is just above the poor classification, and we appear to love additional bitrate, similar to how Doom performed. Unlike with Doom Eternal, X264 does appear to be marginally better at each of the bit rates, though that improvement might not be discernible to most people. As for part selection, the 6-core 5600X fails to maintain the 6000 kbps slow encode, so either bump that down to medium setting for a similar effect or stick to NVIDIA's NVINC. Having watched the clips, did any of them stick out to you? Let me know down in the comments which of these encoder settings looked the best to you. We're putting a lot of weight behind Netflix's ranking system here, so there might be flaws to this tool in the time for me to deliver comparison. With all that said, streaming quality for the most part boils down to bitrate, and if you have modern hardware and decent internet, either approach will get you streaming in no time. If you've got the latest NVIDIA's GPUs, NVINC is hard to look past and will handle most of the games you will likely play. If you want to go the X264 route, you have been warned about the costs and the hardware requirements. It does provide a better stream, even if it's only marginally better. This video has taken a lot of computation time for me to deliver, but I'm glad. Năng tìm thấy trong mê cung. Cậu muốn thêm nghề nghiệp thợ rèn cho mình thì cô kêu rằng chỉ có tộc người lùn mới có nghề nghiệp này.
Nhưng muốn kiếm người lùn rèn cho mình thì khá khó vì người tốt xấu lẫn lộn. Đầu cậu liền nảy ra ý nghĩ kiếm một thợ rèn vào tổ đội. Sau đó cả hai bắt đầu xuất phát vào mê cung. Đang đi thì cậu dắt Josane vào con hẻm. Cô tưởng cậu muốn rồi thì cậu xài bẻ cong đưa cô qua thẳng mê cung thì cô bất ngờ và khen cậu tuyệt vời quá. Cô bật nội tại của tộc người sói lên và chỉ đường cho Michio chỗ có quái, đúng là một kỹ năng hữu dụng. Lúc này cô hỏi mượn Michio đá ma tinh thạch vì khi giết quái thì nó sẽ nhả ra ma lực còn sót lại và chính viên đá đó sẽ hấp thụ chỗ ma lực đó. Cậu há hốc mồm vì trước đến giờ cậu có biết méo đâu, cứ thế mà giết quái như thằng hề. Nhận ra cậu đang tự ti thì Josane liền an ủi cậu, trong cuộc sống đôi lúc thằng ngu mới dễ sống, thằng khôn quá lại dễ chết ấy chứ. Cậu thấy đỡ hơn và kêu để lần sau rồi mua vậy. Thấy con quái đầu tiên, cô kêu cậu để cô thì cậu lên một chém duy nhất là con quái đi, cô ngạc nhiên khen cậu ngầu lòi quá. Tận dụng nội tại của tộc người sói trong suốt cuộc săn quái, sau khi về nhà cả hai đã săn đầy 2 túi. Cậu khen lấy khen để năng lực tìm quái của cô. Lời khen của cậu làm cô nhớ đến lúc trước cô cũng gia nhập một tổ đội nhưng vì là người mới nên không ai quan tâm cô, không ai coi trọng ý kiến của cô. Cậu gọi Josane đến ngồi cạnh mình và nói từ nay cô có thể ngồi bật cứ đâu cô thích, cậu sẽ kiềm chế việc ăn cô nhất có thể. Nhưng Josane lại nói mình không ngại được anh ăn mỗi ngày thì Michio liền ôm lấy cô và hạnh phúc. Sau đó cậu xin cô cho mình sờ tai của cô, càng sờ cậu càng nghĩ đến món nướng rắc rong biển. Cậu hỏi Josane thì cô nói rằng đến vùng biển có thể nướng cá ăn. Cô hỏi cậu có từng suy nghĩ về việc trở về quê nhà không thì cậu dứt khoát trả lời sao có thể về bỏ em cho thằng khác húp được cơ chứ. Cậu muốn cô mãi mãi là của riêng mình. Cậu đề cập đến việc tăng thành viên, Josane cho rằng việc đó là hiển nhiên và không ý kiến gì. Ngày hôm sau hai người đi mua 2 viên ma tinh rỗng, theo như Josane kể thì 10 con thì đá chuyển màu đỏ và cứ gấp 10 lên là chuyển một màu khác. Thông thường thì màu xanh dương tức là 100.000 con thì đã bán rồi. Hai người tiếp tục chuyến săn quái của mình, cứ một chém một con khiến Josane đề nghị lên tầng 2 vì tầng 1 cậu ao trình rồi. Michio thắc mắc về cơ chế của mê cung thì cô giải thích rằng mê cung sinh ra quái để giết mạo hiểm giả và hấp thụ họ. Cách duy nhất chinh phục mê cung là giết hết boss ở các tầng. Cậu muốn lấy chức nghiệp pháp sư nên thử hết lần này đến lần khác cuối cùng vẫn thất bại. Sau 10 con đầu thì ma tinh của Michio chuyển màu đỏ và xuất hiện kỹ năng kết tinh gấp 32 lần. Tiếp theo chỉ giết thêm vài con quái thì ma tinh đã đổi màu tím, hách trắng trợn. Tạm thời tách kỹ năng kết tinh và hỏi cô về kỹ năng hồi phục thì cô nói rằng cần xài tay không giết quái thì mới có được. Sau đó hai người phối hợp giết quái bằng tay không và cậu mở ra kỹ năng hồi phục. Cậu nhìn qua Josane thì thấy cô cũng mở kỹ năng hồi phục thì cô bất ngờ và khen cấu díu dít. Về đến nhà nghỉ ngơi và màn tắm uyên ương của hai cặp đôi bắt đầu và sau đó cậu lại thịt Josane. Ngày hôm sau hai người tới trước phòng boss tầng 1 chuẩn bị săn trùng. Tập 6, phòng boss chỉ cho phép một tổ đội đánh một lần. Qua số lượng cho phép boss sẽ không xuất hiện và cửa đến tầng 2 sẽ không mở. Michio lo lắng rằng con trùng giết cả hai thì sao thì Josane tự tin nói rằng giam 3 con boss tầng 1 đối với cậu chỉ như con muỗi mà thôi. Cô còn nói nếu may mắn có thể lụm được đồ mà tổ đội khác bị boss giết để lại. Con trùng tầng 1 vẫn là quái cây chỉ là to hơn mà thôi. Josane lên trước làm người tiên phong, nhìn cô đánh ai dám kêu cô là người mới đâu cơ chứ. Cậu canh móc lốp con trùng một phát nhưng lần này không oan được nữa dù sao cũng là boss mà. Sau đó cậu canh cho nó một phát nữa lần này thì thành công giết nó. Sau trận chiến Josane có thêm nghề thu hái thảo dược và nghề này có thể chế tạo thuốc. Michio hỏi cô về kỹ năng thú kích thì cô nói không thể dùng vì niệm chú lằng nhằng dễ bị móc lốp. Còn cậu có hack nên niệm chú một câu một là được. Tiếp đến cả hai xông vào tầng 2, cậu chợt nghĩ việc giết con trùng một lần nữa để lụm kỹ năng chế thuốc. Quay lại cửa nhưng thông cụ nó ra bên ngoài thì ra chỉ có thể vào tầng 1 rồi đi lên chứ không thể làm ngược lại. Josane chạy đến hỏi thì cậu lúc này sợ bị quên nên bịa đại lý do ai ngờ cô tin thật. Hai người đánh con boss thêm một lần nữa, lần này thì dễ dàng hơn rồi. Lần này con trùng lại xài ma pháp, cậu liền chạy đến chém một phát làm ma pháp của nó bị ngắt. Cuối cùng sau vài pha phối hợp thì con trùng cũng bị kết liễu. Cô thắc mắc tại sao con trùng bị ngắt phép thuật thì cậu kêu do hàng xịn của anh đấy. Cậu cũng đã có được kỹ năng chế thuốc thì xài thử chế ra thuốc giải độc và phát hiện mấy hôm nay mình toàn chơi liều đi săn quái không có thuốc giải độc. Quay trở về mua thuốc tăng sức mạnh thì cậu nhận ra sao nội tại giảm 30% không hoạt động. Thì ra mấy lần trước cậu mua đồ của thương nhân, bọn họ có skill tính toán nên 30% mới được tính. Còn ở đây giá nào thì như thế nhé. Michio và Josane bắt đầu chinh phục tầng 2, lần này cậu gặp cả hai con, một người cây và một sâu. Hai người dễ dàng giải quyết hai con quái, cậu hỏi Josane tại sao lại gặp hai con cùng lúc. Hóa ra cứ gấp 2 lần tầng lên là tỷ lệ quái xuất hiện đồng thời sẽ tăng lên gấp 2. Tiếp tục săn quái thì gặp một con sâu xài ma pháp phun tơ cậu lăn quay xuống đất. Con quái liền xông đến cậu nhưng vì cận chiến cậu nhẹ nhàng giết nó.
Sau đó hai người về thị trấn, trên đường về cậu bỗng đẩy cô vào tường và nói rằng có kẻ đang dòm ngó phía sau. Josane nhìn thì mới biết hắn đang theo dõi nơi bán nô lệ của Allen. Michio nói rằng tên đó là một đạo tặc khiến cô bất ngờ. Hai người tới nói cho Allen biết chuyện vừa rồi thì trông ông có vẻ bình thản nói không sao. Nhắc đến hai chữ đạo tặc thì ông liền biết chuyện này cũng liên quan đến cậu. Tên nô lệ lần trước cậu bán cho ông được hai tên đàn ông mua lại. Ông kể rằng bọn chúng có đề cập đến khăn trùm của đạo tặc và hai tên đó rất đáng nghi. Cậu liền hỏi ông không lo lắng chúng đột nhập quán à, thì ông kêu mình có nô lệ chuyên chiến đấu nên không sợ. Michio liền đứng dậy định ra về thì Josane nói dù gì đây cũng là nơi kêu mang mình lúc trước thì cậu liền đề nghị ông thuê mình làm bảo vệ tối nay. Bàn xong xuôi thì hai người trở về nhà. Cô xin lỗi cậu vì đã tự tiện như thế thì cậu an ủi vài câu khiến cô vui hẳn lên. Tới giờ xuất phát thì cô đòi đi theo với vẻ mặt nghiêm túc. Đến nơi, khi thấy dàn nô lệ của ông khiến cậu kinh ngạc và kế hoạch phục kích bắt đầu. Tập 7, theo như nội tại của Josane thì cô nói có người đã mở cửa. Ông Allen nhờ cậu trông coi tầng 2 vì đây là tầng chỉ có nô lệ không thể chiến đấu và người chăm sóc. Michio thấy một tên chạy trốn vào phòng trước mặt, cậu nhờ Josane trông chừng rồi một mình tiến đến căn phòng. Cậu còn một skill thuộc nghề ma pháp sư chưa xài, đó là trao đổi đồng giá. Mấy skill trước do không đủ mana nên không thể xài. Còn skill này tiêu hao máu của mình trao đổi với máu của đối phương nên có thể xài được. Nhưng khi máu của mình thấp hơn đối phương thì xài chả khác gì bóp dài chính mình. Đối phương chỉ là một tên đạo tặc cấp 3 chắc không sao. Cậu xài thử skill thì phía trong nghe thấy tiếng la thất thanh của tên đó và Michio ngã gục xuống sàn do tiêu tốn quá nhiều mana. Ông Allen đi đến nói là có tên đạo tặc chạy thoát về phía này thì thấy tên đó trong phòng tan xác và ông suy đoán là do viên tự bạo gây ra. Michio thở phào nhẹ nhõm tưởng lộ ra đó là mình làm. Cậu hoàn thành nhiệm vụ, nhận tiền rồi ra về. Trên đường về Josane xin lỗi cậu chỉ vì tính ích kỷ của mình mà gây ra những bất lợi cho cậu. Nhưng vì muốn xài thử skill nên cậu thấy mình mới là người có lỗi. Cậu lập tức vào mê cung để hồi lại mana, cuối cùng cậu cũng có nghề nghiệp ma pháp sư. Josane nói cho cậu biết về những ma pháp thường được sử dụng. Cậu đọc lung tung vài câu thần chú thì đột nhiên kích hoạt được hỏa cầu. Josane kinh ngạc sao cậu có thể xài được ma pháp trong khi là trinh sát. Cậu kêu cô giữ bí mật nhé. Sau đó là một màn tập luyện ma pháp của cậu trong mê cung. Cậu xài thử bão lửa nhưng mana thì mất nhưng không thấy phép đâu, cậu liền lên tầng 2 thử. Vừa tới thì liền có hai con quái đến, cậu liền thử lại thì bão lửa nổi lên và thiêu rụi hai con quái. Sau đó cậu biết xài tất cả các hệ của ma pháp sư. Vì mục tiêu bảo vệ Josane nên cậu quyết định nâng cấp nghề ma pháp sư lên mắc cấp. Nhưng hiện tại hệ ma pháp sư giết quái khá chậm nên Josane đề xuất cậu mua một cây trượng ma pháp sư hay dùng mà phiên họp chợ tiếp theo tận 4 ngày nữa lận. Cô kêu cậu đến thị trấn Quy Gia Tan một lần cho biết vì ở đó có nhiều chỗ mua đồ. Không lâu sau đó cả hai tiến vào đánh boss tầng 2, cậu biết ngay đó là một con sâu khổng lồ. Cậu dùng tường lửa để ngăn tơ mà boss phun ra, Josane lao lên chém một phát vào boss. Sau đó vẫn là màn phối hợp ăn ý giữa hai người nên giết boss là điều dễ dàng. Cả hai lên thẳng tầng 3 thì Josane đánh hơi được một con kobold, đó là loại quái dành cho người mới. Con quái có hình dáng giống con người và cầm theo trang bị, tưởng như nào thì ra nó yếu không tả được. Đồ rớt ra cũng chẳng được mấy đồng, săn liên tục thì lần này rớt ra được đồ khác nhưng cũng chả có gì đặc biệt. Cô thắc mắc hỏi cậu cấp bao nhiêu rồi thì cậu phán cấp 20 khiến cô tự hào vì có chủ nhân xịn sò. Trở về bán đồ thì nghe được có người cung cấp dịch vụ đi lại ngay lập tức. Cậu để Josane lại và đi đến đế đô, sau đó là Quy Gia Tan, cậu chỉ cần đến đó một lần là xài bẻ cong đi được rồi. Trở về thì cậu rơi vào trạng thái kiệt quệ do dịch chuyển một đoạn đường xa. Hai người quay về nhà trọ nghỉ ngơi và lại là cảnh thịt nhau giữa hai người. Sáng hôm sau hai người đến thị trấn Quy Gia Tal để vào mê cung nhưng muốn vào thì phải nộp phí. Josane nhắc nhẹ rằng cậu có bẻ cong mà lo cái gì. Nhưng lại đến nhầm tiệm bán đồ gia dụng thuận tiện có bà chủ kiêm luôn bán nhà. Bà chỉ Michio đến trụ sở kỵ sĩ đoàn nếu muốn mua vũ khí. Josane nói rằng thuê nhà dài hạn ở đây rẻ hơn phòng trọ rất nhiều. Với lại cậu không muốn để lộ chuyện mình xài hack nên thuê nhà riêng là việc cần thiết. Hai người đi đến cửa tiệm bán vũ khí nơi bà chủ tiệm chỉ. Michio bật giám định kiếm đồ tốt nhưng việc mù kiến thức về ba cái này nên cậu chốt đại cây gậy cho người mới vào nghề ma pháp sư. Mua xong hai người quay trở lại tiệm gia dụng lúc nãy hỏi bà chủ mua nhà. Bà chủ giới thiệu nơi đây được chia làm 6 quận và nơi đang ở là quận 6. Nhìn sơ sơ Josane là hiểu vấn đề ngay. Bà chủ giới thiệu cho hai người một căn nhà bằng xi măng nằm ở vùng ngoại ô Quy Gia Tan. Nhưng theo như Josane biết tường xi măng rất khó để xài dịch chuyển khiến Michio phải đắn đo suy nghĩ. Thế là bà chủ dẫn hai người đi xem nhà đỡ phải nghĩ nhiều. Đến nhà Josane lập tức ra hiệu Michio chê lên chê xuống nhằm giảm giá xuống tí nào hay tí đấy. Trứng mà đòi khôn hơn vịt, đừng quên bà đây là thương nhân, giải thích vài câu liền chặn họng ý định của hai người.
Bà chủ dẫn hai người vô xem nhà, vì chủ trước đã thay đổi nội thất khá nhiều nên hai người thích thì cứ đổi theo ý mình. Rosane phụ trách nấu ăn nên muốn hỏi bà chủ về phòng bếp, Michio thì lên lầu 2 xem phòng thì chốt luôn đây sẽ là phòng ngủ đồng thời xài thử bẻ cong. Nhận thấy hack mình VIP quá không ngần ngại gì nữa chốt mua luôn căn nhà. Cuối cùng tổ ấm mới của hai người đã được hình thành. Sau đó là đi mua sắm đồ đạc trong nhà, đặc biệt là đồ bếp cho Rosane. Nhận thấy bà chủ này hơi nhiệt tình cô liền nổi quạo tiến đến tưởng đánh ghen nhưng chỉ là kêu bà chủ giảm giá. Tiếp đến là đồ nội thất, xong việc thì xài bẻ cong về nhà. Rosane ngạc nhiên sao cậu vẫn xài được, hack xịn mà lị. Đi test ngay con hàng mới mua, Michio cùng Rosane quay lại tầng 3 của Mekong Valley. Gặp ngay quái mới cậu thử hàng ngay lập tức, thường thì 4 phát chết quái cấp 2 nhưng có gậy thì chỉ 3 phát đã chết quái cấp 3 rồi. Xong thì hai người quay lại nhà trọ ôn kỷ niệm đẹp lần cuối cùng. Hai người upsis cả buổi tối hôm đó. Làm đến tận sáng hôm sau thì hai người trả phòng cho ông chủ, cảm ơn ông vì tất cả trong thời gian qua các thứ. Sau đó về nhà, Rosane nhận việc dọn dẹp nhà cửa nên Michio xài phép tạo ra nước cho cô rồi cậu đi đến mê cung quy gia tan thám thính trước. Đến gần thì không ngờ hội kỵ sĩ cũng biết làm ăn phết, đủ mọi loại dịch vụ, mọi loại mặt hàng. Phí vào cửa là 1 đồng bạc một người, cậu đưa lính canh rồi vào mê cung. Mê cung nơi đây khá giống mê cung Valley khác mỗi cái là đông người qua lại. Cậu chui vào một góc rồi xài bẻ cong về nhà. Đến nhà nghe Rosane chào chủ nhân cậu không kìm được mà ôm cô, định ấy thì shipper giao nội thất tới. Lắm shipper xứng đáng nhận điểm 10 từ anh em viewer. Xong việc thì anh shipper ra về, Michio quay lại sắp xếp đồ đạc các thứ cho tới tối. Nằm lên giường thì muốn tiếp tục chuyện hồi nãy với Rosane, thế là lại thịt nhau đến sáng, không hiểu đâu ra sức mà làm suốt ngày như thế đúng là mên mà. Tập 9, sáng sớm mở mắt ra là đã hôn hít nhói hết cả lòng các bạn viewer FA, thế này thì không thể chấp nhận được, may là còn biết điểm dừng để đi kiếm tiền nuôi sống hai người đấy. Tại mê cung QRATAL tầng đầu tiên thì tấp nập người qua lại vì mê cung này thuộc dạng nổi tiếng với lại đồ ngon nên vậy là dễ hiểu. Mikio nhìn từng đợt vào một lại thấy khó chịu nhưng vào được phòng boss tầng 1 khá nhanh, dễ hiểu thôi vì nó yếu vãi cả đái, tầng 2 thì vắng hơn hẳn vì hơn phân nửa tầng 2 chỉ toàn là quái yếu. Mikio nản lắm rồi nên thôi nay về sớm, Rosan quyết định đi lấy hạt giống thảo dược để trồng thì cậu sẵn tiện đi theo luôn. Sắm đồ xong xuôi thì bộ phim anh nông dân chăm chỉ và cô vợ nhỏ xinh đẹp xin được phép bắt đầu. Đầu tiên là xây hàng rào xung quanh rồi giết cỏ dại, đào đất và gieo hạt giống, cuối cùng tưới nước nữa là xong. Nghe Rosan nói muốn cái chậu để giặt quần áo thì sáng hôm sau cậu đi mua luôn. Tới cửa hàng thì thấy cái chậu to liền nảy ra ý tưởng kêu ông chủ thiết kế riêng cho cậu một cái chậu to với độ sâu vừa đủ để làm cái bồn tắm, trải nghiệm cảm giác mới với Rosan. Hôm sau hai người clear xong tầng 3 đang định đi tiếp thì Rosan đói bụng mất rồi nên đi về nghỉ ngơi. Cậu làm món súp điển hình của Nhật Bản và cho cô ăn thử. Nhìn cái miệng ngập tràn thứ nước màu trắng rồi lại nói gì mà đậm đặc ngon lắm thế này sao mà chịu cho nổi. Cuộc sống của hai người cứ thế tiếp diễn yên ổn. Săn quái rồi lại về nhà nghỉ ngơi ăn uống, rảnh thì trồng trọt chăn nuôi, đánh đến tầng 4 thì gặp một con cừu khổng lồ. Như bình thường không cần chiến thuật gì cả, cứ phối hợp ăn ý đánh thẳng mặt con quái là được, nhưng lúc này đột nhiên cả hai đều bị chúng chiêu thức từ lúc nào không hay khiến Hải Phòng tuột rất nhiều. Do cây kiếm VIP của Mikio có hút máu nên lo cho Rosan là điều ưu tiên, cậu vừa đánh vừa hồi máu cho Rosan và xử lý thành công con boss khó nhằn này. Khiến Rosan bị thương khiến cậu cảm thấy rất có lỗi nên hôm nay đến đây thôi, về nhà đợi shipper giao đồ đến. Một lúc sau đúng thật có người giao nguyên một cái bồn tắm siêu to khổng lồ đến. Rosan ngơ ngác không hiểu để làm gì thì trước tiên cần phải cho nước nóng vào bồn đã. Phiền phức đây, cậu dùng ma pháp lấp đầy nước trong bình rồi lại dùng lửa đun nóng nước lên nhưng có vẻ hơi ít nhỉ. Thế này thì tốn công lắm đây, nhưng biến thái có cái giá của biến thái nha, khổ trước sướng sau thế mới phê. Sau một hồi vật lộn với cái bồn tắm cuối cùng cũng xong xuôi. Cậu kêu Rosan cởi đồ chuẩn bị tắm rửa, còn cậu thì chuẩn bị xà phòng. Đoạn tiếp theo mình xin phép tua nhanh vì nó không khác gì hải tần có con mèo đen làm biểu tượng cả. Kết thúc màn tắm uyên ương này bằng một nụ hôn nhé. Tối đến nằm trên giường cậu suy nghĩ rằng không thể để Rosan một mình gánh hết sát thương thế này nữa, phải kiếm thêm gái lộn thành viên thôi. Tập 10, hôm nay hai người đang ở tầng 7 và ở tầng này quái vật đa số là các em thỏ dễ thương nhưng lông thỏ lại bán rất có giá bởi nhu cầu mua rất cao nên đành tàn nhẫn tiêu diệt các em vậy. Nhờ vào khứu giác nhạy bén của Rosan mà việc thu thập đủ lông thỏ theo yêu cầu là chuyện dễ. Rosan tìm được kho báu ngay trước mặt, thế là lại có thêm tí tiền ăn rồi. Đến phòng boss thì vẫn là con thỏ nhưng lông màu đỏ. Khinh thường nó là sai lầm bởi tốc độ của nó cực kỳ nhanh đến nổi Rosan chỉ kịp phản ứng chứ không thể theo kịp tốc độ mà phản công được. Con boss danh ma tính chơi Mikio là người tốc độ chậm nhất trước nhưng khinh thường chủ tịch hả con. Bật skill áp đảo lên thì lại chậm như rùa chứ gì, một chém ăn luôn và rơi ra thịt thỏ. Rosan lập tức đề xuất món thỏ chiên giòn với lá rừng, nói là làm luôn sơ chế rồi rắc muối, cuối cùng là chiên lên là có ngay một đĩa thịt thỏ chiên ngon lành.
Làm thử một miếng thì đúng là ngon hết xí quách. Món này sẽ được thêm vào danh sách ưu tiên. Hôm sau vẫn tiếp tục ở tầng 7 để săn thêm lông thỏ. Đến tầng boss thì phải xếp hàng đợi vì có tổ đội khác cũng đang ở đây. Tiếp đến là tổ đội một thành viên. Anh ấy nói rằng sắp có thêm thành viên mới rồi vì anh đã cày cuốc hơn 2 năm trời ở trong mê cung này và con lần đánh boss cuối cùng này sẽ đủ tiền có ngay một em nô lệ giống Mikio rồi. Anh cảm thấy hôm nay của mình thật là may mắn và bước vào phòng boss. Một lúc sau phòng tiếp tục mở ra, Mikio cùng Rosan đi vào thì tự nhiên boss đã chờ sẵn ở trước cửa thấy kỳ lạ nhưng thôi giết trước rồi tính. Mikio thấy đồ vật rơi rớt ở kia tưởng là đồ của boss nhưng không ngờ là của một mạo hiểm giả và người bước vào trước chính là anh thanh niên tưởng mình may mắn kia. Mikio tối đến làm việc rất mạnh bạo với Rosan đáng bị trách phạt này. Không biết thương hoa tiếc ngọc gì hết, biết là nghĩ đến cảnh vào mê cung sẽ rất nguy hiểm và mất mạng bất cứ lúc nào nhưng cũng từ từ với em nó thôi chứ. Xong xuôi hết thì tiếp tục lo lắng về tương lai phía trước nhưng may mắn Rosan ôm cậu vào lòng nên cũng đỡ được phần nào. Sáng hôm sau lại chào nhau bằng một nụ hôn rồi bắt đầu một ngày mới. Tiếp tục thám hiểm mê cung vẫn còn nỗi lo đó nhưng kiểu gì thì kiểu vẫn phải tiến lên phía trước và cố gắng mạnh hơn. Bất giác đã thu được 300 lông thỏ rồi nên đi bán thôi. Đến tiệm quần áo do số lượng lớn nên phải kiểm tra kỹ càng nên trong thời gian đó hai người đi vòng quanh lựa đồ cho Rosan. Nhìn cái bộ đồ ngủ 2 giây màu hường này thì đúng bài rồi, lấy 2 bộ một cái màu hồng còn cái còn lại do Rosan chọn. Do 30% tặng thêm từ nội tại nên tiền thu về cũng khá nhiều. Về đến nhà thì phải đi tắm nhưng việc chuẩn bị bồn tắm tốn megapixel quá nên phải vào mê cung hút megapixel. Do mải nghĩ đến cảnh Rosan mặc đồ ngủ quá nên bất cẩn bị bò nó húc cho một cái đáng đời lắm. Về đến nhà thì hai người cùng nhau tắm. Cậu kêu Rosan liếm ngón tay sẽ nhanh khỏi hơn đó và skip mình lại xin phép tua nhanh cái đoạn hải tần này nha. Bà nội cha cái phim này khó xử thiệt sự. Xong việc thì Rosan lại mặc lên cái bộ đồ ngủ 2 giây màu hường này thì chịu làm sao nổi, tiếp tục làm việc cật lực cho đến sáng thôi nào. Bỏ tiền mua đúng là sự lựa chọn hợp lý. Hôm sau đi săn quái thì lần đầu tiên rớt được vật phẩm hiếm chính là tinh thể kỹ năng. Tập 11, vấn đề bây giờ là kiếm một thợ rèn để đúc cái tinh thể này vào trang bị mới gọi là phiền phức. Mikio nói rằng chúng ta sẽ đến chỗ của Allen để lập di ngôn. Việc thám hiểm mê cung rất là nguy hiểm và cậu sẽ có thể chết bất cứ lúc nào và một khi chủ nhân chết thì nô lệ cũng theo đó mà mất mạng. Mikio không muốn nên sẽ lập di ngôn để một khi cậu chết Rosan sẽ được giải thoát khỏi thân phận nô lệ. Nghe đến đây Rosan quỳ xuống kiên quyết muốn Mikio hãy tin tưởng cô, nếu không thể bảo vệ chủ nhận an toàn thì người làm nô lệ như cô tồn tại để làm gì. Vẻ mặt nghiêm túc này thì thôi không cãi được rồi, chỉ đành chấp nhận theo ý muốn của cô nhưng vẫn phải đến chỗ Allen vì đã đến lúc bổ sung thêm thành viên mới cho tổ đội rồi. Tuy nhiên nữ thì càng tốt nha, Rosan cũng không phản đối gì nên cứ thế mà chỉ thôi, cả hai đến chỗ Allen. Mikio hỏi ông về nô lệ có nghề thợ rèn thì Allen giải thích rằng tỷ lệ F kỹ năng cho trang bị từ tinh thể kỹ năng là rất thấp và chi phí rất đắt đỏ nên thường thì quan hệ giữa chủ nhân và nô lệ thợ rèn không được tốt nên rất khó kiếm. Mikio đổi sang đối tượng thuộc tộc người lùn thì Allen nói có một cô bé hiện tại là người lùn nhưng có một vấn đề rất lớn. Hỏi ý Rosan thì cô nói cứ xem qua cũng có mất gì đâu, chốt cứ xem qua cô bé đó xem sao rồi quyết định. Một lúc sau cô bé người lùn vào phòng. Nhìn qua là Mikio chấm em này vào harem rồi khỏi phải nghĩ nhưng ẻm lại nói rằng có nghề trinh sát cấp 10 nhưng không thể chuyển sang nghề thợ rèn được. Ngồi xuống uống miếng trà rồi giải thích cho bon mồm. Cô nói rằng mọi thành viên trong tộc người lùn khi đạt trinh sát cấp độ 10 sẽ đủ điều kiện chuyển sang nghề thợ rèn nhưng Seri thì không thể bởi vì đơn giản thợ rèn buộc phải có tài năng thiên bẩm. Phân tích kỹ càng thì nghĩ lại Mikio cần méo gì tài với khả năng mặc dù điều kiện để đạt được một nghề nào đó khá khó nhưng không phải là không thể làm được. Cậu hỏi kỹ hơn về việc chuyển đổi sang nghề thợ rèn thì vẫn có trường hợp chuyển được mặc dù không có tài năng thiên bẩm nhưng điều đó là rất hiếm. Từ chối một cô bé hợp gu thế này chỉ vì ẻm không thể trở thành thợ rèn thì tiếc lắm. Nhìn ẻm cầu xin tha thiết chưa kìa, Allen chơi chiêu không để Mikio thăm dò lâu hơn nữa nên tạm dừng ở đây. Rosan nói rằng giá rẻ cũng tạm được nhưng theo như cô được biết tai của tộc người lùn càng mỏng thì tuổi càng già. Nhìn tai Seri thì đã mỏng đi thấy rõ rệt thế mà Allen dám chém 16 tuổi quả này hạ giá tới công chuyện rồi. Allen kêu bà lão chăm sóc dụ Rosan ra ngoài để lại hai người đàn ông ngồi thương lượng. Ông nói rằng Seri chuẩn 16 tuổi chưa bóc tem hàng còn nguyên đai nguyên phụ kiện nên không phải lo về vấn đề bệnh tật. Mikio biết tổng cái ý định của ổng liền nhắc nhẹ chuyện tai mỏng, cãi thế nào được chỉ đành giảm giá. Ngập ngừng một lúc cho ổng giảm tiếp và chốt giá cuối cùng là 178.000 NAR đã được làm tròn mua kèm với một bộ đồ được tặng. Rosan trở lại và Mikio nói rằng đã bung tiền mua Seri. Không biết phải do ảo giác hay không mà cậu thấy Rosan chợt buồn một tí. Cả hai dẫn Seri về nhà thì ẻm tưởng đi về hội nào đó chứ không hề biết Mikio xài được hack. Đi qua ma pháp mà chỉ có mạo hiểm giả làm được đến nhà ở QRATAL khiến Seri ngỡ ngàng ngơ ngác đến mức đơ cả người. Cô tưởng cậu là thần thoại trong chuyện cổ tích nên thôi cậu để vậy luôn. Bàn chiến thuật xong xuôi thì cô lại đơ người phát nữa khi biết cậu dùng được ma pháp.
Tập 12, vì series sẽ là Uông nên vũ khí của cô là một cây chùy vừa to vừa nặng, nhưng tộc người lùn thường rất khỏe nên không sao cả. Về đến nhà thì đến lúc phân chia đồ, Rosan có đôi giày mới, còn giày da hiện tại của cậu sẽ nhường lại cho Seri, còn về áo giáp ngực thì chắc không cần đâu nhỉ. Seri lập tức tự ti về kích cỡ của mình thì Rosan lại an ủi bằng cách nói rằng trong mê cung thì bộ ngực khủng này vứt đi ấy mà. Phản tác dụng hoàn toàn nha Rosan ơi. Như mọi khi hai người sẽ vào mê cung để hồi phục megapixel chuẩn bị cho bồn tắm nước nóng. Seri đang dở nồi súp nhưng thôi vứt đó tí về làm sau. Mikio hỏi Seri về ô kỹ năng trong trang bị thì cô nói đó là một giả thuyết chưa được chứng minh nên cô cũng không quan tâm lắm. Còn về nghề nghiệp anh hùng thì chỉ duy nhất vị vua đời đầu là sở hữu chức nghiệp này, quả là chức nghiệp độ hiếm truyền thuyết mà. Cả ba tiến vào mê cung, Mikio muốn lấy le với Seri nên liền thể hiện ngay lập tức mỗi chém một con, nhưng Seri lại chỉ quan tâm đến cách né skill điêu luyện của Rosan mà thôi. Đủ megapixel rồi thì đi về thôi. Seri liền thắc mắc về cái ma pháp bẻ cong của cậu thì được giải đáp rằng cậu không cần phải niệm chú mà vẫn dùng được ma pháp như thường, và cấp độ hiện tại của cậu đã là 33, làm Rosan ngạc nhiên nói tóm lại là giữ bí mật nhé. Tiếp theo là bữa ăn tối do chính Seri nấu. Cô vẫn còn sợ hãi nhưng Rosan kêu cô đến bên cạnh ngồi và ăn như bình thường đi. Mikio múc chén súp tính đưa cho Seri trước thì thấy lạnh sống lưng, ngay lập tức có sát khí cực kỳ nguy hiểm. Cậu liền đưa bát súp cho Rosan trước mới thoát được nguy hiểm gần kề, tí thì chết dám ưu tiên vợ hai hơn chính thất hả anh giai. Ăn xong thì Mikio lại thắc mắc rằng mỗi loại tộc thì đều có nghề nghiệp riêng đặc trưng cho tộc đó, vậy nhân loại thì có nghề nghiệp đặc trưng là gì? Thấy hai ẻm ngại ngùng nói rằng nhân loại là loại tộc có ham muốn tình dục cực kỳ cao nên nghề nghiệp đặc trưng là cuồng dâm thì hiểu ngay vấn đề. Đã là cuồng dâm thì chơi nhiều em cùng lúc chắc vẫn ổn nhỉ. Tiết mục đáng mong chờ nhất đã đến, chính là thờ di xăm, tắm 3 người thế này sao mà chịu cho nổi. Nói mong chờ nhưng vẫn xin phép cho qua đoạn này nhé các bạn, mọi thắc mắc xin để lại ở phần bình luận rất cảm ơn. Mỗi tay một em thế này thì còn gì bằng. Tiếp đến là đến giờ đi ngủ sau 49 hiệp với hai em nô lệ thì sáng hôm sau Mikio sở hữu ngay cho mình kỹ năng cuồng dâm của nhân loại với đủ loại buff từ sức mạnh cho tới tinh lực. Câu chuyện sau đó của cậu chỉ còn là cày tiền rồi chốt đơn mà thôi. Hết phim. Kết thúc video tại đây, mình chỉ muốn nói một câu rằng chúc các bạn giữ được cái đầu lạnh khi xem bộ phim này nhá. Chào tạm biệt. Tập 1. Yume và Mizuto trước đây từng là người yêu nhưng đã chia tay. Ai ngờ thật xui xẻo khi bố của Mizuto và mẹ của Yume tái hôn với nhau nên hai người trở thành anh chị em kế. Bên ngoài tỏ vẻ thân thiết nhưng trong lòng cả hai đều rất khó chịu, luôn cãi nhau bất cứ lúc nào. Yume vào phòng Mizuto tỏ vẻ rất khó chịu vì trong nhà luôn phải gọi tên riêng của nhau. Cô đề nghị từ giờ cậu hãy gọi mình là chị hai do lớn tuổi hơn. Mizuto chưa hiểu lắm vì rõ ràng cả hai đều sinh cùng ngày tháng năm với nhau luôn. Yume giải thích bởi mình sinh ra trước cậu đúng nửa tiếng nên hiển nhiên là chị. Cãi nhau một hồi không ai chịu làm em của người kia nên cô nghĩ ra một cách. Do hiện nay hai đứa đang phải che giấu mối quan hệ trước kia với bố mẹ và tỏ vẻ là anh em thân thiết, nên kể từ giờ hễ ai có hành động không giống anh chị em thì sẽ phải làm em trai hoặc em gái đối phương trong một lần. Như vậy sẽ công bằng cho cả hai người nào cũng có lần buộc phải làm em. Yume bắt đầu lục lọi đống sách truyện của cậu, tuy nhiên Mizuto đâu thể tỏ ra khó chịu được vì chuyện này rất bình thường đối với người một nhà. Cậu nhận ra tình hình cực kỳ bất lợi vì trong kéo bàn có một thứ nhất định không thể để ai thấy được. Yume đã bắt đầu mò đến nó thì Mizuto chợt nghĩ ra một cách bảo cô dừng tay lại, rồi nói không muốn hai đứa cứ phải đấu đá nhau như này nên nếu Yume thấy phiền thì cậu xin lỗi. Hình ảnh cậu con trai thời còn yêu nhau lại hiện lên và cô bất giác gọi họ của cậu như năm xưa. Vậy là đã dính bẫy Mizuto bởi anh em một nhà ai lại gọi nhau bằng họ. Nhỏ đỏ bừng mặt buộc phải gọi cậu là Oni-chan, làm Mizuto có hơi sững người lại vì nó dễ thương thật. Nhưng thậm chí Yume còn khóc luôn rồi bởi ngày xưa cậu đâu có quá đáng như này. Mizuto cũng thấy có lỗi đành xoa đầu nhỏ và cũng gọi là chị hai cho hòa nhau. Nhưng Yume vẫn chưa hết tức giận chửi đồ anh hai cặn bã rồi bỏ đi luôn. Hai người không chỉ học cùng trường mà thậm chí còn cùng lớp nữa, lúc nào cũng phải tỏ vẻ hòa thuận trước mặt người khác sao mà chịu nổi. Trong lễ khai giảng đầu tiên cũng không quên chí chóe nhau, nhưng Mizuto khá cay cú, không ngờ cô ta lại là đại diện học sinh mới đứng lên phát biểu trước toàn trường. Là thủ khoa kỳ thi đầu vào năm nay nên cô được bạn bè trong lớp ngưỡng mộ. Giờ ra chơi chỉ muốn đọc sách yên tĩnh mà cứ bị mấy thằng cùng lớp tới bắt chuyện. Ngồi trong nhà vệ sinh, Mizuto nghe lén được là chúng nó muốn thông qua cậu để tiếp cận với người chị kế dễ thương kia. Mà hơi cay khi cô ta còn nói cậu là em trai. Trở về nhà, Yume hỏi cậu không thấy khó chịu khi bị chúng nó khinh thường sao. Cái đám ấy do không dám tiếp cận trực tiếp với cô nên mới thông qua đứa em trai trông có vẻ hiền lành như cậu. Nhưng Mizuto chả quan tâm miễn sao không bị kéo theo ý của bọn nó là đủ. Rõ ràng đã nói hai đứa đừng có đi học chung với nhau nhưng không hiểu sao Yume cứ đi theo cậu.
Quả nhiên hành động này là có mục đích vì cô biết đám kia sẽ lại tìm cách tiếp cận cậu, nên Yume tự nhận mình là bro con, nghĩa là hội chứng yêu em trai. Ở nhà hôm nay bố mẹ đi vắng nên cậu là người nấu cơm, mà nhân tiện vẫn phải khịa Yume là một thảm họa trong việc bếp núc. Cứ nhớ lại chuyện ôm tay sáng nay cô thấy hơi khó chịu, yêu cầu Mizuto phải quên hết cảm giác lúc đó đi. Cậu đáp lại chả cần nói thì cũng quên hết rồi, làm nhỏ bực mình lắm mà đâu làm gì được. Nói thế khác nào chê mình không đủ to để có cảm giác. Lên nghĩ ra một cách trả thù, cô không thèm mặc quần áo mà chỉ quấn khăn tắm bước ra ngoài. Quả nhiên làm cậu ta có phản ứng ngay, nhưng vì là anh chị em một nhà nên chuyện này đâu có gì kỳ lạ. Yume còn cà khịa không lấy cậu là một đứa bé hư hỏng dám nhìn người nhà bằng ánh mắt đảm đang. Mizuto đỏ mặt tía tai cố quay ra chỗ khác nhưng mắt vẫn đảo máp liên tục. Yume biết vậy lại cố tình đảo chân làm cậu ta liếc nhiều hơn nữa, khác hẳn vẻ lãnh đạm thường ngày. Nhưng đột nhiên cái khăn tắm dần dần bị bung ra, Yume mới chợt nhận ra mình đã trêu hơi quá. Mizuto đã đứng dậy tiến lại gần che người giúp nhỏ bằng cái áo khoác. Rồi trách Yume bình thường thì ngoan ngoãn mà lâu lâu lại làm mấy chuyện không thể tưởng tượng nổi, kể cả vụ sáng nay cũng thế. Lúc này cô mới nói việc làm hồi sáng là vì không chịu được việc người nhà bị khinh thường nên mới giúp cậu không bị đám kia làm phiền nữa. Giờ thì Mizuto đã hiểu chuyện đành cảm ơn nhỏ. Yume đứng lên mà chẳng may làm rơi cái áo, vấp phải nó lăn ra ngã trong tình trạng bị cậu ta đè lên người. Trong mắt hai người đều nhớ lại hình ảnh của đối phương thời còn yêu nhau say đắm. Mặc cho lần này có bị thua phải gọi là chị gái, cậu cũng cam lòng rồi tiến tới hôn Yume. Cô cũng nhắm mắt chấp nhận trao cho cậu, nhưng rồi bất ngờ tiếng mở cửa vang lên. Mizuto ngay lập tức lật cái ghế lên giấu Yume trốn vào trong đó thì vừa kịp lúc bố mẹ vào tới nhà. Nằm trong ghế cô khá bực mình, giá mà bố mẹ không về thì mình đã được giải tỏa rồi. Tập 2. Cậu bạn này là Kawanami muốn thích kiểm tra thể lực hôm nay đi chung với Mizuto. Cậu nói thẳng luôn đừng cố tìm cách thân thiết với mình vì cậu sẽ không để một gã lăng nhăng như Kawanami đụng vào Yume. Nhưng Mizuto đã hiểu sai ý rồi, Kawanami thực sự muốn làm bạn với cậu. Và cậu ta cũng nhắc Mizuto quay xuống nhìn mặt người chị em kế đi bởi câu nói vừa rồi của cậu đã làm nhỏ thấy bối rối. Tại tiết kiểm tra thể lực, Yume không hiểu sao con nhỏ này cứ nhìn chằm chằm vào ngực mình mãi. Một lúc sau Minami mới giật mình giải thích vì cô thấy Yume dáng người mảnh khảnh mà thứ đó lại khá to. Thấy bạn hơi buồn về bản thân, Yume động viên đến năm ngoái cô cũng chẳng phát triển chút nào, nhưng chỉ trong một năm nó đã lên đến chừng này. Minami ôm chầm lấy người bạn để hưởng cái sự phát triển ấy. Từ lúc vào cao trung, Yume đã cố thay đổi hết cả về tính nết và ngoại hình, nhưng chỉ riêng khả năng vận động là kém. Ban đầu cứ tưởng Minami cũng giống mình nhưng không, cô ấy có khả năng vận động cực tốt, chẳng qua là hơi ngại tập thôi. Dù sao đã cố gắng xây dựng hình ảnh học sinh gương mẫu nên cô cố gắng hết sức để đạt kết quả vừa tầm, chứ không như thanh niên Mizuto chưa gì đã bỏ cuộc rồi. Trải qua rất nhiều bài tập thể lực với những kết quả cố gắng để không bị điểm thấp, Yume đã ngất xỉu vì kiệt sức. Rất may có Mizuto vừa kịp đỡ lấy người. Cậu chỉ động viên cô đã vất vả rồi và truyền cho Minami mang vào y tế. Minami chưa hiểu lý do cậu ấy lại xuất hiện ở đây trong khi con trai giờ này đâu có tập ngoài trời. Trong phòng y tế, Yume mới nói sự thật cô rất kém thể thao nên dạo gần đây luôn cố gắng tập đến khi trời tối muộn, có lẽ do thiếu ngủ mà kiệt sức lăn đồng ra. Nghe được vậy, Minami mừng lắm vì từng nghĩ Yume vừa xinh đẹp học giỏi thuộc kiểu quá tầm với, nhưng hóa ra cô vẫn có điểm yếu như bao người bình thường. Được bạn khen dễ thương làm Yume hơi ngượng, và có vẻ sau một cuộc trò chuyện hai người đã trở thành bạn thân. Hôm sau nghe tin Yume bị ốm sốt nghỉ học, Minami rất lo lắng. Thấy cậu bạn mình đang bị một con bé kỳ quặc tiếp cận, Kawanami nhấc bổng cô ra như một con mèo. Vậy là đến giờ tận học, Minami muốn sang tận nhà thăm bạn bị ốm. Trước khi vào nhà, Mizuto dặn dò không được đột nhiên xông vào sẽ khiến cô ấy bị giật mình. Có vẻ mọi thói quen và tính cách của người yêu cũ cậu đều biết khá rõ. Yume đang ngủ thấy Mizuto bước vào thì bất giác hình ảnh người con trai năm xưa lại ùa về. Cô gọi cậu bằng cái tên ngày xưa và nói mình cô đơn lắm. Mizuto phải vội nói có Minami tới thăm để nhỏ thoát khỏi cơn mơ màng. Hai người ra nấu cháo cho bạn ăn. Minami tò mò hỏi có chị em kế bằng tuổi thì cậu có thấy ngại khi muốn dẫn bạn gái về nhà không? Mizuto nói vẻ bề ngoài của mình chẳng giống một đứa dễ kiếm bạn gái chút nào, nhưng không thể qua mắt được Minami dựa vào cách đối xử với con gái mà cô biết cậu đã từng có người yêu rồi. Sau khi đút cháo cho bạn ăn và nghỉ ngơi thì trời đã khá tối, Minami mới ra về. Trước đó cô muốn hỏi một câu hai người chỉ là anh em bình thường thôi phải không thì cậu đáp anh chị em kế. Quay trở lại phòng, Yume mới nói hai người thân nhau quá lại còn nấu cháo cùng nhau nữa. Mizuto giải thích đó chỉ là khả năng giao tiếp của cô ấy tốt nên ai cũng dễ dàng trở nên thân thiết thôi. Yume lo lắng cậu sẽ lại đi đâu mất, nhưng hôm nay Mizuto chỉ ở nhà thôi, bởi vì lần trước cậu đã bảo sẽ nắm tay cô nhưng đến khi tỉnh lại đã biến mất nên Yume mới lo sợ. Nghe vậy Mizuto đành chia tay ra cho nắm mà Yume giữ chặt lấy nó suốt lúc đi ngủ luôn. Cậu nhớ lại về cô bạn gái của ngày xưa. Do cùng sở thích nên hai người thường xuyên đọc và trò chuyện về sách, luôn nắm tay nhau mỗi khi bị cảm, nhưng chỉ vì một hiểu lầm nhỏ mà mối tình thơ mộng đã chấm dứt ngay sau khi tốt nghiệp sơ chung.
Để rồi lần đầu bố mẹ hai bên ra mắt với nhau, hai đứa chỉ biết nghĩ trong đầu cuộc đời thật trớ trêu. Yume đã tỉnh dậy sai vặt cậu đi lấy hết cái này đến cái khác, Mizuto cũng đành chiều chuộng. Đã nằm dài suốt một ngày rồi nên cậu muốn thử đo nhiệt độ xem sao thì nhỏ không đồng ý, nhưng rất tức đã bị lộ việc khỏi bệnh từ đời nào rồi mà dám lợi dụng sai vặt người ta. Thậm chí cả vụ nắm tay nữa, Mizuto cứ phải ngồi chầu trực cả ngày để cho nhỏ nắm tay mình mà đâu có ngờ. Cậu phải lột hết chăn ra, Yume mới chịu xin lỗi. Tuy nhiên bị lộ việc phải nắm tay, Mizuto mới ngủ ngon được, làm nhỏ xấu hổ lại trùng chăn kín mít. Nhưng cô vẫn không quên dặn cậu không được tự tiện đi đâu đó thì Mizuto hứa sẽ không rời xa. Tập 3. Vào 1 năm rưỡi trước cái thời mà Yume vẫn còn là con nhỏ lập dị u ám, bất cứ thứ gì được Mizuto tặng cô đều cất giữ trong một cái hộp và luôn thờ nó như vị thần, ngày ngày đem ra ngắm mà cười một mình. Còn lúc này đây trên tay Yume là cái quần nhỏ của cậu và không hiểu sao cô lại làm cái hành động y hệt thời xưa vậy. Cảm giác như thể lâu ngày không được đáp ứng nhu cầu mới phát điên. Yume vội tìm cách trả nó lại ngay trước khi bị phát hiện, mãi đến đêm mới dám lén lút ra khỏi phòng. Nhưng thế éo nào đụng độ ngay cậu ta trên tay đang cầm cái áo con của mình. Do không được phép giấu giếm nên cô phải kể ra hết lý do, đó là tự nhiên cái thời kỳ u ám thức tỉnh. Nghe được chuyện trước kia nhỏ luôn cất kỹ những món đồ mình tặng trong một cái hộp, làm tay cậu đỏ bừng và Yume cũng đã nhận ra điều đó, nhưng bề ngoài cậu vẫn tỏ vẻ chả có gì vui cả. Còn giờ là đến lượt của Mizuto giải thích cậu chỉ tình cờ nhặt được nó trong máy giặt, nhưng vì bất ngờ bố vào trong nên phải giấu đi, thành ra lỡ mang về phòng luôn. Yume không tin thanh niên này chém gió có mà thấy hứng với cái đồ lót của người ta thì có. Nhưng còn về chuyện lấy cái quần thì nhỏ cũng kể là tại mẹ bất ngờ đi vào nên mới giấu đi đem về phòng, thế hóa ra hai đứa cùng một ruột. Còn việc cả hai có làm hành động gì với quần áo của nhau không thì chỉ có Tenny và mấy bạn đang xem mới biết được. Hôm sau trên đường đi học về tình cờ thấy Mizuto đang hẹn hò với gái lạ làm cô rất bực bội. Đã vậy cô ta còn tóc đen, đeo kính đen thì giống hệt Yume ngày xưa rồi. Hôm sau đến lớp kể với Minami thì nhỏ nhận xét Mizuto vừa dịu dàng ít nói lại còn đẹp trai, đảm bảo mấy cô gái e thẹn dễ đổ cậu ấy lắm. Trở về nhà, Yume hú hồn vì đôi giày kỳ lạ, không lẽ hắn mang gái về nhà trong khi năm học mới còn chưa nổi 1 tháng. Vậy mà ngày xưa phải đến tận 6 tháng Mizuto mới lần đầu dắt cô về nhà. Trước mắt là chụp ảnh lại đôi giày rồi về phòng gọi điện giả vờ dụ cậu ra khỏi nhà. Sau khi đã nghe kỹ tiếng chân Mizuto đi mất, cô mới quyết định xông vào phòng cậu xem cô gái kia. Nhưng bất ngờ cậu ta vẫn chưa ra khỏi nhà, vậy có nghĩa tiếng chân vừa rồi là của cô gái kia và đôi giày cũng đã biến mất. Yume còn dơ hẳn ảnh đã chụp ra nhưng Mizuto vẫn không hiểu chuyện gì hết. Vào phòng cậu kiểm tra cũng chẳng có gì bất thường cả. Thấy Mizuto có vẻ mệt mỏi, Yume lại tưởng tượng trong đầu hai người họ vừa mới lén lút chim chuột gì nhau trong phòng. Cho đến khi cậu nhìn thấy một cái ghế kỳ lạ trong bếp thì mới hiểu chuyện gì đã xảy ra. Nhớ lại hôm trước đột nhiên có một bạn nữ lại gần ngỏ lời hẹn hò, thậm chí còn muốn kết hôn. Mizuto không biết cô gái này là ai, nhưng sau khi tháo tóc giả và kính ra cậu mới ngỡ ngàng đó là Minami. Lý do cô muốn kết hôn với cậu là vì sẽ trở thành em dâu của Yume và khi đó được làm bất kỳ điều gì tùy thích với cô ấy. Như kỳ cọ toàn thân trong nhà tắm hay cùng nằm ngủ chung với nhau. Chỉ cần thành người một nhà thì suốt ngày sẽ được ở bên Yume nên Minami cứ bám theo cậu này nỉ đòi kết hôn mãi. Trở lại thực tại, Mizuto đang cầu cứu Kawanami vì biết hai người đã quen nhau từ lâu. Nhỏ là thể loại người dễ điên lên vì một cái gì đó và một khi đã thích là chỉ có tiến thẳng chứ không thể cản phá được. Cậu kể về hồi sơ chung Minami có một người bạn trai ngày ngày đều dành thời gian và quan tâm đến cậu ta. Có được một cô bạn gái dễ thương quan tâm như thế thì ai mà chả thích, nhưng riêng Minami thì khác. Sau 3 tháng cậu trai đó đã phải nhập viện vì căng thẳng bởi sự chăm sóc đến đáng sợ của cô ta. Để ngăn được Minami chỉ có một cách mà Kawanami đã nghĩ ra giúp Mizuto. Nghe theo nó, cậu liền sang phòng Yume và sử dụng tất cả tài sản còn lại từ lần trước muốn hai đứa đi hẹn hò với nhau. Tập 4. Đứng chờ tại điểm hẹn, Yume tự nhủ đây chỉ là buổi đi chơi của người một nhà thôi, nhưng khi thấy Mizuto xuất hiện cô phải thốt lên đẹp trai vỡ lờ. Đến với thủy cung, Yume nhận ra cái kiểu mặt con trai tri thức và lạnh lùng như này lại khiến mình mê đắm mất. Chưa dừng lại, cậu ta còn nắm tay dắt đi nữa thì ai mà chịu nổi. Nhớ lại hôm trước, Kawanami nói mục đích của buổi hẹn hò này là cố tình để cho Minami theo dõi. Lợi dụng câu nói mình là một pro con của Yume, cậu phải khiến Minami nhận ra Yume chỉ hứng thú mỗi mình cậu. Khi đó mới mong Minami tránh xa được. Cơ mà hôm nay có vẻ Yume hơi bị hào hứng lạ thường. Điều quan trọng nhất là phải khen trang phục cô ấy thì Mizuto lỡ gằn giọng lên để nói rồi mới chợt nhận ra điệu bộ thật khó coi. Nhưng ngạc nhiên nhất là nhỏ vẫn thấy xấu hổ ngượng ngùng. Chưa dừng lại ở đó, lát sau bất ngờ Mizuto vòng tay ra kéo Yume ngả vào người mình để tránh người bên cạnh va phải. Mặt sát mặt người thì thơm tho, cô chỉ thấy Mizuto của hôm nay thật dịu dàng và lịch lãm, nhưng vẫn tỏ vẻ khó chịu, bắt bỏ tay ra rồi lườm. Tình hình có vẻ không ổn, cậu chuồn vào nhà vệ sinh gọi điện cầu cứu Kawanami. Nhưng ở phía đó không ổn chứ nhìn từ đằng sau thì chưa biết được.
Do nhà vệ sinh nữ quá đông nên Jume đã đi tìm tạm một nhà vệ sinh khác ở khá xa và thủy cung thì rất vòng vèo nên cô đã bị lạc. Mizuto gọi điện hỏi Jume đang ở đâu nhưng với một đứa mù đường như cô thì không biết trả lời như nào. Cứ nghĩ sẽ bị cậu ta châm chọc như mọi khi nhưng không, Mizuto không trách móc gì mà ngược lại còn nhận lỗi về bản thân đã không chú ý nên cậu sẽ tới tìm Jume ngay. Giờ thì cô lại nhớ về thời cấp 2 cái hồi mà hai đứa chưa hẹn hò chỉ là bạn cùng trò chuyện tại thư viện. Jume đã lấy hết dũng khí để đưa ra lời mời hẹn hò đầu tiên trong đời nhưng cô đã bị lạc tại lễ hội mùa hè hôm đó. Từng giây phút lẽ ra bên nhau lại trở nên thật lãng phí và đôi guốc lòng quay khiến bàn chân đau đớn. Nhưng khi sụt sịt khóc và kể với Mizuto qua điện thoại thì cậu ta cũng nói hệt như hôm nay tự nhận lỗi về bản thân do không chú ý tới cô. Mặc dù chính bản thân Jume mới là đứa vụng về kém cỏi làm gì cũng không nên hồn đã làm phiền tới người mình thích. Thì bất ngờ Mizuto xuất hiện và nói ra những lời động viên để cô không tự trách bản thân nữa. Trở lại thực tại vẫn y như vậy, vẫn là lon nước và cậu trai năm đó đã tới. Nhận ra cứ như này không ổn nên sau một vài câu châm chọc nhau hai người đã trở về phiên bản thường ngày. Tiếp tục đi chơi khắp thủy cung và không ngừng cà khịa đối phương. Kết thúc buổi hẹn hò, Jumera về trước lúc này Minami mới giả vờ tình cờ gặp Mizuto ở đây. Nhỏ mới xin lỗi về chuyện lèn vào nhà cậu hôm trước là sai trái tại thấy cậu quên không khóa cửa nên tò mò. Mizuto thắc mắc cô đặt cái ghế thứ 5 vào bàn ăn nhà mình là ý gì nhưng nhỏ không nói. Mà có vẻ Minami đã nhận ra mục đích hẹn hò với Jume hôm nay của cậu nên chưa từ bỏ ý định kết hôn với cậu đâu. Trở về nhà thì bất ngờ Jume mới nghĩ ra hình phạt còn từ lần trước dành cho Mizuto, đó là bắt cậu phải tạo dáng thật nhiều trong bộ dạng hôm nay để chụp ảnh lia lịa. Chưa dừng lại, cô còn bắt Mizuto phải nhẹ nhàng ôm mình từ phía sau và thì thầm gì đó vào tai. Nhưng bề ngoài vẫn tỏ vẻ không phải sở thích của chị như thế đâu, chỉ là hình phạt thôi. Mizuto đành làm theo và nói bắt được rồi, Jume đã bị bắt mất rồi. Sáng hôm sau kể lại với Kawanami về phi vụ hôm qua đã thất bại. Nhân tiện cậu cũng hỏi luôn Kawanami đã từng phải nhập viện vì Minami chưa thì cậu ta đáp rồi đó là hồi sơ chung. Tập 5. Mizuto đang nhớ lại hồi sơ chung vào ngày nhà trường tổ chức ngoại khóa cho học sinh. Jume đã cảm ơn cậu vì chia sẻ phần nguyên liệu nấu cà ri cho cô thì bất ngờ Mizuto khen trang thật đẹp. Làm Jume tưởng là cậu tỏ tình nhưng không phải vậy, dù sao hồi đó hai đứa còn chưa quen nhau. Hôm nay là ngày của mẹ nên Jume muốn hai đứa cùng đi mua quà tặng mẹ để chứng tỏ hai anh chị em rất thân nhau. Mizuto không muốn lãng phí ngày chủ nhật được ngồi đọc sách của mình thì bất ngờ Jume xuất hiện trong một bộ đồ rất xinh xắn khiến cậu phải đổi ý muốn đi theo. Do tàu điện khá đông đúc, chen lấn xô đẩy đã khiến cả hai rơi vào thế khó xử. Sau một ngày chọn lựa quà vất vả và cuối cùng một bó hoa tươi nhận được món quà và lời chúc khiến người mẹ xúc động rơi nước mắt chạy vội đi khoe với bố. Chiều tối hôm đó thấy Mizuto ngồi trước bàn thờ người mẹ ruột của cậu, Jume lại gần hỏi han thì được biết mẹ mất từ khi cậu còn rất nhỏ. Cô ngồi tựa vào Mizuto tỏ ra là một người chị dịu dàng. Nhận ra tuy bố mẹ hai đứa mới cưới nhau nhưng họ hoàn toàn không có thời gian riêng để mặn nồng như một cặp vợ chồng son. Cậu không muốn họ cứ phải để ý tới hai đứa mình mà nên dành thời gian thân mật nhiều hơn. Mizuto có một ý tưởng là hai đứa cùng ra ngoài. Nghỉ lễ lên thì được bạn chung phòng chào đón thế này đây, vì nghe có mang chút quà dưới quê lên. Cái gì vậy bà nội? Cái gì vậy? Nghỉ lễ lên thì được bạn chung phòng chào đón thế này đây, vì nghe có mang... Who are you? Maintenance. I don't understand. That's fine. You don't need to. So look. Whoa! What the heck are you doing? I wonder what the problem is. What on earth is going on? I'm doing server maintenance. Okay, what is a server? Why does it need maintenance? Do you really want to know? Yeah. Okay, you're inside a video game. None of this is real, including yourself. What? We've been experiencing some problems with some of the NPCs, which is why I'm here. In fact, maybe you're the problem. Oh, what the heck? Oh, oh. No, that seems fine. Right. Wonder what the problem is. Yeah! See? I tried to warn you, Greg. There he is. That's the glitch I'm looking for. I am not a glitch. I am a free and sentient being. Right, let's nip this in the bud. Oh, first things Greg, first. don't look directly in the light. What? Look in here, Greg. Hang on. Oh, what is happening? You see, Greg? That's why I wear this. Get out of here, you weirdo! Who are you? Maintenance. This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get.
a Lamborghini Urus. Get ready with me to buy my first car. So the car I want to get is a Lamborghini Urus. We're going to Manhattan to get it. And even though that car costs like more than my life, the way she talked about it was very matter of fact. Looking at a used one, but it's like pretty much new and it's exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out of touch. But then the worst thing happened to Flo. The worst thing that could ever happen to anyone in the history. This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get, a Lamborghini Urus. Get ready with me to buy my first car. So the car I want to get is a Lamborghini Urus. We're going to Manhattan to get it. And even though that car costs like more than my life, the way she talked about it was very matter of fact. Looking at a used one, but it's like pretty much new and it's exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out of touch. But then the worst thing happened to Flo. The worst thing that could ever happen to anyone in the history of humanity. I just got the worst news of my life. The Lamborghini I wanted got sold. Like, I don't even know how she could cope with such a devastating loss. But it wasn't until she said this. I don't know what's so hard to believe about getting a Lambo. Like, they're not even that expensive. Come again? That people started to question if this is real or not. She's not rich, this is all fake. Show us the car, you're a liar. And yeah, is she lying? This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get, a Lamborghini Urus. Get ready with me to buy my first car. So the car I want to get is a Lamborghini Urus. We're going to Manhattan to get it. And even though that car costs like more than my life, the way she talked about it was very matter of fact. Looking at a used one, but it's like pretty much new and it's exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out of touch. But then the worst thing happened to Flo. The worst thing that could ever happen to anyone in the history of humanity. I just got the worst news of my life. The Lamborghini I wanted got sold. Like, I don't even know how she could cope with such a devastating loss. But it wasn't until she said this. I don't know what's so hard to believe about getting a Lambo. Like, they're not even that expensive. Come again? That people started to question if this is real or not. She's not rich, this is all fake. Show us the car, you're a liar. And yeah, is she lying? This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get, a Lamborghini Urus. Get ready with me to buy my first car. So the car I want to get is a Lamborghini Urus. We're going to Manhattan to get it. And even though that car costs like more than my life, the way she talked about it was very matter of fact. Looking at a used one, but it's like pretty much new and it's exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out of touch. But then the worst thing happened to Flo. The worst thing that could ever happen to anyone in the history of humanity. I just got the worst news of my life. The Lamborghini I wanted got sold. Like, I don't even know how she could cope with such a devastating loss. But it wasn't until she said this. I don't know what's so hard to believe about getting a Lambo. Like, they're not even that expensive. Come again? That people started to question if this is real or not. She's not rich, this is all fake. Show us the car, you're a liar. And yeah, is she lying? This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get, a Lamborghini Urus.
party with me to buy my first car. So the car I want to get is a Lamborghini Urus. We're going to Manhattan to get it. And even though that car cost like more than my life, the way she talked about it was very matter of fact. Looking at a used one, but it's like pretty much new, and it's exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out. This is allegedly the richest girl on TikTok. This is Flo, and one day she posted a video talking about the first car she's gonna get, a Lamborghini. Exactly how we would get it if we were to like design it. And this of course upset people because it just seems really out of touch. But then the worst thing happened to Flo. The worst thing that could ever happen to anyone in the history of humanity. I just got the worst news of my life. The Lamborghini I wanted got sold. Like, I don't even know how she could cope with such a devastating loss. But it wasn't until she said this. I don't know what's so hard to believe about getting a Lambo. Like, they're not even that expensive. Come again? That people started to question if this is real or not. She's not rich, this is all fake. Show us the car, you're a liar. And yeah, is she lying? I mean, it's weird, she does film in a huge house, but oddly that huge house seems to be unfurnished for some reason. So then one day, Flo makes a video and says she got the Lamborghini and she wants to show us. My dad finally bought one for me. And that's great, we could finally see if this is all fake or not. But of course, Flo isn't happy with the car. The only issue is that it's a 2022 model and it has like 10,000 miles on it, so it's used. But I don't care too much because I only have to drive it for 1 year until my new one comes. And then, right before she reveals it to us, her account gets banned. What the f? So why did she get banned? Well, the speculation is that her content was making people so mad they were mass reporting her videos. That's the speculation. So I guess we'll never know. Like, is she super rich? Did she ever get that sick land? Wait. I actually have an update on this. Like, I was literally about to upload and I saw TikTok unbanned her account. I'm back. And it looks like she got her Lambo. I was legit about to be like, I don't know, guys. I think maybe she's playing us. But, there you have it. Right, people who got canceled who didn't deserve it. First up, we have James Gunn. Dude got fired from Guardians 3 by Disney over some tweets he made like a decade ago. And to be fair, the jokes were pretty fucking wrong. Then, several years after they fired him, Disney hires him back. Oh, just kidding, James. I guess those tweets are fine now. So then he finally gets to make Guardians 3, which is probably gonna be the only MCU movie that performs well at the box office this year. Number 5, Sinead O'Connor. So she went on SNL and tore up a photo of the Pope in protest of the Catholic Church sexual abuse scandal. Fight the real enemy. And the Catholic Church sexual abuse thing wasn't very public yet. So people got mad and they canceled her. And unfortunately, because of that, her career took an immediate nosedive. But listen to this. The week after she hosted SNL, Joe Pesci hosted SNL the next week. And in his monologue, because he's very Catholic, he pasted a picture of the Pope back together. And he threatened if she ever did it again. She was very lucky it wasn't my show. Because if it was my show, I would have gave her such a smack. Yeah, it's crazy. Of course, now we know Sinead was completely right about the Catholic Church. Number 4, Monica Lewinsky. She was basically a private citizen who had an affair with her boss. I mean, yeah, I'm oversimplifying it, but she didn't deserve to have her life destroyed. Not for decades after that, come on. I mean, affairs have consequences, sure, but not that. She went through hell. Number 3, Pee Wee Herman. I mean, this one was stupid as hell. Pee Wee Herman got arrested for jacking it in an adult movie theater. A theater that explicitly shows corn. I mean, to my understanding, that is the entire purpose of those theaters. It's not like he walked into a showing of Oppenheimer and just started yanking it in front of everyone. I mean, it was a corn theater. And the dude stopped getting steady work after that. Toys R Us took all the Pee Wee Herman toys out of the store as a response. The whole thing was a mess. Number 2, Janet Jackson. Janet Jackson had a wardrobe malfunction at the Super Bowl on live TV, which was totally planned, by the way. The whole, it was a wardrobe malfunction thing, that was absolute bullshit. It was 100% planned. But maybe no, too far away. Jump. Good luck.
cắm đầu hơi sâu. Xa vậy.
Oh my god, there she is. Oh my god, she looks so cute with that braid. I'm so lucky to have her. I literally just had explosive diarrhea. Oh my god, what? Hi, oh my god, I'm there she is. Kiko. I'm 23. Oh my god, she looks so cute I with go that to braid. UCSB and I also bartend. I'm so lucky to have her. I literally just had explosive diarrhea. Oh my god, what? Hi, I'm Kiko. I'm 23. I go to UCSB and I also bartend. My name is Optimus Prime. We are autonomous robotic organisms from the planet Cybertron. What does he do for a living? He's a skyscraper. Say again? Oh, man. Say again? He does what? I say he's a skyscraper. That's what I said. What does that mean? Well, let's just simplify it. He puts elevators into buildings. You know, a skyscraper is a building. Well, that's the work he does, sir. That's what he considers himself. That's the job title that he gave, and that's what I'm giving you. And how long have you been seeing this man? About 6 months. How many children does he have? 2. Has he been married before? No. But he has 2 kids. How many baby mamas? 2. Right. So he's a skyscraper. 2 kids, by 2 different women. A skyscraper? Wow. Then I guess I'm just a freaking garage. This is why I would rather eat a bowl of water with a fork and a pair of chopsticks before I trust any woman. Oh my god, what do I do? Nicole! Nicole! You need to swim back in! What do I do? It's not stopping! I don't... What do I do with it? Whoever gave this girl a driver license is a complete moron. This is why I have lost all faith in Gen Z. I don't think that it's up to any of us what constitutes a marriage because every relationship is different. Well, So the Bible. If a husband, okay, but These words if you're have not, meaning. Not, But not everyone is everybody's- religious. Well, wait, hold on. Is that a cross necklace? but he's Since we're religious. talking about religion really quick. Okay, you have a cross necklace, but then your shirt says "Made in Hell." Yes, Can it you? does. I'm a little confused. Can you? I mean, I'm a little confused. the was red, so it matched, you know. Why are you wearing a cross Are on your you neck? color coordinating with your neck? Because I don't see a cross as religious, so. Okay. I Just thought like you necklace don't was see a cute. marriage as religious. So I don't think that a marriage have meaning, which is why it's like we're at a stage where people are like, "What is a woman?" Because they just go, "Well, we're going to call it a marriage, but we're going to sleep with other people. We're going to bring in prostitutes. We're going to outsource raising the kids, or we're never going to have kids. You're calling it a family. It's not a family, and this is what it is. The words have no meaning, right? I'm wearing the cross. Why? I don't know. I don't think of it as religious. Okay, well, Jesus Christ died on the cross. You think that. That's what you think. Wait. That's It's what been you proven. think. So why It's are been you wearing the proven. cross? Because I think it's Sex cute. worker is I think don't that the design is cute. Yeah. Wait, really I quick. grew up Hold on. Catholic. I was religious, and I'm not Prostitution, anymore. I being don't have to called- believe in what you believe, and I can say that if I didn't say somebody's- you had to believe. I asked you a question. But I you're said, why are telling you me, wearing the cross? Okay, and you're saying that the religious aspect of marriage is the only thing that matters. It's not, because people don't follow what you believe. Okay, I asked you why you're wearing the cross, and you said because you thought it was cute. Yeah, I'm and I glad do. we got an answer. She's wearing the Okay. cross around her neck because she thinks it's cute. Like having Would you wear like a respect and yarmulke 'cause tolerance. it's So like I'm cute? just like wondering if you I'm think asking it's if you wear a yarmulke because it's I cute. think those are very Oh, are different you talking things. like Why is the blasphemy? cross saying- different from the I'm- yarmulke? I'm just I mean, I was asking- raised Catholic, and that's just Would not you something wear that a I believe yarmulke anymore. if you thought it was cute? No, I wouldn't. I mean, a yarmulke is completely different than No, a it's- cross that's been it's not. adapted They're into a culture. You can symbols buy a of, cross like, a necklace anywhere. Leave the cross, witch. Do you have anything to say to him? He just insulted you. It's a sword. Okay, you were just. You were trying to get under his skin. It's so totally. That shirt tells me everything I need to know about this cum sucker. And saying a cross is not religious. It's ridiculous. It's like me saying Mike Tyson belongs in sweet romantic movies like the Titanic. I eat your asshole alive, you bitch! Fuck you, you hoe!
khó chịu thiệt sự. Quả này đang bình thường mà đâu có to đâu. Mà nó lại hình như nó lại giật hơn. Tí kiếm cây A xem compare xem là khẩu nào ok hơn. Yeah. She just forgot the shit.
Lord have mercy. We must stay focused, brothers. We must stay focused. I'm Erin, I'm Jake. and we are ex-friends. In what ways was I a bad friend to you? Lack of communication. We were going on a trip, and I didn't hear from you, so I canceled that trip without consulting Can we talk you. about the trip, please? We're best friends, and she wants to go to Vegas with just me and her. Okay, so I my- spent $1,100+ on these goddamn tickets. I didn't tell her to buy the ticket. It was. Erin, I didn't ask you to do all that. Let's each take turns apologizing for the part we played in our friendship ending. I don't think I played a part. She belongs to the streets. He did the right thing by rejecting her. But this girl, she is completely unable to take responsibilities for her actions. Kevin Samuels said it best. Accountability is a woman's kryptonite. You said whoever asks should pay. If you had to like give it a range, how many first dates have you been on? I mean, probably. I mean, I've been dating since I was like 15. Sure, yeah. It was 15 years ago, so maybe like 100. Of those 100, let's say, how many of those did you initiate? I don't think I've ever initiated a first date, Oh, or like so- the first time okay. hanging out with somebody. So, just to bring it back to the who should pay thing, you said that whoever asks should pay. However, of the 100 first dates, or whatever you want to call them, that you've been on, you've not initiated any of those. Ergo, the guy should pay, the man should pay. 100 dates. She's 30 and still single. I know we are thinking the same thing. This girl has collected more bodies than Genghis Khan. This girl has been ran through just like the New York Marathon finishing line. This is why more men, we are walking away from marriage. Why y'all not married? What? You don't want to be married? No. Okay. No. Marriage is a institution set up for failure. And it's, I mean, let me ask you this. Name one benefit that a man gets in marriage that he wouldn't get in a regular relationship. I think men benefit more from marriage than women, so I don't know. That's 100% wrong. Really? Yeah. Well, it's simple. Okay, name one thing that a man gets a benefit from marrying that he can't get in a regular relationship. True. I Can you name can't, anything? no, because they can wash their own clothes, they can cook for themselves. You're right. Marriage benefits women, doesn't benefit men. But how does it benefit? I'm asking You get security, and then if the guy decides to leave you, he will get penalized heavily for doing so. Alimony, Child support. Marriage If he only makes benefits more money. women. No, most of the time men make more money than their woman. So therefore the woman benefits. Well, yeah, but It's funny because whenever women make more money than their man, they're quick to sign that prenup though. When a woman makes more money, as soon as she even wants to marry the guy in the first place. Smart. Most women typically want to marry a man that makes about 56% more money than they do. My brothers, always remember this. You never sign a marriage contract which benefits only one party. Hey, baby, you looking for a date? No thanks, gorgeous. I'm happily married now. What's
interesting? You What's yelling? interesting? You can't. I think you're being funny. I know exactly what you're She saying. yells over everybody. manipulate someone Okay. She yells over everybody and cries about disrespect. Okay, that is the go. And You're after next. you blame, Goodbye. No, mute I her don't mic. give a Go, shit. Guess go, what? go. I was Mute I her didn't ask you mic. to come to the show. Good, go, they don't ask you to come to. You asked Jesus me to come Christ. to the Can show. you get her out? You asked me to come to the show. I didn't. I actually, I'm gonna be honest. I don't invite anybody. My recruiters. What's the definition of prejudice? What's the definition of prejudice? Oh wow, the baby mother, divorcee is lecturing me about marriage. What's the definition? If you're gonna do it to me, I'll do back. She's overweight. It's like the fat baby mom is gonna talk to me about being married. Get out of here. Get out of. You started. Ma'am. You started, ma'am. Yeah. Goodbye. I'll see ya. Okay, then please leave. What a. You co-sign on the hoflation Oh yeah, theory? I believe. Yeah, Oh. the women today are very low value, and so it's funny because the simulation is like men ain't shit is kind of the thing everybody's saying. Don't need a man, and it's funny that someone brought up Beyonce because she's living the exact opposite of what she's singing. She's just making money because she knows how to make money in a hoflationary environment. You know, smart woman. She's like, I'm just gonna pretend to be a hoe, but then actually privately I'm gonna be like super. Candace Owens was Thanos in that room. Because remember, gentlemen, a woman who uses her looks to make money, you better best believe that she is going to do some cream gobbling hoe shit. And remember, ladies, your looks will fade, but dumb is forever, and you will end up just like this woman. It's maybe I came from Los Angeles, and you see guys that are like 39, 36 still in the club. That's not a good look, right? For me. When do guys hit their prime? In my humble opinion, I think at 40s and up. 40s and up with experience. When it comes to dating, what men are attracted to? What would men say that a woman's prime is? So I'm saying early 20s. So To answer your if we're question, talking early 20s. Boom. Yeah, exactly. Boom. So why would a guy in his 40s, in his prime, not want a woman in their prime? This cream of the crop of Kareem gobblers is mad and angry because she knows that men who have reached their peak, their prime, they do not want her at her lowest value, because any smart man with half a brain cell will know that any girl past the age of 25 is way too old for him. This girl aged like milk. She looks like a bag of raisins. She looks like one of those characters from Saw. He needs some milk. But gentlemen, this is one of those rare occasions, what I like to call How old are you? I'm 47. Are you going for older men or younger men right now? I'm going for someone that is probably a little bit younger to maybe only a few years older. Okay, so what's a little bit younger, like 45, 43? At least 40. At least 40. Would you say that at your age your sex drive is higher than it's ever been before? I would say definitely. So do you think that 47-year-old men are going for women your age, or are they going for younger women? I'm sure they're looking for someone younger. Absolutely. And why would that be the case? Like a single man at this stage of my life is looking for maybe a little more excitement, or they're just getting out of a long relationship, so they're not looking for like a commitment. Someone my age that's dating, we're looking to settle down and be with the person that we're gonna end up with. 47 and still looking like that? Gentlemen, sometimes you gotta tip your hat and give credit when credit is due. This girl is a certified baddie. This is what I like to call a Bigfoot riding a unicorn, because there is no way a 46-year-old will be looking like that. And gentlemen, on that note, that's it for today's video. Don't forget to like, comment, subscribe. Would you describe yourself as a feminist? Yes. So how do you believe in gender equality? Yeah, of course. Okay, so how do you reconcile believing in gender equality but also holding men to their traditional gender roles of paying for the first date? Well, I'm just saying that's my personal view. A woman being a feminist is just doing whatever you want to do. And
not being bashed by society for that, and obviously like standing up for like women's rights and stuff like that. But when it, I don't know, I just feel like this question's really tense. You believe in gender equality. Don't you think you ought to split the bill on the first date? No, because my main concern with gender equality is through, like, yes, in society, like, fixing that, and through, like, the system, but, yeah, I don't, oh my god. This girl sounded like she has 2 brain cells, and they were all fighting and competing for 3rd place. Maybe that's the reason why Just Pearly Things said this. A lot of people think I'm insane because I don't think women should vote. Everybody thinks I'm crazy for this opinion. If anything, this is probably my most extreme opinion. 90% of women have been on birth control. 1 out of 3 women has had an abortion. 1 out of 3 women has an STD. Average body count is over 5, so that your average wife has slept with over 5 people. 95% of women are not virgins on their wedding days. Meanwhile, I think I'm addicted to if I go a day without having sex, it's all I can think about. You guys wish that you could just come out and tell people, my daughter's a lawyer, my daughter's a doctor, my daughter is anything but my daughter's a sorry. The only thing that bothers me with what you do is you can possibly pick up a disease and they may not have a cure for it. I would argue a lot of your proposals, like taking the vote away from them, are deeply regressive. Why would you want to remove just from yourself the right to vote? Well, what happened was I had the same view, right? Back when I started, I was like, why? I found out that only 5% of women wanted the right to vote. And I couldn't figure out, like, why would women not? No, it's true. It's true. If you look it up. At the time. At the time. Because they'd be conditioned by men to think that they shouldn't have a vote. I mean, that's what they say, but, you know, I started reading their writings, right? And what I found out was that the reason a lot of women advocated for it was because they believed it was the beginning of the breakdown of the family. You know, before you became one in marriage, 85% of people were married. And, you know, I hate to say it, but they were right. What has happened 100 years later? What's that got to do with them having the vote? Well, it also goes back to responsibility. Again, men are 80 to 90% of the military. They run all of the infrastructures that make society run. So I just think if you want equal say in society, then be equal. Do 50% of the hard jobs. Be 50% of the military. In the U.S., they're fined $250,000 if they don't join selective service, which is essentially the trap. Okay, but specifically on the vote, what would having the right to vote have to do with family cohesion, for example? Well, because again, before you weren't trying to divide a family. It was one family unit. You had one vote for the family. I mean, I don't think it's good for a family to have 2 votes. Ava, your mouth seems to have dropped No, about do you know what it's sort of like? I know. It's just sort of a bit galaxy brain. I feel like, you know, the stats that you're putting down are perhaps correct in some universe. Which stats? They just kind of don't really add up. I mean, just to take you back to the women's writings that you've allegedly read. I mean, at allegedly? The time, well, at what the do you time mean allegedly? At the time that you're talking about, you know, women weren't really allowed to write. They weren't allowed to go to school. Yes, they were. Write, yes, they so were. That's incorrect. The first female property owner was in the 1600s. The idea that women couldn't work and couldn't. I'm so sorry, but that would be inherited property. The first female millionaire was in the late 1800s. And was that inherited? No, it wasn't. It was self-made. Yes, it was. Self-made. Yes, it was. She did not inherit it. What law permitted that? What law permitted that? Well, there was no law. I mean, there's always been women that were influential in history. Let's get on to the vote. So what I don't understand is, you know, a part of your message. I've researched you today. And hang on a minute. Okay. You know, your big push is that you care about men and you don't think that men are getting enough of a say. But I care about hang women on, too. I haven't made the point yet. Because of feminism, okay? What I wonder is when you start making calls out like October 19th, women shouldn't be allowed to vote. How is that helping young men? Because these young men have women in their lives, they have mothers, they have sisters, they have teachers, and they turn around, they don't know how to act around women because you're giving them license to be misogynistic. I wouldn't call it misogynistic, I say be equal. So again, men do all of them. Feminists well then, okay, I'd love for the feminists, please apply for the oil rigs. Please go do the hard jobs in society. They're open, they're hiring because... Feminists are constantly complaining about the gender wage gap, but then will say things like this. Would you rather have a high-profile job for no pay or clean sewers for $100,000 a year? I think
high-profile job with no pay. I would prefer to have the high-profile job without pay. I'm cleaning sewers for $100K, man. Ain't no shame in my game. I'm cleaning sewers. There's no question about it. I'm gonna clean the sewers for $100,000 a year. I'd rather do first one. You don't want to do the dangerous, dirty jobs. I know. So could that possibly be why so many women earn less money than men? Yep. So is that based on discrimination or based on choice? And choices. And to you feminists, do you know what the high-profile job with no pay is? It's called being a staying-at-home mom. See, the biggest difference is that men, our fellow brothers, we don't bitch and complain about unfairness. We adapt, we survive, and we overcome it because society does not give a two rat's ass fucking in a ranch Dorito bag about men. And little did you ladies know, feminism is giving you ladies the short end of the stick. I think feminism is the worst thing that ever happened to women. Our job used to be no job. We had it so good. And then all these women had to show off and be like, we could do it. We could do anything. Bitch, shut up. Don't tell them the secrets. I don't equate I don't think men or women are equal until we do the equal work. So no, listen. Go apply to be on the oil rigs. Go be a plumber, go be an electrician, go be on the front lines of the military, and then we should have equal rights. But until feminists are willing to do that, I don't believe we should have the freedom without the responsibility. Okay, well, I don't think that I'm physically built for that. You might be, but I'm absolutely That's not. a bit- No, but you said you were a volleyball. You said you were a volleyball player, and so you've got more strength than I do. I don't think But that I don't have can more do strength. those I don't have jobs. more strength But than I'm the not average going to take your man. right away to I don't do have it. I don't have more strength than the average man. But again, it goes back to go be a plumber. You want to be equal, go be equal. Remember, ladies, if you want equality, just know that your feminist logic is going to get you into some serious trouble one day. My God. Captain, the lifeboats are ready to go. Should we load the women and children first? No, men and children first. Excuse me, sir? It's 2022, Private. A woman can handle a sinking ship just as well as a man can. And if you don't think so, you're a misogynistic asshole stuck in 2008. Yes, sir. Ladies and gentlemen, for the time being, I am requiring men and children only. Are you kidding me? It's 2022. This is what you wanted. You wanted to be treated equal to men? Well, this is how men are treated. No, we don't. We just say that half the time. We don't actually believe in it. Yeah, we do. Come on, we're just as capable as men are. Shut up! I identify as a man! 2022. Jack, do you think I could go up on the door? It's 2022, Rose. I wouldn't want to imply that you can't handle the ice cold water the same way a man could. I think I'm dying, Jack. I love 2022. Well done, boys. Top G would be proud. Betray you. I mean, my dreams are registered according to sleep. You also, but you want divorce to be made illegal. Yes. Why? Yes, because I don't think what we have today is really marriage. What is marriage? It's for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. That's what marriage is supposed to be. But feminists have ruined marriage for the people that actually believe in marriage. How? When there's a 50% divorce rate, and the average marriage Why is that all 8 down to the years. women? I didn't say that it was all down to the women. Why But feminists? you asked why I want divorce to be banned. Yeah. Can I finish Yeah. first? So I'm saying, the people that believe in divorce, go be in long-term relationships. Leave marriage for the people that actually believe in for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. But doesn't the sanctity of marriage also rely on the woman being a virgin? So you wouldn't be able to get married. What do you mean? Well, you've spoken quite openly about how you're not a virgin, and so if you want to preserve that sanctity of marriage, I then, think, I just think that you're upholding standards that you don't actually live by. And that's a fair complaint. I wish I was, but we can't go back. I don't know what you want me to say. Yeah, but I just don't think it's fair that you get to be here and you get to be paid for your views, and you're telling other women that they shouldn't be allowed to. I think. And they should abide by some Hang on. When the debate is lost, slander becomes the tool of a loser. That's why you see this hoochie with the personal attacks against Pearl.
And that's the thing, like women are so willing to leave marriages because they're not happy. This is not about happiness. The most important thing is the children. And the problem is we have a modern society where it's me, my feelings, leave when I feel like it, instead of doing what's best for the kids. Ava, I've got to say, it's a little bit listening to Andrew Tate where some of it I really don't agree with. Don't agree with the vote stuff. When I hear things like that, I think there'll be a lot of people, especially older generation women perhaps, who think, you know what, she's got a point. So you're right to say it. What I don't understand is when it kind of seeps into this sort of, you call women fat, you say that they shouldn't have abortions, you say that they have STDs. You know, I mean, the question is, are they fat, yes or no? The average American woman is 170 pounds. That's objectively overweight. I mean, let's be honest, we now celebrate morbid obesity as some kind of body positive thing, and it is complete nonsense. So actually on that point again, there's a bit of truth in and that. This is the problem. How have we come to celebrate morbid obesity as body positive? Well, it's nonsense. We're not talking about morbid obesity. I was actually watching your podcast earlier, and you spoke to someone who was, I would say, probably a size 12, and you called her fat, obese, and a divorcee. She was fat, obese, and a divorcee. I mean, like, I don't know what to say. This is the thing, women, we don't want to live in reality. You know you seriously fucked up and lost the debate when out of all people, Piers Morgan is the voice for reason. Ava, I've got to say, it's a little bit listening to Andrew Tate where some of it I really don't agree with the vote stuff. When I hear things like that, I think there'll be a lot of people, especially older generation women perhaps, who think, you know what, she's got a point. Perfect. Modern feminism is ruining women. They don't want families. They don't want... Listen to me. I will never be able to afford a house. I will never be able to afford a house. I am about to lose my health insurance because I make too much money now. The 40-hour work week was structured around the assumption that you would have somebody at home doing your domesticated labor for free. Cooking, cleaning, childcare. Even despite currently living in an economy that requires a 2-income household just to be comfortable. The upper class all organize to prevent affordable housing from being built in the first place. The only war that there is a class war. You are not frustrated with feminism or women. You are frustrated with late-stage capitalism. My dick loves being a feminist because the way it sticks up for women. And gentlemen, that's it for today's video. Don't forget to like, comment, subscribe. That does it. Woman, go and penetrate yourself because no man has time for your bullshit. You fucking ungrateful bitch. Not even listening to her. Yeah, man, modern problems require modern solution. And this is exactly how to do it. The funny thing is his serious face. He is mixing her words. Look, even, bro, my nigga, even the tomatoes is red, bro. Bro, what tomatoes you be eating? We must stay focused, brothers. We must stay focused.
some employees up in the juice bar. Yeah. You know how to make smoothies? Yeah. But I live in Missouri. Oh. Yeah. Would you be down to like come in every day? do you cook or clean? Both? She's from Missouri. Yeah. What else can you do? Just saying. Farmer. Yeah, farmer. California's different. You ask girls out here, they're like, no, I'm from Hollywood. You know, Missouri, they're like, Yeah, like a Missouri 10's a Cali 6. No, that's not true. That's so true. So true. but Yeah. the values and the morals probably in Missouri are probably like a fucking reverse. What are you doing? What? What are you doing? What is this? I can't read it. Nah, be freaking for real. Give me my daughter. Give her to me. It's a limited edition Braille Big Wave. 77. The library. Take a look at L'Epiphany's beautiful twin daughters, Lauren and London. You see, L'Epiphany says she's positive her fiancé Marco is their biological father. Here's the problem, though. This is Marco. Now, Marco sees. He sees what a lot of you see, right? Oh. Absolutely no resemblance. And today he denies he's their father. Bro, I'm gonna be honest, he just wasted an entire day being there. I just hope he took a sick day for that, because if he gotta go through that, might as well get paid for it. It's not the show. It's not the show. It's not the show. We're at the club, right? Some dude grabs your ass. And we're in a relationship. We've been together for 10 years. No. I look at you, I look at him, I don't do anything. On top of that, I say, what do you want me to do here? What are you doing? I guess we leaving because you don't fight. So why the fuck should I tell you to be a lady and stay at home? Put another 45 on there. On where? Please, Sarah, please put a 45 on there. Listen, bitch, do your job, all right? There's a 0% chance. Look at us. Look at us. Who would have thought? Not me. Told my wife I have an amazing water trick to show her. Where you from, bro? Argentina. What about you? Are you guys friends? We are just friends. Hold on. Yes. You like this girl? She looks fine, but she's more older than me. So I'm 23, she's 38. Really? You 38? Japanese girls, they look so young. I don't know why. You look fine for 38. Yes, I know. I will hit her. I don't want my offspring to be short. Oh, well, I don't want my offspring to be fat. Well, see, why is it when men give their standards, right? Like, it's like, oh, well, you know, today, is that sure? Are you sure? Men have types, whatever. But, like, none of us question y'all and said, oh, well, that's just your type. We accept reality. We accept that women want men that are taller than them to make more money. We accept it. Why can't women accept that dudes in general We're talking don't about like fat physical girls? attributes, not money. I just said, like, it depends on, like, what your type is You're physically. 100% control of everything you put in your mouth. Yep. But I'm not in 100% control of my heart. Can't change it out. Touche. I also think women Anybody are, else? Hey, hey.
you niggas know what I mean. You don't get to act like How tall are you, Nick? 5'10". What, are you insecure about it? What? Is that something a lot of people worry about? My current girlfriend is taller than me. Current girlfriend? Yes. You worried about really wrong. Yeah. What? Is your next girlfriend not gonna be taller than you? Anything I say was incorrect. You said current. That's Said my girlfriend. The need to add current. You're about to be forward. I think they're just looking for anything to complain about at this point. Because what the fuck is this conversation? This seems like shit test that women like to do to men all the time. Normally, I would just double down if I'm having a conversation like this with someone. Because that's the best option. I mean, if she says to me, you're gonna be formal, I'll say it is what it is. Let's be formal together. I just don't understand why some people choose drama over peace. They just had to make something out of nothing. This is a sign of being abused. If you're ever in a situation where you're being abused and you can't vocalize it, if you're ever in a position where you're being abused and you can't... What's the most romantic thing you've ever done? Respect the woman. Really? You ain't offering none of these girls a seat. What you talking about respect? No, they're some beautiful women. Yes, they are. Yes. And they smell good too. That's hard to do in the summertime when you got a vagina. You know that. Let me see you put your tongue out of your mouth and show me what you're gonna do. Damn. But we can leave right now. Like, Let's go. hey, can we leave? Look at your hair. Can I give it a touch? Thank you, baby. Yeah, I did the bun. That's nice. All right. I gotta go. I'm losing her. Have we tried everything? Is she married? Yes. Ma'am, your husband has just sat down and he looks comfortable. Babe, could you help me move? You don't love me, could you say that? You gonna pay the bill? I can just go inside. Nah, that's okay. I'll see you when you get back. Classic. We can all agree how draining that shit is. But if you get challenged, you gotta double down. And this is exactly what I mean by doubling down. He did not let her bullshit slide. The man is trying to provide for his family and she's doing this. That's ungrateful behavior. You gotta check her on it and pull her back to reality when she does this. And one more thing, love don't pay the bills, that's for sure. How do you keep your man satisfied without? This is why I went to Japan to get me a wife. Don't ruin it. Yeah, don't ruin it. I said that's why I didn't marry no black woman.
You know what I'm saying? I told my mom got so mad when I said that, but I'm just keeping it real. Like, come on. Like, I asked my wife for a glass of water, and she was pregnant at the time, and she ran to the kitchen to get it and came back. And my mom was like, why you got this girl running to the kitchen? I said, I didn't ask her to run. I just asked her for a water, but that's how they do it. That's just, I don't know why they do it like that, but that's, they hurry up and get you shit. When you ask her, I asked her really nice, hey babe, can you get me a glass of water? And she just jogged to the kitchen. Right. I don't know why she did that. Yeah. And my mom was mad. And then from that second on, my mom was in her head. And by the time my mom left, my ex-wife was already acting like a black girl doing all this. Mr. Kevin Samuels, what do women in the West tend to do to other women? Single women keeping women single. This is a certified hood classic. To this day. To this day. Got my traveling hat. Got my traveling lady. Sunday fun day. This Asian girl makes her man so happy that the man started singing in Chinese. 驸马爷，金线看东向上写着，金线原理三十，二岁那中华当桥，驸马两个。
on na no no na na. No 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 na na. That's on na no no na na. No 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 na na. That's on na no no na na. No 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 na na. That's on na no no na na. No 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 na na. That's on na no no na na. No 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 na na. That's on na no no. I looked in the mirror, my voice was quite clear. You're ugly, you're too thin, your hairline's receding, you got a pimple on your chin. And that was when she gave me a piece of advice that changed my life. She gave me a hug. And she said, treat yourself like someone you loved. Treat yourself like someone you loved. Now, I had been standing, but I needed to be sitting because I couldn't believe that I had been letting myself keep forgetting that I was who I'd been looking for. And deep in my core, I knew it was time to stop looking for more until I could look through all my fear and look into a mirror and see clearly that the man looking back at me was the only one who can make me happy, and I am already enough. I looked in the mirror, my voice was quite clear. You're ugly, you're too thin, your hairline's receding, you got a pimple on your chin. And that was when she gave me a piece of advice that changed my life. She gave me a hug. And she said, treat yourself like someone you loved. Treat yourself like someone you loved. Now, I had been standing, but I needed to be sitting because I couldn't believe that I had been letting myself keep forgetting that I was who I'd been looking for. And deep in my core, I knew it was time to stop looking for more until I could look through all my fear and look into a... Specto Patronum! Eat slugs! Bippity boppity boo! That's not a spell. Oh, right. I thought it Hey man, I heard you guys broke up. How you doing? I moved on, couldn't be better. Happy and light as a feather. Yeah, we're not together. Okay. And most My name. Xin chào các fan. Hôm nay AD xin giới thiệu với các fan một siêu phẩm mạnh. Hello. Sao hôm nay thức khuya thế? Thì mai không có đi làm. Hợp lý đấy. Nghe bảo nay mùa mới nữa chứ. Mùa mới dữ lộn. 10 thằng thì hết 8 thằng thì hết 7 thằng 6 thằng tranh cái tộc Bywater. Thì mấy tộc đó đang bị lỗi vẫy cước. Tộc nó đánh được, nó kiểu nó đa dạng á, nó đánh được nhiều cái á, nó đánh được nhiều bài. Lát sợ bám bài đó nữa nè. Mấy tộc đó đúng không, nhưng mà muốn trâu một chút á thì chơi hồ vệ.
chơi cái gì nhỉ, quân sư. Tập đó mà muốn kiểu đam to rít đam cao chinh phạt người đủ má. Nói chung anh thấy tập đó hơi bị lỗi nha, hơi mạnh nha. Em Với- ra luôn nữa này. Với lại mùa này Surima mạnh lắm. Vậy thì em đang định chơi streamer này. Mùa này có mày chơi bài gì để nói trước để anh biết anh né. Ngay giờ anh chơi Surima đi, em chơi quân sư. Ok, quân sư Bywater đúng không? Đúng rồi. Má anh thấy bài đó lỗi vài cất luôn. Chơi thử em chưa chơi bao giờ. Anh chơi rồi. Mấy bữa nay anh chơi bài đó mà. Hàng gì leo ranh ầm. Nó dễ lên, nó khó lên 3 nha, nhưng mà chỉ cần lên 2 full team là mà vào vòng liền, vào top 4 liền. Bài ra luôn mới ết chứ. Surima chơi cái gì vậy ta? Surima. Em đi đái cái. Ok. Surima loser. Đá vô không kịp lấy lỗi gì rồi. Random ra lỗi gì? Ra lỗi 30% nhận lại tỷ lệ ron không tiền. Thôi chịu. Phát gì à? Chịu. Surima bên đây ra cũng đầy luôn này. Đời. Cái đấy thì anh chịu. Giữ máu. Máu dữ. Mùa này đi cái kiểu mà Bywater thằng nào cũng tranh, đánh kiểu bực. Nãy nó spam bài đó không? Em chơi bên mobile cũng vậy mà đúng spam đúng bài đó. Tại bài đó nó kết hợp được đủ hết á. Ôi, này chị game khuya đó nhờ. Giờ anh đang ngủ nên anh stream trễ hơn. Nói chứ tí xuống rửa chén. Nên giờ chơi được thì chơi. Rồi. Sắp năm mẹ sắp năm Bywater này lẹ phái.
Đúng rồi, thua đi. Thua còn lấy đồ. Đúng rồi, thua một chét. Máy dập đến từ Trung Hoa. Thanh niên xuyên không đóng gạch với tất cả các cô gái mà hắn gặp, thậm chí cả hệ thống hắn cũng không tha. Luôn mà. Nếu ai đã đọc võ luyện đỉnh phong thì sẽ thấy. Vô là xí cái sản chứ. Má có cái sản là đợi lên hoa đó. Đây rồi, Buetter đây rồi. Còn gì nữa? Giờ vô là cứ phải có cái sản là lụm cái sản. Má Surima thì đi chứ, kẹp chung với No Set, trời ơi nó trâu, nó mạnh, nó đấm ỉa. Bữa chơi Surima kẹp No Set mẹ đấm được 3 thằng Bywater top 2 luôn. Ngon luôn. Có top là có tiền. Surima mùa này nó dễ kích hơn á, nên là mày đúng rồi, nó bỏ con Ascan ra nữa. Mà Surima mà kẹp về lay mà kẹp được con gì bên Dakin 5 tiền á mẹ, nó đấm cho yếu lắm. Ai chóc đó. Nó nhảy cho yếu. Nói chung bài Surima bây giờ kẹp Nozet vô là đủ trâu, đủ đam. Bú liền luôn. Bú. Bài giờ Dương Khai này không tuổi so với hắn. Hắn là ai thì xin mời anh em vào tìm hiểu với tôi. Trong một tòa cổ thành lúc này, vài tiếng kêu thảm thiết vang lên. Một đám lính canh đã nằm gục xuống đất. Một vị mỹ nhân tóc vàng vừa thở hổn hển vừa khẽ nói: "Liên tục, Ma Vương dục vọng không ngờ đã mạnh đến mức này rồi. Đến cả Thánh Quang Thất Hiền bọn ta hợp lực lại cũng không đánh bại được ngươi." Ma Vương liền đáp lại: "Các ngươi đột nhiên quấy nhiễu thành của ta, đây là kết cục mà các ngươi phải nhận. Có điều bản vương ta đây có lòng đại lượng chỉ cần ngươi." Thủ lĩnh của Thánh Quang Thất Hiền, thần quang chi chùy Irene bằng lòng trở thành phu nhân của ta, ta liền có thể tha cho đồng bọn của ngươi. Nghe vậy Irena mặt liền đỏ lên nói: "Để cứu đồng đội ta liền có thể hy sinh bản thân, nhưng ngươi hãy nhớ rằng ngươi có thể chiếm được thân thể của ta, nhưng tuyệt đối không thể chiếm được linh hồn của ta đâu." Nói thật với anh em chứ câu thoại này kinh điển lắm. Có thể cầm đồ cái trời ơi, nào mà không bị mất đi linh hồn cả. Trong mắt của Ma Vương liền hiện lên bảng chỉ số. Họ tên Irene, thân phận Thánh Quang chi chùy thuộc Thánh Quang Thất Hiền. Cầm đồ như thế cho bờ gì? Thông thường mà nói, ngươi để cần luyện được sức mạnh cao nhất, chắc chắn phải chuyển sang làm kỵ sĩ thánh. Sau đó luyện kỹ năng Thánh Quang đến cấp cao nhất, còn cần không ngừng làm nhiệm vụ để tăng độ hào cảm. Có điều còn một con đường vòng khác mà không phải ai cũng biết. Đó chính là khiến ngươi một vị thần trong sạch không nhiễm bụi trần, 100 lần hoàn toàn bị khuất phục dưới chân ta. Một lúc sau, dưới tiếng kéo kẹt của chiếc giường, liền có thông báo hiện lên: "Chúc mừng bạn vượt ải thành công, nhận được thẻ nhân vật Thánh Quang chi chùy Irene." Ma Vương đại nhân thật lợi hại nha, người ta rất thích. Vị Ma Vương này vẻ mặt đắc ý nói: 100 lần ma lực của ta sắp bị tiêu hao sạch rồi, nhưng Ma Vương đại nhân vẫn chưa thể nghỉ ngơi đâu. Trong hiện thực lúc này, một thanh niên vừa nhìn màn hình máy tính vừa nói: "Cứ như thế này chắc hẳn mình sẽ là người đầu tiên vượt qua ải một trong của nhân vật 5 sao nhiều nhất của trò chơi Vạn Giới Tình Duyên này rồi." Vạn Giới Tình Duyên mấy năm gần đây là một trò chơi trên mạng rất hot. Trong trò chơi không những có thể trải nghiệm rất nhiều vị trí khác nhau, mà hơn nữa mỗi NPC trong trò chơi này đều có thể trải nghiệm. Trải nghiệm này là gì thì anh em tự hiểu. Trò chơi này đối với người như mình, hiểu rõ mọi loại trò chơi tình yêu, được gọi là vị thần cô gái mà nói quả thật là trò chơi được thiết kế riêng cho mình đây mà. Bỗng màn hình liền hiện lên thông báo: "Chúc mừng bạn giành được thành tựu ẩn duy nhất, thành công quyến rũ được 100 nhân vật 5 sao. Hệ thống sẽ tặng cho bạn một phần quà đặc biệt." Cái này thanh niên liền hơi khó chịu nói. Tự nhiên màn hình lại tối đen rồi. Phần quà đặc biệt là cái mùa này cũng mạnh vãi cứt. Vừa dứt lời thì màn hình liền hiện lên một cái lốc xoáy không gian, tức kẹp thì 4 quân sư vô mẹ. Tần Viễn này liền chỉ kịp kêu lên 575 giáp phép. Lốc xoáy liền biến mất, đánh chừng nào hết lắp giáp trở lại. Tần Viễn từ cái kia lốc xoáy không gian rơi xuống, miệng hét to. Khi hắn mở mắt ra liền tự hỏi: chỗ này có chút giống với chỗ tạo nhân vật mới trong Vạn Giới Tình Duyên mà. Bỗng một cái tinh linh xuất hiện trước mặt Tần Viễn, chào hỏi: "Chào bạn nha, đầu Bywater ngon hơn. Tôi là tinh linh của Vạn Giới. Bộ này nó vẫn thua Bywater quân sư, tại vì bộ này nó giấy." Tần Viễn thầm nghĩ,
Tinh linh Nó và giấy giới đồng đầu thôi, về nhưng thực sau sự xuyên vào thế giới con trò chó chơi nó thật vẫn à? trâu mà. Quá là đột ngột rồi. Về sau Cái thì kia được con tinh da linh thấy đen không phản nhưng ứng gì liền mà cắt phải đứt suy lên nghĩ của Tần Viễn. phải lên Này 8 cậu nhanh. có đang nghe không đấy? Tần Viễn liền Không có hỏi, được roll. chắc hẳn cô là thứ giống với chủ thần của trò chơi này chứ gì. Còn tôi phải làm nhiệm vụ sau đó có thể nhận được phần thưởng hoặc trở về hiện thực đúng không? Tinh linh liền ngạc nhiên hỏi, sao mà cậu lại biết hết rồi? Tên này sao cậu không dựa theo kịch bản hả? Tần Viễn mùa liền này khinh can thường trường nói, khỏe vãi chật cứt. những trò chơi mà tôi chơi, tiểu thuyết và truyện Kẹp tranh gì mà nó tôi đã kẹp xem qua full những can tình tiết trường này với không một hề con thiếu. Bây giờ tôi chỉ muốn biết tại sao tôi chơi trò chơi không thôi mà con có gà thể plăng chơi không thôi rồi. gì con Ai nói với mèo. cậu vạn giới tình duyên chỉ là một trò Chịu. chơi vậy? Các nhân vật trong Không bao đấy giờ đều đụng có được sinh với mệnh con gam hết, lăng luôn. mà còn cậu có hành vi cha nam cưa đổ 100 cô gái khiến cho các cô ấy rất tức giận, làm cho mặt phẳng giữa các thế giới khác nhau xuất hiện vết nứt. Nghe vậy Tần Viễn liền giơ tay lên từ chối hiểu. Tình tiết này quá phức tạp rồi, thông thường tôi liền trực tiếp nét qua. Cô vẫn lên trực tiếp vào vấn đề đi. Bây giờ tất cả các mặt phẳng đều đóng lại rồi, cậu cần đi đến mặt phẳng tiếp theo chơi lại từ đầu khiến 100 cô gái ấy yêu cậu. Tần Viễn tự tin đáp, đây quá là đơn giản rồi. Nhân vật trong vạn giới tình duyên của tôi rất mạnh, cưa đổ bọn họ chỉ là vấn đề thời gian thôi. Hệ thống sau khi khởi động lại nhân vật cậu tạo ra cũng bị xóa rồi, bây giờ cậu phải bắt đầu từ con số 0. Nghe vậy Tần Viễn liền nổi cáu, xóa rồi? Cô biết tôi đổ bao nhiêu tiền bạc và công sức không hả? Có tin tôi đi kiện mấy người không? Kiện cũng vô dụng thôi, ngài Arad ở bên đại lục đã nói rồi, mọi tài khoản đều thuộc sở hữu của công ty, không thuộc về bất cứ cá nhân xuyên Việt nào cả. Đợi đã, thông thường mà nói, người xuyên Việt đều có một hệ thống nào đó sao? Ví dụ như giả ngu, giả chết liền có thể nhận được phần thưởng là bàn tay vàng sao? Nghe vậy Tinh Linh liền giải thích, đúng vậy, để giảm bớt độ khó của trò chơi, Tinh Linh tôi đây đặc biệt chuẩn bị cho cậu 5 thuộc tính hệ thống, tương ứng với 5 thuộc tính cơ bản của trò chơi. Hệ thống sức mạnh có thể biến cậu thành đại lực sĩ có sức mạnh vô biên, có thể đánh đổ núi vỡ đá. Hệ thống nhanh nhẹn có thể khiến cậu có kỹ năng bách biến, di chuyển nhanh như cái bóng, biến tàng hình mà cũng có thể giết người. Hệ thống thể chất có thể biến cậu thành người đàn ông mình đồng ra sắt. Hệ thống tinh thần có thể biến cậu trở lên tinh thông mọi phép thuật, tùy tiện nhấc tay liền có thể hủy diệt tất cả. Vậy còn hệ thống hấp dẫn có tác dụng gì? Hệ thống hấp dẫn có thể khiến cậu trở lên đẹp trai ngút trời. Thấy vậy Tần Viễn liền xem thường, trở lên đẹp trai, hệ thống này cũng quá khôi hài rồi. Chức vụ của mình trong trò chơi là pháp sư ác ma, quả nhiên vẫn lên chọn hệ thống tinh thần là tốt nhất, nhưng do số phận đưa đẩy. Tần Viễn liền hắt xì một cái thế là, chúc mừng ký chủ nhận được hệ thống sức hấp dẫn. Nghe vậy Tần Viễn liền vội rồi, đợi đã, tôi ấn nhầm rồi, cho ấn lại phát đi. Tinh Linh liền từ chối yêu cầu của cậu, hệ thống đã được chọn không thể đổi lại đâu, vẫn mong ký chủ sử dụng hệ thống cẩn thận để hoàn thành nhiệm vụ. Trên đây Vậy luôn, thì hết bây lấy giờ, đồ luôn. trò chơi bắt đầu. Sau nụ hôn của Tinh Linh, vòng xoáy không gian lại xuất hiện dưới chân Tần Viễn. Ê, làm trò gì vậy? Như thế này không phải là bị cưỡng chế bắt đầu rồi à? Thế giới linh minh thành Vân Châu, bây giờ một cánh tay ngọc đang cầm lấy một cái châm cài tóc. Chủ nhân cánh tay này chính là Tuyết Ảnh Tiên Tông Vân Tuyết Hàn. Nàng liền hỏi, chủ quán cái châm này bán như thế nào? Nhìn cách ăn mặc của cô nương chắc chắn là đệ tử Vân Ẩn Môn. Vân Ẩn Môn thay dân trừ gian diệt ác, bảo vệ thanh Vân Châu bình an. Nếu cô nương thích ta liền tặng cho cô đó. Vậy thì ngại quá. Bất chợt Vân Tuyết Hàn ngó đầu nhìn sang, một chùm sáng từ trên trời giáng xuống kèm theo một tiếng kêu thảm thiết. Ầm một tiếng, Tần Viễn xuyên thủng mái nhà rơi xuống. Hắn thì thầm trách mắng, không thể có cách xuyên không khiêm tốn một chút được sao? Dầm mưa, cái này là phúc lợi xuyên không phải dầm mưa nữa mà xuyên kiểu một phát anh xuyên bị luôn mưa vào nó nhà tắm tạt. nữ. Tần Viễn thấy cảnh xung quanh lúng túng nói, đây là hiểu lầm thôi. Các vị tiểu thư này tôi cứ không 2-3 ngày là dính cơn mưa nhỏ, 2-3 ngày là dính cơn mưa nhỏ. Mấy vị tỷ tỷ nhìn thấy không hết Tần Viễn như thấy nhặt được bảo liếm liếm môi. Thật là một nam nhân có sức hút à? Lần đầu thấy một nam nhân có sức hút bắn ra bốn phía như vậy, sao có thể để cậu rời đi chứ? Bọn ta xem vị huynh đài đây có phát dục bình thường không? Đến đây đi vị ca ca này để bọn ta xem đi, đừng ngại mà. Tần Viễn thì kêu lên trong vô vọng. Khi chạy thoát khỏi cái nhà tắm kia, Tần Viễn kêu to trong đầu, đám nữ nhân này đều bị điên hết rồi sao? Sau hắn là một đám binh lính truy đuổi. Đứng lại, giữa thanh thiên bạch nhật mà có gan đột nhập phòng tắm nữ, mau chịu trói đi. Nếu thật sự bị bắt ở chỗ này nói không chừng bị nhốt 3-5 năm, làm không tốt thậm chí có thể bị xung quân đi đầy, tuyệt đối không thể bị bắt được. Thấy Tần Viễn còn không dừng lại, đám lính liền kêu to, thế mà còn có gan chạy trốn. Các anh em mau đuổi theo để tên sắc lang này chịu no set thì không thể để hắn đây nó đang kẹp no set này, châu vai cức. Tần Viễn nghe vậy khóc không ra nước mắt, tất cả chỉ là hiểu lầm. Mùa này no set khi hắn chạy qua thì đã làm tất cả đám con gái trên đường rụng trứng hết. Trời ơi, không ngờ còn có tên biến thái thế này, nhưng không biết vì sao tên biến thái này lại có mị lực hấp dẫn như vậy. Dưới một khu nhà nào đó, đám lính vẫn còn đang truy tìm Tần Viễn. Đáng chết, tên gia hỏa đó trốn đi đâu rồi? Chắc chắn ở ngay gần đây thôi, mọi người mau đi tìm. Thấy thế Tần Viễn thở phào, xem ra tạm thời an toàn rồi. Đáng ghét, tại sao lại đột nhiên phát sinh theo hướng vi diệu thế này? Một bảng thông báo hệ thống xuất hiện giới thiệu, vạn giới tình duyên nhiệm vụ chính. Thành công cưa đổ mục tiêu Tuyết Ảnh Tiên Tông Vân Tuyết Hàn. Nhiệm vụ phụ chưa mở khóa, phần thưởng nhiệm vụ 1000 điểm tích lũy vào hệ thống. Xem xong Tần Viễn hơi trầm ngâm. Vân Tuyết Hàn,
Xem ra chỗ này là thế giới linh minh trong trò chơi. Nó dựa trên bối cảnh tiên hiệp mà thiết lập mà Vân spam Tiên bài Hà nấu chính là sách đệ tử nhiều của lắm Vân Ẩn luôn. Môn. Ở đây giống hệt với thế giới trong trò chơi, chỉ là thêm một cái hệ thống. Trước tiên xem thử thuộc tính đã. Bảng thuộc tính hiện lên. Này À hạch ra đấu thế, chứ. bởi vì chọn phải hệ thống mị lực nên điểm thuộc tính tất cả thêm vào mị Đấu lực nồi rồi. sét ạ. Xem đến kỹ năng thì có tà mị nhất tiếu. Hiệu quả là Thách biểu đấu nộ ra nụ cười hết sức tà mị quyến rũ, có thể nâng cao độ thiện cảm của mục tiêu dành cho người sở hữu kỹ năng này. Hiệu quả chịu ảnh hưởng bởi thuộc tính mị lực. Tà mị nhất tiếu là kỹ năng quỷ quái gì? liền. Cái kỹ năng này có cái thá gì tác dụng chứ? Không phải chỉ là cười một cái thôi sao? Bỗng Tần Viễn bị lính canh phát hiện. Ê các anh em, ta tìm thấy rồi, hắn đang ở đây. Tần Viễn liền thấy suối quẩy. Toang rồi. Thôi kệ vậy, còn nước còn tát, chỉ có thể thử thôi. Xem ta đây. Tần Viễn quay đầu nở ra nụ cười rất muốn ăn đòn. Tà mị nhất tiếu. Á đen nụ cười này ghê tởm quá. Quả nhiên tên này là kẻ biến thái. Tần Viễn thấy không có tác dụng thẩm đầu game hai quá mức rồi. Hắn liền cổ vũ chính mình. Tần Viễn cố lên, phát huy công lực của một vị thần cưa gái đi nào. Bắt đầu kích hoạt kỹ năng tà mị nhất tiếu. Tên lính kia liền đột nhiên thay đổi thái độ. Chuyện gì xảy ra vậy nhỉ? Tại sao mình lại đột nhiên có cảm giác rung động? Chẳng lẽ vậy mà mình đối với con trai nhất kiến trung tình ư? Cho dù đây là loại tình cảm trái với luân thường đạo lý, bị mọi người kỳ thị thì mình cũng nguyện ý. Bỗng bộc một tiếng, tên lính này bị Tần Viễn cho ăn một cục gạch vào mặt. Ông không phải gu của tôi, lừa gạt tình cảm của ông, thật sự xin lỗi nhá. Hệ thống thông báo nhắc nhở hiện ra, vì bạn đánh quan binh cấp độ truy nã đã tăng lên 2 sao. Thấy thế Tần Viễn nổi cáu, đừng có mà tùy tiện thiết lập một số kỳ quái được không? Cấp độ truy nã là cái quỷ gì hả? Mấy tên lính kia thấy Tần Viễn đã động thủ liền nói, tên này vậy mà ngang nhiên đánh quan binh, là nhân vật nguy hiểm không thể bắt sống được nữa, trực tiếp xử tử. Chuẩn bị phóng tên, dứt lời một loạt mũi tên bắn về phía Tần Viễn, trong đó có một mũi tên sượt qua vai. Tần Viễn liền biến sắc. Khỏe vậy? Ngay cả loại công kích ở mức độ này cũng không thể tránh hoàn toàn. Xem ra là do sự cố điểm thuộc tính đều tính vào hệ thống mị lực sau. Đám quan binh thấy Tần Viễn trúng tên liền hét to, tên gia hỏa này trúng tiễn rồi, các anh em hãy đất mẹ hàng tăng luôn. Thấy đám quan binh tiến lại, Tần Vũ thầm mắng, đáng chết, tuyệt đối không thể bị bắt được. Tần Viễn liền chạy, còn muốn chạy bắt hắn lại cho ta. Một lúc sau tại Bách Hoa Lâu, các nữ nhân của ta nghỉ ngơi xong rồi thì chuẩn bị trải đầu trang điểm đi. Hôm nay chúng ta phải tiếp tục cố gắng kiếm bội tiền từ đám nam nhân ấy. Liễu Như Hồng, Tú Bà, lầu xanh Bách Hoa Lâu cấp bậc 2 sao. Lúc này Tần Viễn vì trốn tránh truy đuổi liền đẩy cửa xông vào, trực tiếp được ăn 2 quả bưởi diễn trong sự kinh ngạc của Tú Bà. Vị tiểu ca này thật là kích động quá đi, nhưng Bách Hoa Lâu chúng tôi vẫn chưa có mở cửa đâu, cho nên vẫn là mời vị đây mau đi đi. Nếu còn vô lễ như vậy thì đừng đổ lỗi cho ta. Tần Viễn suy yếu nói, xin lỗi, tình hình nguy cấp, có thể nhờ mỹ nữ giúp ta một việc. Thấy được khuôn mặt của Tần Viễn, Tú Bà liền thốt lên trong đầu, thật là đẹp trai quá đi. Bách Hoa Lâu chúng tôi từ trước đến nay đều không tiếp tay giúp kẻ xấu, có điều nhìn vị tiểu ca này đẹp trai như vậy liền giúp một lần vậy. Hệ thống nhắc nhở, Liễu Như Hồng cưa đổ thành công, nhận được 100 điểm tích lũy. Các nữ nhân của ta chuẩn bị đón khách. Vâng. Các cô nương lầu xanh liền vui cười đáp lại. Một đám quan binh ngay sau đó chạy đến tra hỏi, các ngươi có nhìn thấy một tên tội phạm bị thương ở vai chạy vào đây không? Tú Bà tiếu mị đáp, quan lão gia, Bách Hoa Lâu chúng tôi chỉ là một đám nữ nhân yếu đuối, sao dám giấu tội phạm được chứ? Chắc chắn là ngài nhìn lầm rồi. Ít giả vờ đi, các anh em cho ta tra. Không có căn cứ gì dựa vào đâu mà đời lục soát Bách Hoa Lâu chúng ta chứ? Thấy Tú Bà ngăn cản, tên quan binh liền tức giận, vậy mà còn dám cản trở người thi hành công vụ, có tin ta khiến Bách Hoa Lâu phải đóng cửa không hả? Nghe vậy Liễu Như Hoa khinh thường nói, Niêm Phong, huyện thái gia các ngươi 1 tháng đến đây 10 mấy lần đấy, nếu không sợ ngài ấy trách tội thì ngươi có thể thử. Bỗng lúc này một giọng nói vang lên điều hòa lấy bầu không khí, Mama không cần làm khó các vị quan gia đây đâu. Đám lính khi thấy người nói chuyện liền sửng sốt, đó là Phong cô nương Phong Linh Thanh, Hoa Khôi Bách Hoa Lâu, chỉ bán nghệ không bán thân đây sao? Nàng tiếp tục nói, nếu như bọn họ muốn lục soát thì cứ để bọn họ soát đi, Bách Hoa Lâu chúng ta không làm việc gì xấu sao phải sợ chứ? Phong Linh Thanh, Bách Hoa Lâu Hoa Khôi cấp độ 1 sao. Còn Tần Viễn lúc này thì trốn dưới váy của Hoa Khôi, trong đầu thì không ngừng nghĩ, thật là hương à. Nửa giờ sau đó, báo cáo đại nhân đã lục soát hết từ trong ra ngoài rồi vẫn không thấy dấu vết của tên tội phạm kia. Vậy thì đại nhân bây giờ còn nghi ngờ nào nữa không? Thấy thế tên kia liền nói, xem ra bọn ta nhầm rồi, đã làm phiền xin thứ lỗi. Nếu như không còn thì mời các vị đi cho. Bách Hoa Lâu sắp mở cửa rồi, hay là các vị đây không đỡ rời đi? Tên kia thấy vậy liền xấu hổ, khụ không phải như vậy. Này huynh đệ, chúng ta đi thôi. Tần Viễn lúc này thì đáng chết, chân bị tê rồi. Do quá gấp gáp nên Tần Viễn liền bám lấy đùi ngọc của Phong Linh Thanh làm nàng khẽ kêu một tiếng. Tên lính kia liền nghi ngờ, Phong cô nương sao vậy? Hay là cô đang che giấu điều gì đó hả? Phong Linh Thanh liền gấp gáp nói, không có. Bỗng lúc này một bàn tay hiện ra hóa giải tình huống nguy hiểm này. Đau quá. Một người phụ nữ trung niên xuất hiện, hay cho ông cái tên nam nhân thối tha không biết liêm sỉ này vậy mà dám chạy đến chỗ này, là tôi có chỗ nào khiến ông không hài lòng hả? Không phải đâu vợ ơi, mau cút về nhà cho tôi,
Không phải đâu vợ ơi, tôi đang thi hành công vụ mà. Thấy vậy Phong Linh Thanh liền thở phào, hay suýt thì bại lộ rồi. Ngươi đừng đột nhiên đừng cử động linh tinh vậy. Tần Viễn thì lúc này đã không chịu được mà ngã xuống. Hả, sao thế? Sao hắn đột nhiên ngất đi rồi? Muốn cái Không gì đúng, hắn ta nói. trên người có vết thương, chảy nhiều máu quá. Cái mini girl Linh Thanh, rồi. không phải em biết y thuật Muốn sao, thì mau nói. cho hắn đi. Anh Đừng bán để anh hắn lấy chết tiền ở Bách mà. Hoa Lâu chúng ta. Nghe vậy Linh Thanh liền sẽ lấy vật phần băng bó. Mọi người còn đứng đơ ra đó làm gì? Mau chuẩn bị nước nóng thuốc bôi, sau đó lau sạch vết máu, dọn dẹp một phòng Không cho nói hắn nằm A. sớm. Mấy cô nương kia liền gấp gáp đáp ứng. À được rồi. Trong một gian phòng nào đó của Bách Hoa Lâu, một đám hoa si đang xem lấy Tần Viễn. Hắn ta quả thật đẹp trai quá đi. Để ta tiếp đãi hắn ta bằng lòng free. Nếu là ta thì còn bao phòng trả thêm tiền đây này. Được rồi, mọi người tránh ra một chút. Ta vừa nấu xong thuốc cần đút cho vị công tử này uống. Nhưng mà vị công tử này đã hôn mê rồi, làm sao mà đút được đây? Xem ra để ta đút bằng miệng cho chàng ấy mới được. Nếu vậy thì để ta làm cho. Tú bà thấy vậy cũng tranh giành việc này. Lão nương ta tung hoành ngang dọc bao năm lưỡi vô cùng linh hoạt. Đút thuốc thì là dễ như trở bàn tay. Thiếu đồ quá, Mama xảo quyệt quá đi, người quá ta trời cũng đồ muốn quá, đút mình đấy. thiếu đồ quá ta. Tú bà thấy vậy liền nói, Hà nói đến kỹ năng dùng lưỡi đương nhiên chỉ có ta phù hợp nhất rồi. Theo ta mỗi người đút một miếng ai cũng không bị thiệt thòi đâu. Lúc này thì hệ thống liền hiện lên thông báo, quyến rũ thành công nhận được 30 điểm tích lũy 13. Thấy tình cảnh này Linh Thanh liền lên tiếng, đừng cãi nhau nữa, vị công tử này Lưỡi bị hái bị bóng thương nguy hiểm. đêm. Giờ không phải lúc đùa cợt đâu, mọi người đều ra ngoài đi để ta chăm sóc hắn. Thấy thế đám người liền tiếc nuối nói, ai được rồi, Linh Thanh muội muội không phải độc chiếm một mình chứ. Thôi đi, ngày tháng còn dài, sớm muộn chúng ta cũng được nếm thử tư vị của vị công tử này thôi. Linh Thanh lúc này trong đầu tự tìm một lý do tạo động lực cho bản thân. Ta làm như vậy chỉ là vì cứu người mà thôi. Quay lại là cảnh bón thuốc huyền thoại đây rồi. Hệ thống thông báo quyến rũ thành công nhận được 100 điểm tích lũy. Nhưng đến bây giờ mới là cảnh kịch tính nhất. Tần Viễn theo bản năng ôm lấy Linh Thanh đảo khách thành chủ đề nàng xuống. Tên gia hỏa này làm sao vậy thế mà lại cho lưỡi vào rồi. Cảm giác thật kỳ lạ, mình không thể phản kháng. Hệ thống thông báo quyến rũ thành công nhận 200 điểm tích lũy. Tần Viễn lúc này, ta đang ở đâu? Chỗ này là chỗ nào? Chẳng lẽ ta chết rồi ư? Hả Smile, hai con Smile này lạ thật chứ, tại sao lại ép chật thế này? Sáng ngày hôm sau, Tần Viễn thì vừa ăn bưởi vừa mê sảng hô, đáng chết, chỗ nào cũng là Smile, đừng có mà ngông cuồng, ta cắn chết bọn mì. Á một tiếng, là tiếng Linh Thanh kêu lên, kẻ háo sắc này, ta có lòng tốt cứu ngươi vậy mà nhân lúc ta ngủ quên mà giở trò lưu manh. Tần Viễn thì vẻ mặt mộng bức, chuyện gì xảy ra vậy? Sao mình lại bị ăn tát? Tú bà lúc này đi vào điều giải, Aizo, công tử cuối cùng cũng tỉnh rồi, đừng căng thẳng, để ta trò chuyện với công tử đi. Sau một hồi giải thích Tần Viễn liền hiểu, hóa ra là như vậy, đa tạ các vị đã ra tay cứu giúp. Tần Viễn xin hết sức cảm kích. Vậy thì ta cũng không vòng vo với công tử nữa. Bây giờ công tử có hai lựa chọn, thứ nhất là ở lại đây làm tạp dịch bán thân trả nợ. Đây không phải là bắt ta làm tạp dịch trong kỹ viện sao? Không thể nào, ta đường đường là một thân nam nhân sao có thể mất thể diện được. Ta lựa chọn thứ hai. Liễu Như Hoa giọng hơi tiếc nuối nói, thứ hai chính là chỉ có thể đem công tử đến quan phủ rồi. Bây giờ công tử đã bị truy nã, tiền thưởng lại không hề ít nha. Chúng tôi chữa trị cho công tử tiền thuốc men, còn có đêm qua công tử đối với Linh Thanh của chúng tôi. Nghe vậy Tần Viễn liền hừ lạnh một tiếng. Hắn nghĩa chính ngôn từ nói, ta có ân tất báo, từ hôm nay trở đi ta Tần Viễn chính là một phần của Bách Hoa Lâu rồi. Ai dô thế mới đúng chứ? Đúng là con trai của ta. Sau này cũng mong Phong tỷ tỷ chiếu cố rồi. Vì thế tôi bắt đầu ở Bách Hoa Lâu làm tạp dịch kiếm sống. Lúc mệt thì có một đám hoa si. Tần ca ca đến đây em lau mồ hôi cho. Viễn ca em mang nước cho huynh đây. Tần Viễn ca ca chắc hẳn mệt lắm rồi. Người ta thật là đau lòng quá đi. Hay là đến phòng em để em giảm bớt mệt mỏi cho huynh. Còn hệ thống thì không ngừng thông báo quyến rũ thành công nhận 30 điểm tích lũy, quyến rũ thành công nhận 40 điểm tích lũy, quyến rũ thành công nhận 50 điểm tích lũy. Tần Viễn thấy vậy liền cười to. Ha ha, thật không ngờ rằng chỉ cần đám nữ nhân này có ấn tượng tốt với mình liền có thể nhận được điểm tích lũy. Xem ra hệ thống mị lực này cũng không tồi. Đêm đến trong gian phòng của Tần Viễn, mấy hôm nay vậy mà có thể kiếm được 1000 điểm tích lũy. Nơi có nhiều nữ nhân quả nhiên điểm tích lũy tăng lên thật nhanh. Để mình xem đổi được cái gì có thể tăng cao thực lực đây. Đồ tốt, chọn nó đi. Vậy có con Nautilus 3 sao qua tiếp xúc với người khác để nâng cao tu vi công pháp và độ hảo cảm. Đây là công pháp truyền kỳ của Vạn Mị Ma Quân để lại từ nghìn năm trước. Người nhan sắc không đủ cần cẩn thận khi tu luyện. Công pháp này quả thực phù hợp với hệ thống mị lực của mình. Chỉ cần tán gái là auto lên tu vi. Để mình xem cần bao nhiêu điểm tích lũy. 10 vạn điểm tích lũy. Đùa cái gì vậy? Mình thừa sống thiếu chết mấy ngày mới kiếm được 1000. Vậy mà một đạo cụ thăng cấp mở miệng ra đòi giá gấp 100 lần, còn chặt đắt hơn mấy bà bán hoa quả ngoài chợ vậy. Cùng lúc đó ở một vi diện khác, Tinh Linh Vạn Giới khẽ than, ai, không ngờ rằng cậu ta lại nhìn chúng vật phẩm thú vị như vậy. Nếu như vì không đủ điểm để đổi vật phẩm thì thật có chút đáng tiếc. Thôi được rồi, coi như ta tặng cậu ta một cái phúc lợi người chơi mới đi. Chỉ ngoại lệ lần này, không có lần sau đâu đấy. Hệ thống thông báo lần đầu được phúc lợi đổi vật phẩm để cổ vũ ký chủ.
Mua món đồ đầu tiên trong cửa hàng sẽ được ưu đãi giảm 100%. Thời gian ưu đãi là 10 phút, nhanh tay thì còn chậm tay là bài mất. hư không mùa này Đây chính là ưu đãi mua đầu sao. Vậy thì nhân cơ hội mua thôi. Vừa ấn nút mua xong thì một luồng ánh sáng tím tà mị chui vào thân thể Tần Viễn. Hệ thống thông báo, bạn đã luyện được thành công vạn mị vô cương quyết. Vạn mị vô cương quyết cấp 1 kèm theo nhận được thuộc tính mị lực cộng 10, hiện đang có là 60. Cùng quay lại với đám hoa si của chúng ta đây. Tần công tử hôm nay cũng khôi ngô bảnh bao à. Đáng tiếc thật đó, nếu huynh ấy là khách nhân thì tốt rồi. Chỉ là việc bưng trà rót nước thôi mà cũng tỏa ra sức hút như vậy rồi. Tần Viễn thì đang bưng trà, khách quan mời dùng trà. Trong một tiếng vị này khách liền cầm ấm trà đập vỡ. Hắn giận dữ thét lên, làm gì hả? Lão tử đây tiêu tiền để xem mỹ nữ, kết quả nữ nhân ở đây đều ngắm ngươi. Muốn giành sân khấu với ta chết à? Rồi, chết khách quan rồi. nói gì vậy chứ? Sắp lên 3 3 có thể tôi rồi. hy vọng không có cảm giác tồn tại như ngài đây. Tên kia nghe vậy liền tức sôi máu. Cái gì tiểu tử ngươi đang trào phúng ta sao? Tần Viễn chưa tức đáp, tôi nào có nói như thế đâu. Nữa là đẹp bài. Ngươi quả nhiên chán sống rồi vậy mà có gan chọc tức cao cán ta. Vậy thì cho ngươi nếm mùi kiếm pháp của Vân Ẩn ta. Ngay lúc này Linh Thanh liền ra giải vây. Cao công tử ta thay hắn xin lỗi công tử. Hắn vẫn là người mới không hiểu quy tắc, vẫn mong công tử đừng chấp nhận hắn ta. Thấy mỹ nhân tên cao cán này liền giở trò vào cốc rượu. Nếu như Phong tiểu thư đến xin lỗi vậy dễ nói rồi. Chỉ cần cô uống cốc rượu này ta liền tha hắn một mạng. Linh Thanh liền đáp lời, đa tạ Cao công tử đại nhân đại lượng, ly này ta kính ngài. Thể diện của Phong tiểu thư tất nhiên Cao mỗ ta không muốn phá hỏng rồi, chỉ là không biết Phong tiểu thư đây cần bao nhiêu ngân lượng mới có thể một đêm cùng cô. Nghe vậy nàng liền đáp, Phong Linh Thanh ta chỉ bán nghệ không bán thân, Cao công tử hẳn là biết, vẫn mong Cao công tử vẫn bỏ ý nghĩ này đi. Cao cán nghe vậy thầm nghĩ, hư đã uống hợp hoan vẫn thân tán của ta thì tối nay cô sẽ là của ta mà thôi. 15 phút sau ở phòng ngủ của Phong Linh Thanh, là quá không phải chỉ uống một ly rượu thôi. Sao tại sao lại nóng như vậy? Chẳng lẽ hắn bỏ gì vào rượu rồi em lắm. Sân rừng lúc này đang phát tác khiến xuân quang trên người Phong Linh Ủa, Thanh lấy về làm gì trời? Cùng lúc đó Tần Viễn cũng đi đến. Linh Thanh cô nương vừa nãy đa tạ cô nó giúp sợ ta giải vây. mày mà Tôi đã nấu quá canh thì nó giải phải rượu lấy rồi nó lập phá tức bài về. mày chứ. Nhưng cửa vừa mở ra lại là một cảnh tượng tuyệt đẹp. Ôi, gặp Tần Viễn liền lần lập tức quay ba, xe. gặp lăng mà còn Xin cầm lỗi, cái ấn đó nữa xin thì lỗi, thôi. cái gì tôi cũng chưa nhìn thấy đâu. Tôi đi ngay đây. Khoan đã, huynh giúp tôi một việc. Linh Thanh cô nương cần tôi giúp việc gì thế? Hạ Cán đã hạ thuốc vào rượu, nếu không dập tắt được hỏa khí tôi sẽ bị dục hỏa đốt chết. Chỉ có thể hơi cho huynh rồi. Mỗi lần rung động là điểm kinh nghiệm vạn mị vô cương quyết được thăng cấp. Trong lúc này Cao Cán vì say rượu mà đi vào nhầm phòng. Trong đầu hắn mừng thầm, thuốc chắc lúc này đã phát tác rồi. Em yêu ơi ta giúp em dập lửa đây. Trong phòng này liền có một vị xinh đẹp nữ hán tử tiếp đón. Ai dô tiểu ca ca đến đây thật đúng lúc. Tử gia ta cũng đang phát sầu vì đêm dài hiu quạnh với lấy lẻ xong bóng gặp mà mất ngủ đây. luôn. Thấy vậy Cao Cán mặt xám Đấm như cho kêu lên. nó. Á không, vị đại tỷ này chết ta đi luôn nhầm đi phòng chứ. rồi cáo tử. Tiểu ca ca này đừng ngại ngùng Bài mạnh mà. Nếu đã đến rồi thì ta cũng không để ca ca chạy mất đâu. Đừng mắng Cút con luôn, ta. tiễn Cuối bạn cùng về trong hư phòng không chỉ luôn. còn tiếng thét sung sướng của Cao Cán. Ngay dưới tầng một lúc này, sao trần nhà đột nhiên rơi Đấy, bụi xuống bạn thế lấy này, xong mình cút hay luôn là là con chuột vừa. chạy? Tú bà nghe vậy Chanh mặt ửng đỏ lên đầy thâm ý nói, không sai, đúng thật là một con chuột không ngoan ở bên trong đụng bên kia chạm. Người trẻ tuổi tinh lực thật là tốt. Thì ra cái kia bụi rơi là do hai người này đang tập Ôi thể khỏe dục. vậy, ôi Sau con một chó hồi Tần hai Viễn kìa. mặc lại quần áo trong đầu miên man nghĩ, mình vừa nãy Má. mình làm gì vậy chứ? Thanh Nó Lâu liền hai cho cái cả giáp đỡ ngại ngùng lên máu, nói, trời huynh ơi. không phải thấy áy náy gì đâu, ta Đồ, vốn là cô gái trốn Thanh Lâu. Loại chuyện này xảy ra như cơm bữa ta sẽ không để ý đâu. Tần Viễn liền Nào. phản bác, sao cô phải tỏ ra rất trải đời làm gì? Vừa nãy dáng Ra vẻ đi của cô nào. rõ ràng rất trúc chắc. Hơn nữa còn chảy máu rõ ràng là Trốn lần đầu. làm gì? Còn chưa nói xong thì Tần Viễn bị ăn một gối kèm tiếng nói giận dữ, cút ra ngoài. Được, ta cút đây. Rõ ràng chiếm lợi của người ta vậy mà còn nói ta chúc chắc. Tần Viễn liền cũng cút ra ngoài hành lang suy ngẫm. Có điều cảm giác vừa nãy có chút quá chân thực rồi, hoàn toàn không giống cảm giác đang chơi game. Ở đó là Trong tớp hóa ra là rồi, Cao tiễn Cán. này đi luôn. Với khuôn mặt héo hon hắn nói, nỗi nhục ngày hôm nay ta tuyệt đối không quên đâu. Người đi đường thấy bộ dạng hắn như vậy liền bàn tán, này là do bị ép khô rồi Không à? được rồi, má nó tiễn Chậm ngược lại em mà. thân thể không ổn thì đừng đến chỗ này Má, chứ mất mặt đam chết mới đi cao. được. Cao Cán quay Làm đầu phát lên một thì đi hết thấy hàng Tần Vũ. hàng Là tăng ngươi, luôn mà. chắc chắn là ngươi tên hỗn chứng này giở trò lừa gạt. Đáng chết, thù này ta nhất định sẽ trả. mạnh vậy. Tần Viễn thầm nghĩ, ô không có tên hỗn chứng này Phong cô nương cũng không ba bị trúng làm dược. hết rồi đấy. Nhưng có điều vừa nãy ôm ấp cùng Phong cô nương vừa đúng là cơ hội tuyệt vời để tu luyện vạn mị vô cương quyết, không thể để lỡ cơ hội này được rồi. Hệ thống thông báo vạn mị vô cương quyết đã tu luyện đến cấp 2. Bảng hệ thống hiện ra thông tin, vạn mị vô cương quyết cấp 2 mị lực đã full, kỹ năng mới phép mê hoặc chúng sinh, hiệu quả, kẻ địch sau khi bị trúng toàn thân sẽ phát nóng không thể kiềm chế được. Giới thiệu, ma quân mị lực và cao thủ người Nhật Kato sau khi tỉ thí với nhau đã điều khiển được kỹ năng này với ý muốn khống chế địch, không làm hại đến thân thể. Vậy mà còn có thể học được kỹ năng mới, có điều loại điều khiển này thật là kỳ lạ quá đi, vẫn lên thử trước xem hiệu quả ra sao. Tần Viễn liền lấy con mèo gần đó để thử nghiệm, mê hoặc trùng sinh chỉ. Con mèo gần đó liền chạy đến quấn quýt lấy hắn, thấy vậy Tần Viễn liền vô sỉ nghĩ,
Ngay cả với mèo đực cũng có tác dụng, nếu đổi thành con người chẳng phải sẽ ha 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 ha. Mấy ngày sau, Tần Viễn ở một khu chợ nào đó. Hôm nay phát tiền lương, đi mua cho Phong cô nương chút quà đi. Ở đó là Tần Viễn đang đi liền chú ý đến một cô nương xinh đẹp đang hỏi giá một cây châm. Trưởng quầy cho hỏi cây châm ngọc này bán như thế nào. Chủ quán liền đáp, cô nương quả là có mắt nhìn, đây là loại ngọc bích thượng hạng đấy. Nếu như cô nương muốn có ta đây liền chịu lỗ giảm giá cho cô nương 20%, còn có 800 lượng thôi. Cây châm này đúng là đẹp tinh xảo, mua với giá 800 lượng cũng không phải là đắt, nhưng mà cha ta đã dặn đi ra ngoài không thể vì quá phô trương mà tiêu xài lãng phí. Bỗng lúc này Tần Viễn đến và hỏi, lão bản cho tôi hỏi một chút, cây châm này bao nhiêu tiền? Vị công tử này cũng muốn mua, vậy thì giống với cô nương này, ta giảm giá 20% còn 800 lượng. Tần Viễn kinh ngạc nói giảm 20% mà vẫn còn 800 lượng. Châm này làm bằng tủy băng hay hạt ánh tuyết vậy? Công tử nhìn xem chỗ nào có cây châm thượng đẳng thế này chứ? Ở chỗ tôi đều là châm được làm bằng ngọc bích thượng hạng hết. Cậu chê đắt ta còn thấy nực cười ấy. Nghe thấy vậy thì Tần Viễn liền đã đạt được mục đích. Ô, châm ngọc này của ông chắc chắn là thật ư? Ta mở cửa hàng bán đồ trang sức có thể bán đồ giả à? Cậu rốt cuộc có muốn mua hay không thì bảo. Nếu cây châm này của ông là thật tất nhiên tôi muốn mua rồi. Nhưng mà cây châm này rõ ràng là đồ giả được làm từ ngọc thạch kém chất lượng. Cô nương, cô mua đồ của ông ta trước tiên cần dụi sáng mắt mà nhìn đi. Vân Tuyết Hàn thấy mình bị lừa thì liền tức giận. Cái tên bán hàng xảo quyệt này dám lấy đồ giả để bán, lương tâm chó ăn rồi sao? Thấy mình bị lật tẩy, tên bán hàng liền nhìn sang Tần Viễn. Ngươi mẹ nó dám bẻ gãy cây châm của ông đây hả? Người đâu dạy dỗ cho tên tiểu tử này một bài học. Dứt lời, hai tên tráng hán từ trong đám người bước ra, ma quyền sát trưởng. Ngươi cố ý gây sự phải không hả? Tên tiểu bạch kiểm này muốn chết hả? Vân Tuyết Hàn thấy vậy liền nhíu mày nói, lừa lọc khách hàng cũng thôi đi lại còn muốn đánh người, không thể tha thứ cho mấy người được. Thấy Vân Tuyết Hàn định xuất thủ, Tần Viễn liền ngăn lại, đợi đã cô nương, mấy kẻ yếu này tại hạ xử lý được. Tiểu tử, ngươi cho rằng bọn ta chỉ là những tên ác ôn tầm thường ư? Bọn ta chính là những tên ác ôn chuyên nghiệp tốt nghiệp từ học viện Lục Hợp Sơn ấy. Đến đây ba tên này liền bày ra tư thế của siêu nhân cùng phong và hét to, tiểu tử đi chết đi. Thấy mấy tên kia có chút tu vi, Vân Tuyết Hàn liền nhắc nhở, tuy rằng bọn chúng có chút ngốc nhưng có thể nhìn ra được bọn chúng có chút tu vi ỷ vào. Huynh vì đừng quá tự tin mà chủ quan. Tần Viễn tự tin đáp, không tự tin còn gọi là tuổi trẻ sao? Nghe vậy Vân Hàn Tuyết liền sững sờ, chuyện gì xảy ra vậy chứ? Rõ ràng chỉ tán dóc đôi câu mà tại sao lúc nhìn thấy mặt huynh ấy nhịp tim mình lại? Vân Tuyết Hàn còn chưa nghĩ xong thì mấy tên kia đã ra tay. A vẫn còn dám giả ngu hả? Nếm thử lục hợp trưởng của ta đây. Tên kia vừa lao lên thì ăn phải, mị hoặc trùng sinh chỉ. Hắn từ một tên mãnh nam liền tức thì bị bẻ cong, ngồi dưới đất kêu lên, thật sảng khoái, thật dễ chịu quá đi. Mấy tên tiểu đệ thấy thế liền lo lắng, a lão đại huynh bị sao vậy? Tên tiểu tử kia rốt cuộc dùng yêu pháp gì vậy? Tần Viễn nở nụ cười hèn mọn nhìn về phía hai tên còn lại kia. Tiếp theo đến lượt các ngươi rồi đó. Lại là skill mị hoặc trùng sinh chỉ. Hai tên này cũng theo gót đại ca hắn thốt ra những lời xiến xúa. Đột nhiên muốn được yêu thương quá. Hai vị ca ca hãy yêu thương đệ đi. Đại ca ơi, hay là vẫn nên để ta đi? Mẹ ơi, ba vị đại thúc đó đang làm gì đó? Hóa vàng đồ hình luôn mà. Không khéo bị đau mắt hột đó. Tên bán hàng thấy vậy liền tức giận. Ba tên các ngươi đang làm cái quỷ gì vậy? Danh dự của chúng ta đều bị hủy trong tay các ngươi rồi. Thấy cảnh của ba tên kia, Vân Tuyết Hàn tò mò hỏi, làm gì đó đi Gap Lăng ơi, kỳ lạ quá, không biết là của môn phái nào vậy? Tần Viễn liền lấp liếm qua, làm gì đó ta không đi Gap Lăng ơi, chỉ là học được kỹ năng mát xa. Chết mẹ rồi, thua luôn rồi. Tại hạ Tần Viễn không biết nên xưng hô với cô nương thế nào đây. Đệ tử Vân ẩn môn Vân Tuyết Hàn. Thì ra là Vân ẩn môn ngưỡng mộ đã lâu, nay được chiêm ngưỡng quả là phúc khí của tại hạ. Thấy thế Vân Tuyết Hàn liền nói, vài ngày sau là đại hội tuyển chọn đệ tử đời thứ 13 của Vân ẩn môn. Tần thiếu hiệp nếu như hứng thú chi bằng đến thử sức một phen. Bỗng Cao Cán từ đâu bước đến cắt đứt hai người trò chuyện. Vân sư muội, ta tìm muội lâu lắm rồi, hóa ra muội ở đây. Nghe vậy Vân Tuyết Hàn liền hơi sinh khí nói, Cao sư huynh, ta ở đâu hình như không có liên quan gì đến huynh. Đừng nói vậy chứ chúng ta. Thấy là Cao Cán đến, Tần Viễn liền chào phúng một phen. Dô đây không phải là Cao đại hiệp sao? Mấy hôm nay sao không thấy đến Bách Hoa lâu thế? Hay là cơ thể chưa hồi phục? Nghe vậy Vân Tuyết Hàn càng tức giận thêm nói, cái gì huynh vậy mà lại đến cái địa phương thấp hèn đó ư? Rốt cuộc huynh để mặt mũi và thanh danh của Vân ẩn môn ở đâu rồi hả? Thấy sư muội càng sinh khí thêm, Cao Cán liền ngụy biện, muội đừng nghe tên gia hỏa này nói bậy, hắn chỉ là một tên tạp dịch mà thôi, loại thân phận thấp hèn đê tiện này mở mồm ra không được lời tốt đẹp nào đâu. Đúng rồi, ta chính là tạp dịch của Bách Hoa lâu, ngài vẫn nhớ đến tôi thì quả là rất quan tâm đến Bách Hoa lâu ấy nhỉ. Nghe Tần Viễn nói vậy, Cao Cán liền biến sắc giải thích, sư muội nghe ta giải thích. Không cần giải thích với ta, chuyện này huynh vẫn nên về sư môn tự mình giải thích với sư phụ thì hơn. Nói xong Vân Tuyết Hàn liền quay người rời đi. Cao Cán thì vội vàng hẳn lên, đợi đã sư muội. Trước khi kịp đuổi theo sư muội mình, Cao Cán vẫn không quên đe dọa Tần Viễn, tên khốn khiếp, ngươi 5 lần 7 lượt đối đầu với ta, đợi đấy ta sẽ xử đẹp ngươi. Tần Viễn liếc mắt nhìn hắn đầy châm chọc, ha ha, hoan nghênh lần sau đến. Hồ nữ nói rằng nhớ ngươi đấy, còn muốn cùng ngươi thưởng thức đêm xuân nữa cơ. Bách Hoa lâu về đêm,
Trong phòng Phong Linh Thanh lúc này, kỳ lạ quá, mấy ngày hôm nay sao tâm trí của mình lại hiện lên hình bóng của tiểu tử đó chứ? Nàng tay sờ nhẹ chiếc châm trên bàn nghĩ lại, Linh Thanh cô nương đây là quà tôi muốn tặng cô thích chứ? Nếu như huynh muốn nghe ta trả lời thật thì cây châm này chất lượng tầm thường chế tác thô sơ. Nếu so sánh với đồ trang sức ta có, cây này được xem như là tệ nhất. Vậy thì không còn cách nào rồi, tiền lương tôi chỉ đến vậy nên cây châm sẽ không thể lọt vào gu thẩm mỹ của cô rồi. Nhưng có điều ta rất thích. Nghe thấy Phong Linh Thanh nói vậy, Tần Viễn liền vui vẻ hẳn lên. Thật ư, cô thích là được rồi. Vậy cô đi nghỉ ngơi đi nhé, tôi đi làm việc tiếp đây. Khăn tay của cô rơi rồi kìa. Tần Viễn liền cúi người nhặt lên. Bỗng một chiếc chân ngọc vươn ra nâng cằm hắn lên. Huynh đừng đi làm việc nữa, cả tối nay cũng không cần đi làm việc nữa, tỷ ta đây sẽ bao ngươi một đêm. Bao nuôi tôi à? Giá tôi đắt lắm đấy. Huynh đừng coi thường ta, là hoa khôi của bách hoa lâu này ta kiếm được không ít đâu. Ra giá đi, huynh muốn bao nhiêu? Đột nhiên Tần Viễn liền hôn lấy nàng làm cho Linh Thanh trở tay không kịp. Đảo thế bị động sang chủ động. Hắn nói, một nụ hôn là đủ rồi, để ta đến hầu hạ cẩn thận cho tỷ đi. Vậy thì đêm nay hãy khiến ta quên hết tất cả đi. Sau một hồi chiến đấu thì hệ thống liền thông báo, điểm kinh nghiệm của Vạn Mị Vô Cương Quyết được thăng cấp. Sáng ngày hôm sau tại Bách Hoa Lâu, Tần Viễn vừa thức dậy vừa nói, xin lỗi Linh Thanh cô nương, ta dậy muộn, bây giờ ta đi chuẩn bị đồ ăn sáng. Không thấy Linh Thanh đâu, hắn liền chú ý đến tờ giấy trên bàn. Đây là cái gì? Mở ra thì mới biết là thư của Thanh Linh. Khi huynh thấy bức thư này thì nô gia đã đi xa rồi. Tần Viễn những tình cảm và niềm vui huynh dành cho nô gia sẽ khắc ghi trong tim. Tuy rằng nô gia ngu dốt nhưng cũng có thể phát hiện ra tâm của huynh không thuộc về nơi này, tâm của nô gia cũng không thuộc về nơi đây, vậy nên nô gia quyết định rời đi nơi đây. Mong rằng huynh sẽ không lo lắng cho nô gia. Mong huynh có thể bước tiếp trên hành trình đã chọn, làm những việc mà huynh mong muốn. Nó ra bản cập nhật mới á, cập nhật lại nó quá lỗi. Trung nhân là huynh đây, nô gia nào sẽ cảm thấy không xóa đi, cài lại game, đao game lại, cài lại hết, toàn bộ nó vẫn bị đinh. Chúc mừng bạn đã chinh phục thành công, mở khóa thẻ nhân vật Phong Linh Thanh. Kỹ năng kèm theo nhẹ nhàng không mà chơi auto chép rồi cảm thấy TFT nó sẽ có thể gia tăng độ thân mật của mục tiêu đối với bản thân. Mấy mùa trước TFT đồ của nó không có đa dạng đầu tiên cứ như vậy mà mở khóa. Linh Thanh cô nương, vậy thì chúng ta có duyên gặp lại đi. Tần Viễn liền đi gặp Tú Bà. Ngươi nói sao? Mấy cái dòng hiệu ứng lên tướng nó đa dạng hơn. Bên kia đúng vậy, cái dòng ta hiệu còn ứng có của chuyện nó cần phải giải quyết. Chơi hack não. Thiên hạ này không có bữa tiệc nào mà không tàn cả. Tình nghĩa mà các cô nương dành cho ta nhất định sẽ khắc cốt ghi tâm. Nếu Tiểu Viễn có việc trọng đại cần làm thì đương nhiên ta cũng không mùa này nữa. Nhưng ta không thể để ngươi rời đi dễ dàng như vậy được. Các con yêu của ta mau lên. Dứt lời một đám cô nương vây lấy Tần Viễn. Ai ra đừng mà Tần Viễn đệ. Đúng đó, chẳng lẽ các tỷ tỷ bọn ta không hấp dẫn à? Những thứ đệ muốn bọn ta đều biết hết đó à? Nếu như các ngươi không để ta rời đi dễ dàng vậy thì ta cũng không khách khí nữa. Mau chiêm ngưỡng chiêu thiên kiều bách mị của ta đây. Sau đó thì thông báo hệ thống liên tục vang lên. Mê hoặc thành công nhận 20 điểm tích lũy, mê hoặc thành công nhận 30 điểm tích lũy, mê hoặc thành công nhận 40 điểm tích lũy. Vậy thì các tỷ tỷ à, chúng ta sau này có dịp thì gặp lại đi. Tần Viễn liền rời đi với phong thái của một bad boy. Ở một nơi nào đó trong thành, này Vân sư muội, Huy nhận được tin báo từ sư phụ, bảo chúng ta hôm nay trở về tông môn một chuyến giúp đỡ chuẩn bị nghi lễ nhập môn của đệ tử mới. Vân sư muội cứ dùng rằng không chịu về tông môn, phải chăng có ẩn tình gì sao? Nghe vậy Vân Tuyết Hàn liền đáp, nơi này cách tông môn không xa, nếu như ngự kiếm trở về mất không đến 1 giờ, cần gì phải vội chứ? Đó là, thật là trùng hợp a. Vân cô nương vậy mà cũng ở chỗ này sao? Đúng lúc ta muốn đến tìm cô đây. Tìm ta ư? Có chuyện gì? Nếu như giúp được, huynh cứ nói thẳng ra là được. Thực ra ta muốn đi Vân Ẩn Tông bái sư học nghệ, nhưng ta là tên mù đường, sợ tốn thời gian tìm, cho nên có thể nhờ Vân cô nương dẫn ta đi một chuyến được không? Vân Tuyết Hàn liền đáp ứng, chuyện này nào có khó, chúng tôi đang lúc cần về tông môn, ta ngự kiếm đưa huynh đi là được. Cao Cán thấy vậy liền cản lại, đợi chút nam nữ thụ thụ bất thân, sư muội sao có thể đi cùng hắn được, để ta đi cùng hắn. Đúng lúc mình đang tìm cơ hội trả đũa tên tiểu tử này, đợi đến đi giữa đường sẽ vứt hắn xuống. Có cơ hội được đi chung với mỹ nữ sao Tần Viễn lại đáp ứng đi với Cao Cán được? Cảm ơn ý tốt của ngươi, nhưng có điều mùi hôi nách trên người ngươi tỏa ra thật sự quá nặng mùi rồi. Tiểu đệ sơ ý hít phải thì sẽ bị thối quá mà ngất đi từ trên trời rơi xuống đất mất. Cao Cán liền lập tức quát to, ngươi mới bị hôi nách ấy, tiểu tử thối tin ta giết ngươi không hả? Nghe Tần Viễn nói vậy Vân Tuyết Hàn liền phục cười. Cao Cán cũng liền giải thích, Vân sư muội, đừng nghe hắn nói linh tinh, ta không hề bị. Sư huynh bị hay không, nào có liên quan đến ta, cũng không cần giải thích với ta làm gì cả. Đúng rồi Tần thiếu hiệp, sao vậy Vân cô nương? Trời cao gió lộng chút nữa nhớ bám chặt vào ta lúc ngự kiếm đó. Tần Viễn thuận miệng đáp ứng, ta hiểu rồi. Trong một dãy sơn mạch nào đó, 2 vệt lưu quang lướt qua bầu trời. Thì ra đó chính là mấy người Tần Viễn đang ngự kiếm phi hành. Thế nào Tần thiếu hiệp, lần đầu ngự kiếm phi hành có căng thẳng không? Huynh phải bám chắc vào ta đó. Vậy thì ta liền thất lễ chút rồi.
Tần Viễn hơi ngửi khen, thơm quá Vân cô nương, những người tu tiên như các cô trên người để có mùi thơm ư? Đừng nói lung tung, ta nào có mùi thơm chứ. Có thật mà, lừa cô ta là tiểu cẩu. Cao Cán theo sau thấy vậy liền ghen ghét nghĩ, tiểu tử này vậy mà dám thân mật với Vân sư muội của ta. Tên khốn nạn này, vậy mà dám khiêu khích ta. Không giết chết người lão tử thể không làm người. Vốn dĩ tìm cơ hội khác, nhưng nay ngươi muốn chết như vậy, vậy bây giờ ta liền thành toàn cho ngươi, liền dùng hạc dẫn thần châm này tiễn ngươi lên đường vậy. Hạc dẫn thần châm có độc dược chết người, chỉ cần bắn trúng một châm là có thể lấy đi mạng nhỏ nhà ngươi rồi. Đi chết đi tiểu tử. Biu một tiếng, châm ra khỏi vỏ bắn về Tần Viễn. Âm thanh này là Vân Tuyết Hàn liền chỉ kịp hô lên, cẩn thận. Nàng kinh ngạc nhìn về phía Cao Cán nói, Cao Cán huynh vì sao chứ? Cao Cán thấy vậy liền hoảng loạn giải thích, Vân sư muội, không phải thế đâu, ta chỉ muốn đối phó tên tiểu tử kia thôi. Sau đó châm độc liền bắt đầu phát tác, hai người Tần Viễn và Tuyết Hàn liền rơi xuống. Thật may mắn là hai người họ rơi vào hồ nước dưới đó. Cao Cán lo lắng hét to, Vân sư muội, đáng chết, tại sao chuyện lại thành thế này cơ chứ? Ta phải nói với tông môn thế nào đây? Hai người bọn họ đã trúng hạc dẫn thần châm của mình, nhưng nước hồ của Triệt Cốt Hồ vô cùng lạnh lẽo, mình không thể. Thấy sự việc phát sinh ngoài ý muốn thì đầu hắn liền nảy số, đợi đã cho dùng mình lao xuống đó cứu Vân sư muội, thì muội ấy báo lại việc này với tông môn. Tông môn chưa chắc đã tha cho mình, không bằng cứ để mọi chuyện như thế này rồi cũng sẽ trở thành cái chết không chứng cứ mà thôi. Đúng, mình cũng không còn cách nào, sự việc xảy ra như thế cũng chỉ có thể chịu thôi. Mình cũng không còn cách nào, Vân sư muội muốn trách thì trách muội không nên cứu tên tiểu tử đó. Còn dưới hồ nước, Vân Tuyết Hàn do trúng độc trong đầu liền mê man nghĩ, lạnh quá, không thể thở nổi, mình không còn đủ tỉnh táo nữa rồi. Bỗng một cánh tay vươn ra bắt lấy nàng, là ai đây? Thì ra đó là Tần Viễn đang muốn kéo Vân Tuyết Hàn ngoi lên khỏi mặt nước. Vân cô nương đắc tội rồi. Sau đó liền là cảnh Tần Viễn truyền dưỡng khí. Bỗng một thanh kiếm từ đâu tiến đến, đó là bội kiếm của Vân Tuyết Hàn. Chẳng lẽ nó có linh tính đến đây cứu chủ nhân của mình ư? Nếu đã như vậy chỉ có thể trông cậy vào ngươi rồi. Đưa bọn ta rời khỏi đây đi. Một lúc sau trên mặt hồ nước đầy yên tĩnh, ầm một tiếng có thứ gì đó từ mặt hồ phóng lên phá vỡ sự yên tĩnh đó. Là Tần Viễn cầm phi kiếm lao thẳng khỏi hồ, miệng không ngừng kêu lên đầy phấn khích, ha ha, ta bay lên rồi, ha ha. Đi đến rừng cây cạnh đó, Tần Viễn liền thở phào, như này cũng may là tạm thời thoát khỏi nguy hiểm rồi. Liền lúc này có thứ gì đó tiến đến, thấy mình bị đàn sói vây công, Tần Viễn liền tự giễu, này, ta vừa mới thoát khỏi nguy hiểm, không thể để cho ta nghỉ ngơi chút à? Hệ thống thông báo, huyết trảo yêu lang 2 sao. Hắn liền thở dài, ai, chỉ có thể đánh một trận thôi, không dễ gì mới thoát khỏi cái chết, không thể lại bị bỏ mạng tại đây được. Yêu lang lúc này liền gào to một tiếng rồi xông lên. Hệ thống thông báo mua vật phẩm kiếm pháp bí tịch Vân Lai kiếm pháp. Tác dụng, mỗi lần đánh trúng mục tiêu sẽ có thể nâng cao thuộc tính nhanh nhẹn cho người sử dụng bí tịch này. Giá tiền 500 điểm tích lũy. Phốc một tiếng máu văng tung tóe. Tần Viễn một chiêu, Bạch Vân xuất vụ, yêu lang liền nằm xuống. Đã giết được mục tiêu được 50 điểm tích lũy. Giết quái cũng nhận được điểm tích lũy ư? Nếu đã vậy ta không khách khí nữa nhé. Giết quái thăng cấp là đã thấy có mùi bắp rồi anh em ạ. Sau đó một loạt chiêu thức vang lên, qua nhãn Vân Yên, phong khởi Vân Dũng, phong vân đột biến, bất trì sở vân. Đã giết được mục tiêu nhận được 50 điểm tích lũy. Đã giết được mục tiêu nhận được 50 điểm tích lũy. Đã giết được mục tiêu nhận được 50 điểm tích lũy. Sau một phen chém giết, Tần Viễn liền xuống sức, miệng thở hồng hộc. Đám sói này sao càng giết càng xuất hiện nhiều vậy? Đáng chết, năng lực chiến đấu hiện tại của mình quá thấp rồi, cứ tiếp tục tiêu hao sức lực như thế này thì thật không ổn. Gào gào vài tiếng, sau lưng Tần Viễn liền xuất hiện một con thú siêu to khủng lồ. Chủ nhân của tiếng giống đó chính là một con cự hùng. Hệ thống liền hiện lên thông tin, đại địa ma hùng 4 sao. Nhìn thấy thông tin của đại địa ma hùng, Tần Viễn liền nhăn mặt. Đùa nhau chắc, lại ở đâu ra con quái 4 sao? Lần này mà đánh nhau thì chắc chắn lại ngỏm mất thôi. Chỉ có thể bắt gọn vào giỏ thôi. Tần Viễn liền giơ ngón tay lên thi triển skill mới học được. Ta nói này Hùng tỷ tỷ, kết bạn với tại hạ đi. Đột nhiên cái kia cự hùng liền gào to xông lên làm cho Tần Viễn hoảng loạn. Toang rồi, mê hoặc không tác dụng, chẳng lẽ do con quái này cấp bậc quá cao sao? Nhưng thực tế nó lại khác với suy nghĩ của Tần Viễn. Con cự hùng này như một đầu tiểu cẩu liếm liếm lấy hắn. Khi thấy mấy con sói kia vẫn đang nhắm đến Tần Viễn, cự hùng liền tức giận, nó bắt đầu tấn công đàn sói. Chỉ cần vài cái tát liền để đám sói kia hú thảm bay ngay ra ngoài. Thấy tình thế không ổn, đám sói này liền lập tức rút lui. Thấy thế cự hùng hét to ăn mừng chiến thắng. Lúc này trời đã tối, trong một hang động nào đó, Tần Viễn và cự hùng đang ngồi nướng cá cạnh đống lửa. Nè Hùng tỷ, ngươi không những giúp bọn ta giải vây mà còn cho bọn ta đồ ăn và chỗ ở, thật sự đa tạ nhiều. A ha ha, được rồi, ngươi ăn trước đi, ta còn có chút việc phải làm, chút nữa chơi với ngươi. Tần Viễn liền đi đến chỗ của Vân Tuyết Hàn. Vân cô nương, ta liền suy nghĩ một lát rồi, tuy rằng không thể chắc có tác dụng hay không, nhưng hiện tại chỉ có cách hút độc tố trong người cô ra ngoài mà thôi. Chỉ có thể đắc tội cô rồi.
Vừa cởi áo ra thì trên cánh tay của Vân Tuyết Hàn liền xuất hiện một vết tím đậm do độc châm lưu lại. Tần Viễn thì vừa nói vừa bắt đầu, ta hút nhé. Vân Tuyết Hàn khi được hút độc thì vô thức khẽ một tiếng kiều mị. Chỉ là ngậm trong miệng thôi mà đã có thể cảm nhận được độc tố ngấm vào máu thịt, rồi lan rộng ra. Thứ này quả là quá độc rồi. Nhưng không thể chỉ hút ra rồi là được, cần phải cố gắng làm sạch vết thương mới được. Tần Viễn lại tiếp tục hút độc thì Vân Tuyết Hàn lại tiếp tục kêu rên. Sáng ngày hôm sau những hạt nắng đầu tiên chiếu vào trong hang. Đây cũng là lúc Vân Tuyết Hàn mở mắt thức dậy. Nàng mơ màng tự hỏi, đây là chuyện gì vậy? Kia là vết máu, còn có quần áo của mình bị. Nàng nhìn vết máu trên đất nghĩ, chẳng lẽ là... Nàng liền đỏ mặt suy nghĩ đến cảnh tượng kia. Vân cô nương để ta hưởng thụ chút đi. Tần Viễn liền vừa lúc trở về. Vân cô nương tốt quá rồi, cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Nhưng chào hỏi hắn là một thanh kiếm. Tần Viễn liền kêu to, á, ngươi muốn làm gì? Hỗn tặc, vậy mà dám nhân cơ hội ta hôn mê mà xâm phạm ta. Bây giờ ta giết ngươi sau đó tự vẫn. Tần Viễn vừa hoảng sợ vừa giải thích, cô hiểu lầm rồi Vân cô nương, đợi đã nào. Kiếm còn cách cổ Tần Viễn một tấc liền đột ngột dừng lại. Hàn Tuyết hơi nghi hoặc hỏi, Ngọc Tiêu ngươi đang chống lại ta sao? Ngươi không muốn ta giết hắn ư? Chẳng lẽ hắn không làm chuyện gì xấu với ta? Đột nhiên Tần Viễn liền ho ra một ngụm máu. Vân Tuyết Hàn liền lo lắng hỏi, ngươi sao thế? Tần Viễn suy yếu đáp, công lực của ta thấp kém, vì Vân cô nương hút độc ra chẳng may bị trúng độc e rằng không sống được bao lâu nữa. Có điều ta thế mà hình nhân nó không bị giết, nó có tiền nên nó bị giết, nó có tiền đâu. Như chết có ý nghĩa. Tuyết Hàn liền sững sờ, ngươi đem độc tố hút hết ra ba để cái lỗi cứu ta của em nó như cứt Tần ghê. Viễn trong đầu thì liền lươn lẹo, ha ha ha. Sáu Vừa đúng lúc trên đường trở về cứt mình mấy quả dại ăn ở trên đường còn chưa hết. luôn. À đúng rồi, ta nhớ rằng trước đó Cao Cán dùng ám khí tập kích ngươi cũng bị trúng một châm. Tại sao không có việc gì? Trước đây ta có một người bạn, lúc từ biệt nhau có tặng ta một cái ngọc bội lá phong, ta để trong người nên đã cứu được ta một mạng. Hóa ra là như vậy, ta còn phải đa tạ ân cứu mạng của ngươi. Có điều hiện tại thân thể ta cũng bị suy yếu. Ngươi có vẻ trúng độc không nặng, nhưng ta cũng không thể vận công để giúp ngươi giải độc được. Chỉ có thể truyền cho ngươi tâm pháp trấn giới, Lục Dương dùng tuyết công của Vân ẩn môn bọn ta thôi. Sau đó tự ngươi vận công ép độc ra khỏi người. Ngươi có bằng lòng học không? Tần Viễn liền từ chối, ta không phải người của Vân ẩn tông môn, tu luyện công pháp trấn giới của tông môn e rằng không thích hợp cho lắm đi. Ngươi đã cứu ta một mạng, đây có tính là gì chứ? Hơn nữa ngươi cũng có ý định bái sư Vân ẩn tông chúng ta. Dựa vào ngươi 2 lần đã giúp đỡ ta, tông môn chắc chắn đồng ý cho ngươi, nên sớm hay muộn cũng chỉ là vấn đề thời gian thôi. Ngươi cũng phải học. Nếu đã như vậy, đa tạ Vân cô nương rồi. Còn gọi Vân cô nương làm gì? Xưng hô cũng nên thay đổi chứ. À, đa tạ Vân sư tỷ. Tuyết Hàn hài lòng nói, vậy còn được, bây giờ ta sẽ dạy ngươi công pháp tầng đầu tiên. Tần Viễn nghe vậy thì mừng thầm trong lòng, vốn dĩ chỉ muốn lừa cô ta để giải trừ hiểu lầm, không ngờ lại còn có thể học Lục Dương dung tuyết công. Đây là công pháp vô cùng cao cấp a, quá hời rồi. Tại Vân ẩn tông môn lúc này, trưởng giáo Vân ẩn tông, Vân Tông Nghiêm đang vô cùng tức giận. Ngươi nói cái gì? Hàn Nhi bị rơi xuống hồ triệt cốt Hàn ư? Đều trách đệ tử lơ là cảnh giác. Tuy đệ tử đã ngấm ngầm quan sát, tên tiểu tử đó dã tâm không hề nhỏ. Hắn lấy lý do muốn bái sư mà mê hoặc sư muội, nên sư muội mới có ý đích thân ngự kiếm đưa hắn về. Trên đường trở về hắn ta ngấm ngầm muốn tập kích sư muội, nhưng bị đệ tử phát giác. Hắn thấy không có đường lui liền liều mình kéo theo cả sư muội rơi xuống hồ triệt cốt Hàn. Đệ tử bất tài xin sư phụ trách phạt. Tông chủ nghe vậy liền lập tức ra lệnh, các đệ tử nghe lệnh của ta, lập tức đi tìm gần hồ triệt cốt Hàn, sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Các đệ tử liền hô to, tuân mệnh. Cao Cán cũng liền xin đi theo, sư phụ xin cho đệ tử cũng đi tìm sư muội lấy công chuộc tội. Vân Tông Nghiêm liền đáp ứng, cũng tốt, Cao Cán, chuyện này không phải lỗi của con, không cần tự trách bản thân quá. Lão phu tin rằng Hàn Nhi, người tốt ắt có thiên tướng phù hộ, tuyệt đối không xảy ra chuyện gì đâu. Con cũng phải tận lực giúp đỡ tìm kiếm Hàn Nhi. Đệ tử tuân lệnh. Ai ra, Cán Nhi lại muốn ra ngoài đấy à? Đúng lúc vi phu mới luyện chế ra loại đan dược mới, có thể nâng cao sức mạnh trong một khoảng thời gian, con mang theo đi để phòng thân. Cao Hùng, đường chủ luyện dược đường của Vân ẩn tông cũng là cha của Cao Cán. Đa tạ phụ thân, con nhất định sẽ tìm được Vân sư muội. Việc không nên chậm trễ nữa, Cán Nhi xin phép cáo từ trước. Thấy Cao Cán vừa rời đi, Cao Hùng liền mở lời an ủi trưởng môn sư huynh. Huynh cũng không cần lo lắng như vậy. Vân ẩn tông chúng ta còn cần huynh tiếp quản lo toan mà. Trưởng môn liền thở dài, nào có thể không lo lắng cho được. Hàn Nhi dù gì cũng là con gái ruột của lão phu cơ mà. Lão phu tất nhiên không thể bình tĩnh như đệ được rồi. Sư huynh sao lại nói như vậy chứ? Hàn Nhi và Cán Nhi là thanh mai trúc mã, sau này chắc chắn sẽ kết thành phu thê. Con dâu tương lai xảy ra chuyện, sao đệ không lo lắng cơ chứ? Trưởng môn thấy vậy quay lặng người đi nói, huynh đã nói rằng chuyện này phải đợi Cán Nhi đủ khả năng đảm đương công việc, có thể tiếp nhận chức trưởng quản của Vân ẩn tông đã rồi lại nói sau. Còn nữa, ta còn muốn nhắc đệ một câu, đừng chỉ chú tâm vào việc luyện dược, tu tâm dưỡng tính mới là chính đạo. Sư huynh dạy dỗ thật đúng. Miệng Cao Hùng thì nói vậy nhưng trong lòng thì lại khác. Vân ẩn môn này sớm muộn gì cũng rơi vào tay Cao gia chúng ta thôi.
Chính đạo cái gì chứ, cứ đợi mà xem. Nó trâu quá. Bên Tần Viễn lúc này đang suy tư, thả câu, câu cá quả nhiên khó quá đi. Nhưng mà nếu tay không trở về, Vân cô nương và gấu tỷ phải cùng nhau chịu đói. Còn câu không tốt còn bị bọn họ cười cho thối mũi. Hay, giá trị mị lực cao thì có lợi ích gì chứ? Đẹp trai cũng không thể mài ra ăn được. Bỗng phao câu liền có động tĩnh. Đám cá trong hồ nhảy vọt lên về phía Tần Viễn. Nhìn thấy đám cá này, Tần Viễn tự nhủ, lũ cá này không lẽ bị mị lực của mình thu hút. Hóa ra cái mặt đẹp trai thật sự có thể kiếm ăn được. Trên trời lúc này liền có vài tên tu sĩ bay qua. Đây chẳng lẽ là tu sĩ Vân ẩn tông đến tìm Vân Tuyết Hàn ư? Tóm lại mình vẫn lên nhanh trở về nói với Vân cô nương một tiếng thôi. Trong hang động tạm trú, Vân Tuyết Hàn đang vận công khôi phục thương thế. Độc tính đã được loại bỏ hoàn toàn rồi. Có điều vẫn cần hồi phục lại công lực, e rằng vẫn cần 2 đến 3 ngày nữa. Tiếng bước chân lúc này từ xa vọng lại, làm cho Tuyết Hàn hơi vui mừng kêu lên, Tần Viễn ngươi trở lại rồi à? Nhưng người mà Tuyết Hàn không muốn thấy lại xuất hiện. Không ra một sao thế, thất vọng rồi sao? Lúc gọi tên hắn ta sao thân mật thế? Xem ra quan hệ của hai người đúng là tiến triển rất nhanh. Thấy được người đến là Cao Cán, Tuyết Hàn liền tức giận hét to, Cao Cán huynh dùng ám khí hại ta, ta sẽ báo lại với trưởng môn, đợi mà bị trừng phạt đi. Huynh không biết hai người trúng ám khí, xong làm thế nào mà vẫn có thể sống sót được. Nhưng ta không hề có ý muốn hại muội, nhưng mà sự việc đã trở nên như này rồi, muội không nên sống nữa. Thấy Cao Cán đã động sát tâm, Vân Tuyết Hàn liền khuyên giải, câu này của huynh là có ý gì? Cao Cán, chuyện này không phải không có cách cứu vãn, ta khuyên huynh không nên xúc động làm bừa. Cao Cán như là điên rồi hét lên, ta yêu muội từng ấy năm, vậy mà muội lại luôn tỏ vẻ lạnh lùng, đến cả liếc mắt cũng không thèm cho ta, bây giờ lại cùng một tên yếu đuối mới quen biết vài ngày thân mật như vậy. Loại nữ nhân như ngươi tại sao ta phải níu kéo chứ? Nếu đã không có được ngươi, lão tử đây sẽ hủy hoại ngươi. Có đan dược mà phụ thân cho ta, chắc chắn ngươi không phải đối thủ của ta. Nhưng mà đấm ta sẽ chặt đứt tay chân của ngươi luôn, khiến ngươi phải quỳ xuống liếm chân cho ta. Trước khí thế này của Cao Cán, Tuyết Hàn cũng kinh ngạc, chân khí của hắn đột nhiên trở lên cao cường như vậy, là do nốt viên đan dược kia sao? Cao Cán đột nhiên hét to, chân khí ngưng tụ lại quanh hắn. Vân Tuyết Hàn đầy lo lắng nghĩ, chân khí mạnh như vậy với thân thể mình bây giờ e rằng. Cao Cán âm trầm nói, vĩnh biệt ngươi nhé. Skill còn chưa kịp tung thì Cao Cán lại ăn ngay một con cá vào mặt. Là kẻ nào? Tần Viễn liền đáp lại hắn, chúng ta lại gặp mặt nhau rồi nha. Xem ra ta trở về cũng không tính là muộn. Tần Viễn ngươi cẩn thận, Cao Cán đến đây là muốn lấy mạng chúng ta đấy. Hừ, nếu ngươi đã trở lại rồi cũng đỡ mất công ta tìm, để ta xử lý hai ngươi ở đây luôn đi. Bảng hệ thống lúc này thông báo nhiệm vụ phụ đánh bại Cao Cán thưởng 500 điểm tích lũy. Hóa ra đây là nhiệm vụ phụ A. Đúng lúc quá. Vân cô nương cho tôi một kiếm. Vân Tuyết Hà liền quan tâm nói, Tần Viễn cẩn thận chút. Kiếm vừa đến tay thì Tần Viễn liền chém về phía Cao Cán. Qua vài chiêu kiếm, Tần Viễn tuy đã làm bị thương Cao Cán nhưng vẫn bị khinh thường. Dù cho có chút bản lĩnh, kiếm pháp có lợi hại đến đâu thì ngươi cũng chỉ là tên phàm nhân không có tu vi mà thôi. Cao Cán liền tung ra kiếm khí quyết chém về phía Tần Viễn, làm cho Tần Viễn không kịp trở tay, chỉ có thể đỡ lại. Lực xung kích hất ra Tần Viễn, làm Tần Viễn bị đánh ra xa mấy mét. Tần Viễn cố đứng dậy trong sự đau đớn, còn chưa kịp đứng dậy, Cao Cán liền tóm lấy, đứng dậy cho ta. Tên phế vật này, ta phải giày vò ngươi đến lúc hấp hối, sau đó đứng trước mặt ngươi mà cướp lấy thân xác của sư muội để cho các ngươi xuống địa ngục, không thể có kết quả tốt. Tần Viễn thấy vậy đắc ý nói, ngươi đã mắc bẫy rồi tên ngu ngốc. Mị hoặc trùng sinh chỉ liền đánh vào người Cao Cán, làm cho Cao Cán đê mê trông như là chơi đồ. Nhân cơ hội này, Tần Viễn liền triệu hồi phi kiếm, mau phóng tới đây. Kiếm vừa vào tay, một nhát chém vung lên, Vân Lai kiếm pháp cao tầng đại sát phong cảnh. Tay của Cao Cán liền đứt rời. A, cánh tay của ta. Thấy tình huống không ổn, hắn liền bỏ chạy nhưng vẫn không quên thả ngoan thoại, ngươi đợi đó cho ta, ta sẽ tìm cha ta. Đang hấp tấp chạy thì liền bị chặn lại. Cao Cán hoảng hốt kêu lên, a, ngươi lại là thứ gì nữa? Đại địa ma hùng thì ma quyền sát trưởng đi tới cạnh hắn. Cao Cán hoảng sợ hét to không đừng mà a. Tiếng kêu thảm thiết của Cao Cán vang thấu khu rừng. Hoàn thành nhiệm vụ đánh bại, Cao Cán nhận được 500 điểm tích lũy. Vân ẩn tông, đám người Tuyết Hàn lúc này đang ở đây bẩm báo, quá trình mọi chuyện đại khái là như vậy. Tóm lại, Cao Cán không những dùng ám khí hại con, còn muốn giết con diệt khẩu. May có vị thiếu hiệp này cứu mạng con nên mọi chuyện mới không xảy ra điều gì nghiêm trọng. Cao Hùng nghe vậy liền chỉ biết thở dài, Hải Cán Nhi tại sao còn lại? Tông chủ cũng liền đưa ra quyết định, mưu hại đồng môn dựa theo quy tắc của tông môn sẽ phải chết. Niệm tình sư huynh sư đệ chúng ta, còn có Cao Cán đã bị thương nặng, có thể tha chết cho Cao Cán nhưng sư đệ phải trông chừng Cao Cán cẩn thận cho ta. Nếu như chuyện này xảy ra nữa sẽ không thể tha thứ. Đệ còn có ý kiến nào không? Đa tạ trưởng môn sư huynh khai ân, là do đệ quản giáo không nghiêm, không dám có bất kỳ lời oán trách nào. Vậy đệ xin phép mang nghịch tử trở về. Cao Hùng vừa đi, trưởng môn liền cảm tạ Tần Viễn, Tần thiếu hiệp đã cứu con gái của ta, lão phu nhất định sẽ báo đáp thiếu hiệp. Nếu có yêu cầu gì thiếu hiệp không ngại mà nói ra, lão phu tuyệt đối sẽ không khước từ. Tần Viễn khiêm tốn nói, tại hạ không có ý định giành công lao để được ban thưởng, chỉ là tại hạ đã ngưỡng mộ Vân ẩn tông đã lâu, lần này đến đây cũng là để bái nhập sư môn,
Nếu có thể được Vân ẩn tông thu nhận làm đệ tử chính là nguyện vọng lớn nhất của tại hạ. Thiếu hiệp có lòng trượng nghĩa còn cứu con gái của lão phu, thiếu hiệp muốn vào môn phái của bọn ta, lão phu tất nhiên là rất hoan nghênh. Chỉ có điều năm nay người đến tham gia môn phái bọn ta quá nhiều rồi, vì có thể điều khiển tố chất của người mới. Chúng trưởng lão bọn ta từ mấy hôm trước mới cùng nhau bàn bạc đưa ra quyết định là năm nay gia nhập môn phái phải thi tuyển. Thấy trưởng môn từ chối khéo yêu cầu của Tần Viễn thì Tuyết Hàn liền cầu tình, phụ thân Tần thiếu hiệp có ân cứu mạng con mà, phụ thân sao lại không thể phá lệ một lần để Tần thiếu hiệp. Vân cô nương không cần đâu, ta hiểu rằng Vân trưởng môn làm người chính trực công tư phân minh, sao có thể để trưởng môn vì ta mà phá vỡ quy tắc được chứ. Ta sẽ tham gia đại hội tuyển chọn, sau đó quang minh chính đại mà gia nhập Vân ẩn tông. Nghe Tần Viễn nói vậy, trưởng môn vẻ mặt hài lòng nói, thiếu hiệp rất có quốc khí, không hổ là nam nhi mà con gái lão phu coi trọng. Hàn Tuyết nghe vậy chỉ ngây thơ nghĩ rằng rõ ràng biết rõ cha không có ý khác, nhưng tại sao nghe cứ thấy quái quái nhỉ. Thôi được rồi Tần thiếu hiệp đi theo ta đưa huynh đi dạo xung quanh Vân ẩn môn. Được, Tần Viễn đáp ứng ngay. Khi đến một chỗ đỉnh núi của Vân ẩn tông thì Tần Viễn bất giác khẽ kêu một tiếng, hoa phong cảnh ở đây thật đặc sắc, thật đẹp quá đi. Thấy Tần Viễn chưa trải sự đời như vậy, nàng liền vui vẻ giới thiệu, nơi đây là đỉnh ngưng tâm của Vân ẩn thất cảnh đấy, không phải nơi mà ai cũng có thể đến được đâu. Đúng rồi, đừng phí thời gian nữa, mau cởi quần áo đi. Nghe thấy là cởi quần áo, ông thần này phấn chấn hẳn lên. Hà, cởi quần áo à? Sao đột nhiên vậy, có phải tiến triển nhanh quá rồi không? Thấy Tần Viễn tâm tư không đúng đắn, Tuyết Hàn liền xấu hổ kêu lên, huynh đã nghĩ gì thế? Ta mang huynh đến đây là muốn giúp huynh tu luyện Lục Dương Dung Tuyết công cơ mà. Tần Viễn liền ngạc nhiên nói, a là tu luyện. Lục Dương Dung Tuyết công phải tu luyện tổng cộng 6 tầng. Mỗi khi tu luyện một tầng sẽ có một loại sức mạnh của mặt trời phảng phất trong thân thể. Lúc tu luyện trong thân thể sẽ vô cùng nóng bức khó chịu. Bây giờ huynh đã luyện đến tầng thứ 2 rồi, nhất định phải đến nơi lạnh lẽo cực bậc này để trần thân thể mới có thể tu luyện được. Còn ta sẽ ở bên cạnh giúp huynh tu luyện. Nếu tu luyện đến tầng thứ 3 tham gia đại hội tuyển chọn sẽ không còn khó khăn nữa. Tần Viễn tu luyện được một lúc thì hệ thống thông báo tốc độ của Lục Dương Dung Tuyết công đã tăng lên level 3. Lục Dương Dung Tuyết công cấp 3 theo. Sức mạnh cộng 60 đang có là 70. Xem ra Tần Viễn đã đột phá đến tầng thứ 3 rồi, nhưng sự cố liền xảy ra. Tần Viễn đột nhiên kêu lên đau đớn, gân xanh tại con chó nó có cắn được anh đâu. Tuyết Hàn cũng kinh ngạc, tại sao nhiệt độ con chó nó bị 3 thằng dồn đa mà xuất hiện tơ máu nổi lên. Đây rõ ràng báo hiệu sắp đột phá tầng thứ 3, sao lại như thế này chứ? Tần Viễn phun ra một ngụm máu tươi rồi gục xuống kêu to nóng quá. Tuyết Hàn thì trầm ngâm suy nghĩ cách giải quyết. Tuyết băng của đỉnh ngưng tâm đã không áp chế được dương khí trong người Tần Viễn rồi ư? Đúng rồi, mình nhớ rằng có lời đồn nói nếu như trong tu luyện bị phát hỏa áp chế không được, chỉ cần chút dương khí ra ngoài là có thể bình an vô sự. Đôi mắt Vân Tuyết Hàn liền không tự chủ hướng xuống. Nghĩ đến cách giải quyết dương khí cho Tần Viễn, nàng liền ngượng ngùng lắc lắc đầu. Không được nam nữ thụ thụ bất thân, hơn nữa rõ ràng là vật bẩn thỉu như vậy. Tần Viễn lúc này liền lại kêu rên lên, á hự nóng quá. Thấy tình cảnh của Tần Viễn bây giờ, Tuyết Hàn liền lại đấu tranh tư tưởng, cứ tiếp tục thế này huynh ấy sẽ không chịu đựng được mất, nhưng mà muốn mình chạm vào vật đó sao có thể chứ? Ghê tởm, để cứu mạng huynh ấy mình không còn cách nào nữa rồi. Tuyết Hàn liền giơ chân ngọc của mình từ từ tiến đến chỗ Tần Viễn. Cảnh này làm gì thì anh em tự hiểu. Chân Tuyết Hàn vừa chạm đến thì Tần Viễn kêu lên đầy thỏa mãn. Tuyết Hàn khi thấy Tần Viễn có dấu hiệu suy giảm thì tiếp tục tuốt lươn cho Tần Viễn một cách đầy ngượng ngùng với tiếng rên của hắn. Qua một tiếng sau, Tần Viễn mê man tỉnh lại. Huynh tỉnh rồi ư? Tần Viễn liền mơ màng hỏi Vân Tuyết Hàn, sao thế? Vừa nãy xảy ra chuyện gì vậy? Nghe thấy Tần Viễn hỏi vậy, nàng liền ngượng ngùng trả lời cho qua. Không có gì đâu. Huynh không nhớ ư? Xin nữa huynh bị tẩu hỏa nhập ma, ta vận công giúp huynh áp chế lại. Huynh liền ngất xỉu rồi. Tần Viễn liền cảm kích. Là vậy sao? Vậy đa tạ Vân sư tỷ ra tay cứu giúp. Nhưng mà tại sao từ nãy đến giờ mà tỷ cứ lạ thế? Mặt còn đỏ chót ốm rồi hả? Không có, chỉ là có chút mệt mà thôi. Tần Viễn liền nhìn vào hệ thống thầm nghĩ, có điều thật không ngờ tới trong một lần tu luyện mà có thể tăng cấp được tận 4 tầng. Chân khí trong thân thể mình hình như đã dồi dào hơn trước rất nhiều rồi. Lục Dương Dung Tuyết công thăng lên cấp 4, thuộc tính kèm theo sức mạnh cộng 80, hiện có 90. Kỹ năng kèm theo liệt dương biến. Liệt dương biến tác dụng nâng cao tốc độ lưu chuyển chân khí trong người, trong thời gian ngắn nâng cao sức mạnh. Giới thiệu, sau khi sử dụng bắt buộc phải tiết chân khí ra ngoài, nếu không có khả năng gây ra sát thương vật lý. Đột biến liền lúc này xảy ra, có sát khí, kẻ nào? Tên tập kích thấy vậy liền hét to lao đến, đi chết đi. Hắn tung ra một chưởng về phía Tần Viễn, hai chưởng chạm nhau, tiếng chưởng kình đùng đùng vang ra khắp nơi. Thông qua một chiêu giao thủ, tên tập kích liền bị hất ra. Thấy thế Tần Viễn khinh thường nói, hừ, bảo sao ngươi lại đánh lén bọn ta, lực đạo hóa ra cũng chỉ đến như vậy thôi. Nhưng cánh tay của Tần Viễn lúc này lại bị băng hóa, rồi nó lan tràn đến hết toàn thân. Thấy vậy Tuyết Hàn đầy lo lắng hét to, Tần Viễn. Trong đầu thì chợt hiện lên, đó là băng phách trưởng. Người tập kích lại tiếp tục phi đến chỗ nàng. Chết rồi, vô dĩ vừa mới phục hồi một chút thôi, vừa nãy lại giúp Tần Viễn vận công hết rồi. Tình hình hiện tại căn bản là hưởng một tiếng Hàn Tuyết ăn một chưởng của người tập kích. Nhìn chiêu thức của ngươi,
Ngươi chắc chắn là đệ cháy tử lên, của phái cháy chúng lại ta. lên. Vậy vì sao ngươi lại tập kích ta và Tần Viễn chứ? Rắc Cháy rắc vài quá. tiếng băng trên người Tần Viễn bắt đầu nứt ra. Gặp anh Đừng Khoa coi cút thường cút ta. kìa này. Tần Viễn hô to, Khoa như xương mạnh biến. quá. Ta mới Mạnh, người không thèm what quan the tâm fuck, động cơ mạnh. hành động mấy chi tiết hỗ trợ cho kịch bản đâu. Đâu đâu cũng Nó là yêu nhiều là bề bạn dễ. không cưng vậy. Ngoan ngoãn là đá lót Là chân không cho ta mạnh. là đủ rồi. Kìa. Tần Viễn phi lên tung một Kìa. chưởng làm rách áo Kìa. của người tập kích, lộ ra một tâm hồn đẹp to tròn mọng nước. Tần Viễn thấy thế kinh ngạc, là nữ nhân, này đứng lại cho ta. Thấy tên kia chạy thoát, Tuyết Hàn liền nói, Tần Viễn đừng để cô ta chạy thoát. Tần Viễn nghe vậy liền giải thích, cô cũng bị trúng một chưởng của tên gia hỏa kia, vẫn lên để tôi trị thương cho cô trước đã. Băng phách chưởng có rất nhiều phương thức gây sát thương, ta bị trúng chưởng này là một loại sẽ đưa hàn khí vào cơ thể, sau đó sẽ từ từ lan rộng ra toàn thân. Cô bị đánh trúng ở chỗ nào? Ôi, gặp Bây top giờ một tôi sẽ dùng chân luôn. khí hòa tan cho cô. Hàn Tuyết hơi ngượng Thôi ngùng thằng này chỉ cũng vào có tâm gap hồn của lăng mình nói, luôn, level 7 là có ở gap đây. lăng luôn. Tần Viễn thấy vậy liền lúng túng rồi, ở đây Mấy à? này ron cho Vân sư đỏ tỷ có lẽ thế. phải đắc tội rồi, lúc này không phải là lúc ngại ngùng giữa nam nữ được. Nói vậy thôi chứ tôi nghĩ trong lòng ông này chắc sướng lắm rồi ấy chứ. Hàn Tuyết e thẹn đáp, ta hiểu mà. Em chỉ game Vậy cho tại hạ đỏ liền thế đắc ai tội chơi rồi. lại. Dứt lời Tần Viễn đặt hai tay trước ngực nàng làm cho nàng giật mình kêu, sao đột nhiên lại. Vân sư tỷ chuẩn bị đi Top nhé, 1 luôn tôi mà. sắp chuyển chân khí vào đây. Tuyết Hàn ngượng ngùng khẽ kêu Chết một giờ tiếng. á. Chút Thông báo hồi nó hệ thống lại combat hiện nó lên. đấm đầu Điểm mình. kinh nghiệm vạn tượng vô cương quyết đã được thăng cấp. Điểm kinh Bộ nghiệm vạn Demacia tượng vô này cương cuối quyết đã game được thăng cấp. lủng Điểm lắm. kinh nghiệm vạn tượng vô cương quyết đã được thăng cấp. Giữa cảnh lúng túng này, Vân Tuyết Hàn lại hỏi một câu hỏi nhạy cảm, có điều tại sao mà tay ngươi cứ di chuyển lung tung vậy chứ? Hay cái này còn phải hỏi sao? Ông nào có cơ hội mà chả làm như vậy, tiện nghi không chiếm thì sao mà được. Tần Viễn vẻ mặt nghiêm túc trả lời, tôi cảm thấy nếu như ma sát tạo nhiệt sẽ có thể nhanh chóng hóa giải hàn khí trên cơ thể cô. Tuyết Hàn thì nghi ngờ nói, là như vậy thật sao? Trong lúc được truyền chân khí trong đầu, nàng liền không tự chủ nghĩ, tuy rằng có chút ngại ngùng nhưng mà thật ấm áp thật thoải mái, giống như một dòng chảy ấm đang hóa giải hàn khí trên người vậy. Một canh giờ sau đó, Vân sư tỷ, hàn khí trên người cô chắc là đã hóa giải hoàn toàn rồi đó. Hàn Tuyết nghe vậy u oán nói, rõ ràng ngươi dùng nửa canh giờ đã có thể hóa giải hết hàn khí rồi, nhưng tại sao lại nắn bóp thêm nửa canh giờ nữa chứ? Bởi vì tôi đề phòng vạn nhất, muốn hóa giải hết hàn khí trên người cô ấy mà. Mồm nói như vậy thôi chứ trong đầu ông cháu này lại nghĩ khác. Toang rồi, bởi vì mình quá chìm đắm vào đó nên không cẩn thận sờ thêm một lát nữa, cô ấy sẽ không giận chứ? Hừ, ngươi cho rằng ta là đồ ngốc thật à? Thôi nhận tình ngươi cứu ta lần nữa, lần này không tính toán với ngươi nữa. Tần Viễn nghe vậy liền được nước lần tới. Nếu đã như vậy, ngày mai hay là lại tu luyện thêm lần nữa, tránh để hàn khí lại tái phát. Vừa dứt lời, Tần Viễn liền gặp được ánh mắt đầy sát khí của Tuyết Hàn. Xin lỗi, tôi chỉ đùa chút thôi. Ngay sau đó nàng liền chuyển chủ đề, có điều người áo đen vừa nãy rốt cuộc là ai? Nhìn chiêu thức của cô ta chắc hẳn là đệ tử phái ta, không biết bằng cách nào để bắt được cô ta đây nữa. Không sao đâu, đòn đánh vừa nãy của tôi chắc hẳn đã để lại trên ngực cô ta một vết thương rồi. Nếu cô ta ở trong phái chúng ta mấy ngày này, cô nên để ý chút, chắc chắn sẽ tìm được manh mối thôi. Mà lúc này ở trong một khu rừng nào đó, nữ thích khách kia quỳ dạp xuống đất lên mắng, đáng ghét, chỉ còn thiếu một chút nữa thôi. Tên nam nhân đó vậy mà dám phá hỏng chuyện tốt của mình. Một giọng nói vang lên lúc này, thật là thảm hại a, đó là cơ hội ngàn năm có một vậy mà. Nữ thích khách kia liền giật mình kêu to, là kẻ nào? Là ông Cao Hùng. Ông muốn làm gì? Cao Hùng vẻ mặt hồ ly nói, yên tâm đi, bây giờ chúng ta đều chung kẻ thù, chỉ cần cô giúp ta, ta không những giúp cô giữ bí mật mà còn có thể giúp cô xóa bỏ vết thương. Lọ kim sang dược này do đích thân ta điều chế, có thể làm mờ vết thương của cô, tránh để lộ sơ hở. Nữ thích khách thấy thành ý của Cao Hùng thì liền đáp ứng, hóa ra là như vậy, được vậy ta với ông hợp tác một lần. Vài ngày sau, trước quảng trường của Vân Ẩn Tông đã có rất nhiều người đến. Tần Viễn cảm khái nói, thật là náo nhiệt a, Vân Ẩn Tông quả nhiên là tiên môn chính tông a, hóa ra lại có nhiều người đến bái sư nhập môn như vậy. Tuyết Hàn vẻ mặt kiêu ngạo đáp lời, tất nhiên rồi, ngươi phải biểu hiện cho tốt vào đó, nếu như không vượt qua thì ta cũng không thể cứu ngươi được đâu. Tiếp đó một vị mỹ nữ xuất hiện, ai ra, Vân sư muội, vị này chính là Tần thiếu hiệp mà mấy ngày nay muội thường nhắc đến đúng không? Họ tên Mặc Môn Sư, thân phận đệ tử Vân Ẩn môn, cấp bậc 4 sao. Nghe vậy Tuyết Hàn liền xấu hổ Chưa nói, gì còn Mặc 20 máu mà nó rên dữ. Muội nào có thường xuyên nhắc đến hắn chứ? Mặc Ngưng Sương thấy vậy liền bắt đầu giới thiệu, xin chào Tần Viễn công tử, Chút ta là hồi Mặc Ngưng combat Sương, xong đấm hết mọi người làm gì. phiền công tử chăm sóc Vân sư muội rồi. ra combat Ta nào nữa. biết hóa ra Tuyết Hàn còn có vị sư tỷ xinh đẹp thế này đấy. Tần Viễn đang định dẻo mỏ tán gái thì bị ăn một véo. Ui da, đau. Ta cảnh cáo ngươi đừng có đánh chú ý lên sư tỷ ta. Mê hoặc thành công nhận 40 điểm tích lũy. Mê hoặc thành công nhận 40 điểm tích lũy. Mê hoặc thành công nhận 40 điểm tích lũy. Những nữ tử tham gia tuyển chọn đều bị điểm mị lực của Tần Viễn mê hoặc. Vị thiếu hiệp kia thật là đẹp trai quá đi à. Chẳng lẽ huynh ấy cũng đến tham gia đại hội tuyển chọn đệ tử ư? Vì huynh ấy ta phải cố gắng mới được. Còn đám nam nhân thì tỏ ra ghen ghét, đáng chết, tên gia hỏa kia cũng quá kiêu căng rồi. Vậy mà lại đồng thời có thể nhận được sự yêu thích của hai vị mỹ nữ Vân Ẩn Tông. Đợi cuộc thi bắt đầu,
Tuyệt đối ta sẽ tìm cơ hội trừ khử hắn ta mới được. Trưởng môn Vân Ẩn Tông lúc này liền đứng ra khai mạc. Chư vị có thể đến đây tham gia đại hội tuyển chọn đệ tử của phái Vân Ẩn Tông. Lão phu vô cùng mừng rỡ. Vòng kiểm tra đầu tiên vô cùng đơn giản. Loại cỏ tiên này tên là cỏ Vân Ẩn, chỉ có thể sinh trưởng trong đỉnh núi Vân Ẩn. Thời gian thi là 3 tiếng. Người có thể thu thập đủ 10 ngọn cỏ này sẽ có thể vào vòng tiếp theo. Nghe vậy mấy tên dự thi ở dưới tự tin nói, bài kiểm tra ở mức này, xem ra Vân Ẩn Tông cũng chỉ đến thế. Suất vòng này tôi nắm chắc. Chỉ phải tìm vài ngọn cỏ thôi ư? Vậy xem ra không có gì khó khăn nhiều. Trưởng môn lại nói tiếp, ngoài ra lão phu phải nói rõ một điều, đây là đại hội tuyển chọn lần đầu mà môn phái chúng ta tổ chức. Độ khó của các hạng mục thi có thể không đủ chuyên nghiệp 100%, cũng có thể sẽ có nguy hiểm. Nếu như có người tự thấy thực lực bản thân không đủ có thể rời đi, để tránh trong đại hội gặp phải nguy hiểm khó lường trước. Thời hạn là 3 tiếng, vậy ta tuyên bố, bắt đầu kiểm tra. Tiếng nói khai cuộc của trưởng môn vang lên thì đám người hùng hổ chạy đi. Chỉ còn lại một mình Tần Viễn đang đứng ở lại mà thôi. Vân Tuyết Hàn thấy vậy liền nghi hoặc đi đến hỏi, này, sao ngươi vẫn chưa đi nữa? Cỏ Vân Ẩn rất khó để thu thập được đấy. Tần Viễn thần bí nói, không phải vội, để viên đạn bay trước một lúc đã. Vân Tuyết Hàn lại càng nghi hoặc hơn hỏi, trứng tử, đó là loại trứng gì thế? Trong rừng của Vân Ẩn Tông lúc này, hai vị cô nương tham gia khảo hạch đang than phiền. Ây, đừng nói nữa, loại cỏ Vân Ẩn này đúng là khó tìm hơn chúng ta nghĩ à. Đúng vậy à, nửa ngày mới tìm được 3-4 ngọn, may mà thời gian còn thừa nhiều, chắc là đủ thời gian để vào được vòng trong. Bỗng có thứ gì thu hút lấy hai người. Luôn. Đợi chút, kia là đẹp quá à. Đúng vậy, không biết vì sao chỉ nhìn một phát đã khiến con người ta tâm trạng phơi phới rồi. Chẳng lẽ đó chính là tinh linh của Ôn Tuyền sao? Thì ra đó là Tần Viễn. Hắn lúc này đang sử dụng kỹ năng tà mị nhất tiếu. Tần Viễn nhìn về phía hai nàng nói, hai vị tiên nữ tỷ tỷ ơi, gặp nhau chính là duyên. Ôn Tuyền lúc này vô cùng ấm áp sảng khoái, chi bằng cùng nhau ngâm Ôn Tuyền đi. Sao tôi thấy có mùi bad boy thế anh em nhỉ? Hai vị cô nương có chút ngượng ngùng cùng do dự nói, lần đầu gặp mặt đã như thế này, có chút không phù hợp đi. Đúng đó, chúng tôi không thể tùy ý như thế đâu. Dứt lời cô gái tóc ngắn liền có hành động khác. Vậy vì sao ngươi đã cởi sạch rồi? Ây, vị tiểu ca ca đã thành khẩn như vậy rồi, ta chỉ đành miễn cưỡng chấp nhận thôi. Vị cô nương kia cũng không chịu thua kém, ngươi sao có thể hưởng một mình chứ? Ta cũng phải đến mới được. Hệ thống thông báo, mê hoặc thành công nhận được 50 điểm tích lũy, mê hoặc thành công nhận được 50 điểm tích lũy. Nếu như có thể được cùng Tần công tử trở thành đồng môn, sau này có thể ngày ngày bên nhau rồi. Còn có thể gia nhập Vân Ẩn Tông quả là quá tốt rồi. Tần Viễn nghe vậy liền giả vờ buồn phiền nói, đáng tiếc là thực lực của ta không đủ mạnh, khó có thể thu thập đủ 10 ngọn cỏ tiên để cùng hai vị tỷ tỷ trở thành đồng môn rồi. Yên tâm đi Tần công tử, chúng ta giúp huynh. Huynh cứ ở đây chờ đi, chúng ta sẽ giúp huynh thu thập cỏ tiên. Tần Viễn với vẻ mặt khó xử nói, như thế này e rằng không tốt lắm đi. Không sao đâu, để có thể cùng Tần công tử trở thành đồng môn, loại chuyện nhỏ nhặt này tính là gì? Đúng thế, chúng tôi cam tâm tình nguyện giúp đỡ Tần công tử mà. Huynh ở nơi này đợi bọn tôi đi. Tần Viễn thấy hai người đi xa cảm thán nói, chẳng trách vì sao nhiều người lại thích làm tiểu bạch kiểm, ăn bám sướng như vậy. Chắc có lẽ mình cũng muốn cứ giả vờ như thế này mãi. Bỗng lúc này một giọng nói vang lên ở trong hồ. Hai nữ nhân chướng mắt cuối cùng cũng rời đi rồi. Một bóng hình xinh đẹp xuất hiện. Nàng tiếp tục nói, nô gia từ trước đến nay chưa gặp qua vị công tử nào tuấn tú như vậy. Không biết có thể có vinh hạnh cùng công tử đây trải qua một đêm vui vẻ không? Nghe vậy Tần Viễn liền đáp lại, có thể cùng mỹ nhân vui vẻ tất nhiên là chuyện tốt khó được. Chỉ có điều, vị cô nương yêu hoa này e rằng muốn hút cạn tinh khí thần của tại hạ đi. Thấy mình bị lộ tẩy, yêu hoa liền lộ nguyên hình khẽ thở dài. Đúng thật là, sao lại không ngoan ngoãn nghe lời chứ hả? Nô gia không thích phải ra tay động thủ đâu. Nàng liền ra tay ngay. Vạn đằng phược, vô số dây leo chui lên xung quanh Tần Viễn, rồi tất cả dây leo quấn quanh trói chặt Tần Viễn lại. Nàng tiến đến liếm liếm ngón tay nói, công tử đúng là càng nhìn càng thấy anh tuấn a. Yên tâm đi, nô gia chỉ hút chất dinh dưỡng thôi, không làm bị thương đến tính mạng công tử đâu. Thấy nàng tự tin như vậy, Tần Viễn cũng không giả vờ nữa liền nói, ai hút ai cũng chưa biết đây. Cái gì? Tần Viễn liền dùng skill mới luyện được, liệt dương biến. Dương khí từ Tần Viễn tỏa ra làm cho yêu hoa kêu lên, nóng, nóng quá a. Nàng thấy mình không phải đối thủ liền cầu xin. Tự tiên, nô gia sai rồi. Niệm tình nô gia chưa từng hại tính mạng ai hết mà xin thượng tiên tha cho một mạng. Cái tư thế này là mời ông sơi rồi đây này. Tần Viễn giọng đầy chính nghĩa nói, tội chết có thể miễn nhưng tội sống khó tha. Tôi sẽ thay những nam tử mà bị hút hết tinh lực, thay họ đòi lại công đạo. Quạt cả đội hình cả bản đồ ánh mắt mê ly đáp. Đúng rồi. Cũng quá. Sau một hồi trồng khoai với yêu hoa thì hệ thống hiện lên thông báo, điểm kinh nghiệm của Vạn Tượng Vô Cương Quyết được thăng cấp. Sau khi xong việc, Tần Viễn liền mặc y phục chuẩn bị rời đi. Đa tạ chất dinh dưỡng của yêu hoa cô nương. Tư chất của cô nương không tồi, vẫn là nên chuyên tâm tu luyện, đừng có lại đi đường vòng vo nữa. Yêu hoa nhìn Tần Viễn một cách đầy luyến tiếc nói, đa tạ thượng tiên chỉ bảo, sau này giao tuyệt đối chuyên tâm dốc sức tu luyện, mong đến lúc đó thượng tiên có thể ấy.
Trong một chỗ nào đó của khu rừng, tiếng kêu cứu vang vọng. A cứu, cứu mạng. Mới gặp tập 2 Người kêu cứu luôn. chính là hai nữ nhân bị Tần Viễn mê hoặc Đâu gặp kia. tập 1 luôn. Tại sao lại có yêu thụ bảo vệ cỏ vân ẩn chứ? Đây chính là cái gọi là nguy hiểm ư? Các nàng có vẻ vô lực nói với nhau. Vây lại các nàng là một cái yêu thụ với vẻ ngoài tà ác. Cô nàng kia khi thấy nó dùng cành cây đâm về phía mình thì kêu to vô vọng. Đừng mà. Tần Viễn lúc này xuất thủ, đại uy thiên long. Ta đi, lại còn đại uy thiên long của Pháp Hải Hạ. Yêu thụ khi bị Tần Viễn chém đứt cành cây thì gầm lên đầy giận dữ. Tần Viễn lúc này liền làm màu nói, xin lỗi, ta không thể để ngươi làm hại đến những vị sư tỷ sư muội xinh đẹp trong tương lai của ta được. Thay thế mấy vị công nương kia liền mê muội rồi. Ca ca đẹp trai quá, Tần công tử đến cứu mình rồi. Tần công tử cẩn thận đấy, đừng để bị thương ha. Hệ thống thủy thông báo, mê hoặc thành công nhận được 70 điểm. Tần Viễn thấy thông báo của hệ thống thủy tự nhiên hẳn, yên tâm đi, ta nhất định sẽ cứu mọi người. Yêu thụ chắc là không muốn nhìn Tần Viễn làm màu nên đã tấn công tiếp.